Lần này trở về sẽ giải quyết nỗi tiếc nuối này, cũng để cho Hồng Quân biết nhân quả tuần hoàn, báo ứng không sai, đã đến lúc hắn phải trả giá. Ma Tổ La Hầu có chút im lặng, hắn là ai? Hắn ở đâu? Hắn đến đây chẳng lẽ chỉ để chịu đòn? Những lời lẽ chuẩn bị trong lòng hắn một câu cũng chưa dùng đến. Hóa ra, người ta có thù oán với đạo tổ Hồng Quân. Vấn đề là thù hận của hắn dường như không lớn, thậm chí có phải thù oán hay không còn chưa chắc. Vậy thì Dương Mi Đại Tiên này khó khống chế rồi, cảm giác hắn là loại người có thể phản bội bất cứ lúc nào. Ma Tổ La Hầu có chút tiến thoái lưỡng nan, người ta đã đồng ý với hắn, nhưng hắn lại không muốn mang theo hắn rời đi. Chủ yếu là vì người này quá mạnh, không thể khống chế. Nghĩ đến đây, La Hầu chợt lóe lên một ý nghĩ, Dương Mi Đại Tiên lợi hại như vậy, chẳng lẽ Nguyên Sát cũng lợi hại tương tự? Nói như vậy, ngay từ đầu mình đã quá coi thường hắn rồi, tại sao lại có cảm giác coi thường hắn? Nếu vậy, e rằng Nguyên Sát còn có mục đích khác, hắn cố ý để mình coi thường hắn. Còn đi không? Lúc này Dương Mi Đại Tiên đi tới, vẻ ngoài tuấn tú trông vô cùng tinh xảo. Long Ma lúc này cũng biến thành một con thú cưng nhỏ, quấn quanh vai hắn. Ma Tổ La Hầu cảm thấy mình bị Long Ma đùa giỡn, nếu hắn sớm biết Dương Mi Đại Tiên là nhân vật như vậy, có nói gì cũng sẽ không đến đây. Ma Tổ La Hầu không nói nhiều, xoay người đi về phía Hồng Hoang. Sao lại không vui? Ta đã đồng ý với ngươi rồi mà còn không vui. Chẳng lẽ nhất định phải ta từ chối sao? Ngươi thật kỳ lạ. Nói chuyện một chút đi, ta cô đơn ở đây bao nhiêu năm rồi, có rất nhiều lời muốn nói. Ngươi có biết tại sao nhất sinh nhị, nhị sinh tam, tam sinh vạn vật không? Tiểu Long nhà ngươi và ngươi quan hệ rất tốt sao? Tại sao ta cảm thấy nó có chút oán khí với ngươi? Có chút oán khí, nhưng càng nhiều hơn là cảm kích. Tiểu Long thật kỳ lạ. Trên đường đi, Ma Tổ La Hầu sắp phát điên. Hắn không ngờ Dương Mi Đại Tiên không chỉ thực lực mạnh mẽ, mà còn là một kẻ lắm lời. Kỳ thực cũng không thể trách hắn, từ khi đến hỗn độn, hắn vẫn luôn một mình. Không có cách nào, tính cách hắn tương đối cứng đầu, không đột phá hỗn nguyên sẽ không quay về. Nhưng tại sao lại nói là tạm thời? Chủ yếu vẫn là vì thực lực của Huyền Phương Thánh Tôn thật sự không thể dùng lẽ thường để suy đoán. Với thực lực Đại La Kim Tiên, hắn có thể quét ngang toàn bộ Hồng Hoang, ngay cả Hồng Quân. Kẻ mạnh nhất trong số các thánh nhân lúc bấy giờ cũng không phải đối thủ, thậm chí 4 thánh nhân liên thủ cũng bị chém chết 3. Thực lực như vậy sao có thể dùng lẽ thường để đo lường? Khi bọn họ đến ma giới, Nguyên Sát lập tức đi ra. Sắc mặt hắn âm tình bất định, nhìn Dương Mi Đại Tiên trước mặt, "Sư huynh, tại sao trên người ngươi lại có một cảm giác quen thuộc?" Tên này vậy mà có ký ức của Dương Mi. Phải biết rằng, Nguyên Sát là do oán khí của 3000 ma thần tạo thành, theo lý mà nói, không nên có bất kỳ ký ức nào về ma thần. Ngươi chính là Nguyên Sát trong truyền thuyết, ta đặc biệt đến đây để gặp ngươi. Bộ dạng này của ngươi giống Hắc Ám Ma Thần. Nếu ta đoán không lầm, e rằng trên người ngươi có một phần của hắn, nếu không tại sao ngươi lại trở thành bộ dạng này? Dương Mi tò mò đánh giá Nguyên Sát. Nghe ý của hắn, lần này đến Hồng Hoang, mục đích chính là để gặp Nguyên Sát. Mục đích của tên này rốt cuộc là gì, thật sự khiến người ta khó hiểu. Ngươi vậy mà biết Hắc Ám Ma Thần. Thực lực của ngươi mạnh như vậy, chắc hẳn là một trong 3000 ma thần lúc đó. Nhưng năm đó bàn cổ khai thiên, lẽ ra đã chém chết tất cả 3000 ma thần. Nghe nói lúc đó có một vị không gian ma thần may mắn sống sót, chẳng lẽ chính là các hạ? Nguyên Sát cũng biết rất nhiều, lập tức đoán ra thân phận của Dương Mi Đại Tiên. Ha ha, không sai, chính là ta. Tên này không ngoan ngoãn tu luyện trong dòng sông vận mệnh, nắm bắt cơ duyên to lớn, vậy mà lại đến Hồng Hoang. Nói đi, dòng sông vận mệnh rốt cuộc ở đâu? Dương Mi Đại Tiên sắc mặt dữ tợn, nhìn Nguyên Sát với vẻ mặt quyết tâm. Nguyên Sát bừng tỉnh đại ngộ, thì ra mục đích của ngươi là tìm kiếm dòng sông vận mệnh. Đáng tiếc, vận mệnh luôn ở bên cạnh chúng ta, ngươi lại không hề nhận ra. Cả đời này ngươi cũng không nhìn thấy dòng sông vận mệnh. Dương Mi Đại Tiên đột nhiên cười ha hả, đáng tiếc, vậy cả đời này ngươi cũng không tìm lại được ký ức của mình. Hai người nhìn nhau tóe lửa, rõ ràng là không vừa mắt nhau. Dương Mi Đại Tiên muốn nhìn thấy dòng sông vận mệnh, còn Nguyên Sát muốn tìm lại ký ức xa xưa. Ma Tổ La Hầu có chút bất đắc dĩ, hai vị, chúng ta đều là người cùng một phe, hà tất vì những chuyện nhỏ nhặt này mà so đo. Xem ra hai tên giúp đỡ này đều không phải là kẻ dễ đối phó. Mấu chốt là, hai tên giúp đỡ này hắn một tên cũng không đánh lại. Hừ, hai người liếc nhau, đồng thời hừ lạnh, quay đầu đi chỗ khác. Ma Tổ La Hầu rất bất đắc dĩ, thôi, bớt giận đi. Nghe nói Hồng Hoang có vô số bảo vật, đồ ăn ngon, đồ chơi thú vị càng nhiều vô kể, đến lúc đó chúng ta có thể ăn uống thỏa thích, chơi đùa thỏa thích. Hơn nữa, nếu muốn nói về chuyện trước kia của Hồng Hoang, Hồng Quân hẳn là người biết rõ nhất. Hai vị có chuyện gì? Bắt hắn lại hỏi. Nguyên Sát và Dương Mi đồng thời nhìn Ma Tổ La Hầu, cuối cùng đồng thời giơ ngón giữa, thật coi chúng ta là kẻ ngốc sao? Thủ đoạn chia rẽ ly gián này của ngươi cũng quá kém cỏi. Ma Tổ La Hầu đỏ mặt, được rồi. Hiện tại ma giới đang chiêu binh mãi mã, không bao lâu nữa, ma vương, ma thánh đều sẽ tiến hóa xong, đến lúc đó chính là lúc chúng ta xâm chiếm Hồng Hoang.
Lúc này đừng vội vạch trần vết thương của mình, chỉ thêm phiền não. Không đề cập đến việc ma tổ La Hầu mời giúp đỡ, Từ Phương sau khi cảm ứng được Dương Mi đại tiên đến, lần đầu tiên lộ ra vẻ mặt ngưng trọng. Tên này rất khác thường, vừa đến đã điều tra lai lịch của hắn. Từ Phương lần đầu tiên gặp phải cường giả như vậy. Cùng lúc đó, đạo tổ Hồng Quân lập tức từ Tử Tiêu cung chạy đến, Huyền Phương Thánh Tôn, không ổn rồi, trong Hồng Hoang xuất hiện một siêu cường giả, ta nghi ngờ là Dương Mi đại tiên đã đến. Hồng Quân lão tổ hơi lo lắng, hắn và Dương Mi đương nhiên có chút ân oán. Hiện tại hắn sợ nhất chính là ma tổ La Hầu liên thủ với bọn họ đối phó với hắn, nếu vậy, dù với thực lực thiên đạo của hắn, e rằng cũng không phải đối thủ của bọn họ. Từ Phương gật đầu, thì ra là Dương Mi, hắn vậy mà lại thay đổi diện mạo. Hồng Quân vội vàng nói về thực lực và lai lịch của hắn. Hai người bọn họ coi như là đối thủ cũ, năm đó hắn đã không phải là đối thủ của Dương Mi, hiện tại thực lực song phương càng chênh lệch, dù sao một nửa thực lực của hắn đã bị ma tổ cướp đi. Qua lại như vậy, song phương đã không còn cùng một đẳng cấp. Vậy ngươi nghĩ sao? Từ Phương nhìn Hồng Quân, hay là chúng ta liên thủ? Trong Hồng Hoang, không ai là đối thủ của chúng ta. Ngoài Hồng Hoang, chúng ta cũng không sợ hắn. Hồng Quân nói ra những lời hắn đã sớm muốn nói. Trước đây với thực lực của hắn, không dám đến mời Từ Phương, dù sao bọn họ từng là đối thủ, hắn ngầm đồng ý để 4 vị thánh nhân đối phó với hắn, đã sớm đắc tội với Từ Phương. Nếu hắn ghi hận, hắn sẽ rất mất mặt, nhưng bây giờ thì khác, kẻ thù của kẻ thù chính là bạn bè. Hiện tại hai người bọn họ liên thủ mới có thể đối phó với ma tổ La Hầu bọn họ, dù sao ba vị cường giả hỗn nguyên vượt xa thực lực của hai người bọn họ. Có thể liên thủ, nhưng có một việc ta phải nhắc nhở ngươi. Nếu ta đoán không lầm, ma tổ và nguyên sát ở ma giới nhất định đang làm gì đó. Trong lòng ta luôn có một dự cảm chẳng lành. Từ Phương cẩn thận nhắc nhở hắn. Phải biết rằng, đến cảnh giới hỗn nguyên, đối với sinh tử đã sớm có sự thay đổi nhất định. Trong tình huống hiện tại, có thể khiến bọn họ cảm thấy bất an, đó tuyệt đối là nguy hiểm khó lường. Cái gì? Ngay cả Thánh Tôn ngươi cũng cảm ứng được sao? Ta còn tưởng cảm ứng của ta sai chứ. Linh cảm thứ 6 của ta vẫn luôn nhắc nhở ta, Hồng Hoang có nguy cơ hủy diệt. Hồng Quân sắc mặt đại biến, chẳng lẽ linh cảm thứ 6 lại ứng nghiệm trên người Dương Mi đại tiên? Nhất định là Dương Mi, thực lực của hắn tuyệt đối vượt xa tưởng tượng. Hồng Quân hét lớn. Từ Phương lại lắc đầu, nếu ta đoán không lầm, hẳn không phải là chuyện của Dương Mi. Hồng Quân cúi đầu trầm tư, nếu không phải Dương Mi, vậy còn chuyện gì có thể khiến chúng ta căng thẳng như vậy? Từ Phương kiên định nhìn về phía ma giới, chúng ta phải đi ma giới một chuyến. Nhất định có nguy hiểm nào đó đang đến gần chúng ta. Hồng Quân cũng nhìn về phía ma giới, nếu là ma giới, ta ở ma giới có nội ứng. Từ Phương kinh ngạc nhìn hắn, ngươi vậy mà ở ma giới cũng có nội ứng. Hồng Quân gật đầu, đúng vậy, ta ở ma giới có bố cục của riêng mình, chỉ là vẫn chưa có tin tức truyền đến. Ta nghi ngờ là ma tổ cố ý phong tỏa tin tức. Hắn cũng là kẻ gian xảo, sao có thể không bố trí thủ đoạn ở ma giới? Mục đích của hắn là thống nhất Hồng Hoang, thống nhất thiên đạo, địa đạo, nhân đạo. Từ Phương gật đầu, nếu vậy, chi bằng chúng ta cùng đi bái phỏng ma tổ đại nhân, tiện thể thăm dò thực lực của bọn họ. Hồng Quân cười lớn, tốt, có Huyền Phương Thánh Tôn ở đây, ma tổ nhỏ bé không đáng lo ngại. Hai người nói xong, nhìn nhau, trực tiếp bay lên, hướng ma giới mà đi. Bọn họ đều không phải loại người dây dưa dài dòng. Trong Hồng Hoang, việc nên làm phải làm, ngoài Hồng Hoang, việc nên làm cũng không thể bỏ qua. Tại lối vào ma giới, ma tổ La Hầu, Dương Mi đại tiên, nguyên sát ba người sắc mặt ngưng trọng nhìn Huyền Phương Thánh Tôn và Hồng Quân đang đến. Đến ma giới ta, có chuyện gì? Ma tổ không lập tức khai chiến, hắn không cho rằng đây là lúc quyết chiến cuối cùng của bọn họ. Tuy nhiên cũng không quá bất ngờ, dù sao mọi người thăm dò lẫn nhau cũng là điều dễ hiểu. Nói nhảm ít thôi, bản Thánh Tôn thời gian có hạn. Hồng Mông Lượng Thiên Xích, đi. Từ Phương không nói nhiều, vốn là muốn thăm dò thực lực của bọn họ, không phải đến kết thân. Cái gọi là nhất sơn bất năng tàng nhị hổ, huống chi là 5 con hổ. Hồng Mông Lượng Thiên Xích là tiên thiên chí bảo, một xích xuống, bao phủ cả ba người. Dương Mi mỉm cười, các hạ thật là nóng vội. Bản tọa đến thử uy lực cây thước này của ngươi. Hắn tiện tay ném ra một đoạn trường tiên, không gian bị xé rách, phát ra âm thanh xé gió. Hai bảo vật va chạm, lập tức hình thành không gian sụp đổ. 5 người đều biến sắc, xoay người bỏ chạy. Không gian sụp đổ rất nguy hiểm, nếu không cẩn thận sẽ hình thành lỗ đen, trực tiếp nuốt chửng, thậm chí nuốt chửng cả Hồng Hoang. Điều này cũng chứng minh sự đáng sợ của hai bảo vật, uy lực của chúng gần như đạt đến sự cộng hưởng, hình thành không gian sụp đổ đặc biệt. Từ Phương thu hồi Hồng Mông Lượng Thiên Xích, Dương Mi đại tiên cũng thu hồi trường tiên. Huyền Phương quả nhiên có thực lực, thật sự đáng kinh ngạc. Không tồi. Dương Mi không phục chắp tay. Từ Phương cũng chắp tay, đã sớm nghe danh Dương Mi đại tiên. Tiên có bản cổ, hậu có thiên, lại sớm hơn Hồng Quân ngàn năm. Quả không hổ danh Dương Mi đại tiên, thực lực thật mạnh mẽ. Dương Mi cười lớn, khách sáo, khách sáo. Sống lâu mà không có đầu óc, nếu không cũng sẽ không bị tên tiểu tử Hồng Quân lừa nhiều năm như vậy. Nói cái gì trong hỗn độn có cơ hội thành tựu hỗn nguyên chi đạo, lừa ta thật khổ,
cứ để ta phiêu bạt trong hỗn độn nhiều năm như vậy. Lúc này Hồng Quân không vui, Dương Mi, ngươi nói chuyện thật vô lý. Sao lại là ta lừa ngươi? Ngươi chẳng phải đã thành tựu Hỗn Nguyên Đại La rồi sao? Chẳng lẽ đây không phải là cơ duyên? Dương Mi lạnh mặt, hừ, nói nhảm. Đây đâu phải là cơ duyên ngươi cho. Nếu không phải bản tọa tham khảo biện pháp thành tựu Hỗn Nguyên của Huyền Phương Thánh Tôn, làm sao có cơ hội thành tựu Hỗn Nguyên? Lúc này mọi người đều kinh ngạc nhìn hắn, bao gồm cả Nguyên Sát. Dương Mi thực lực mạnh mẽ như vậy, vậy mà thành đạo còn sau Huyền Phương. Ma Tổ La Hầu lên tiếng, không thể nào, Long Ma nói ngươi đã sớm thành tựu Hỗn Nguyên rồi. Dương Mi cười lớn, Long Ma chỉ là một chuẩn thánh, làm sao biết được cảnh giới tu vi của bản tọa. Bản tọa muốn đùa giỡn hắn, chẳng phải dễ như trở bàn tay. Hắn trông rất đắc ý, con rắn nhỏ quấn quanh người hắn lại không hề phản bác, dường như không quan tâm. Lúc này Ma Tổ La Hầu lại biến sắc, nói như vậy, Long Ma đã sớm là con rối của ngươi rồi. Lúc này hắn cũng phát hiện ra một số vấn đề. Long Ma từ khi trở thành con rắn nhỏ của hắn, dường như không còn ý thức. Hơn nữa hắn cẩn thận nhớ lại, từ khi gặp Long Ma, ý thức của tên này vẫn luôn hỗn loạn, lúc thì trung thành tuyệt đối với hắn, lúc thì lại nhát gan như chuột, giống như hai thái cực. Nói như vậy, e rằng khi ở ma giới, hắn đã bị khống chế rồi. Hừ, Dương Mi đại tiên quả nhiên tính toán kỹ lưỡng. Khó trách vừa vào Hồng Hoang đã trực tiếp đến ma giới, e rằng không phải vì Nguyên Sát, mà là vì những ma binh ma tướng dưới trướng ngươi. Ma Tổ cuối cùng cũng hiểu ra. Khó trách hắn luôn cảm thấy từ khi tên này vào ma giới, luôn cảm thấy xung quanh đều là kẻ địch, thì ra không phải là ảo giác của hắn. E rằng phần lớn ma tộc đều bị hắn khống chế rồi. Ây ra, không cẩn thận bị phát hiện rồi. Nhưng đã muộn rồi. Hiện tại phần lớn ma giới đều bị ta khống chế. À đúng rồi, còn có một phần của Nguyên Sát đạo hữu. Còn Ma Tổ, các hạ yên tâm, nghe nói Ma La còn một phần là ma tộc Nguyên Thủy, những thứ đó giao cho Ma Tổ. Dương Mi cười lớn, không quan tâm đến những gì hắn nói. Ma Tổ sắc mặt xanh mét, nói như vậy, hắn ở ma giới đã trở thành một kẻ cô độc, thật là không thể nhịn được nữa. Năm đó hắn tạo ra ma giới tốn bao nhiêu tâm huyết, vậy mà bị tên này dễ dàng hái quả. Khó trách hắn đồng ý đến ma giới dễ dàng như vậy, bây giờ hắn hối hận muốn chết. Biết vậy đã không đi tìm cái tên Dương Mi chết tiệt kia. Tuy nhiên, khi hắn nhìn thấy Hồng Quân đang cười trên nỗi đau của người khác và Huyền Phương Thánh Tôn bên cạnh với vẻ mặt thông cảm, sắc mặt hắn đỏ bừng, không sao, những ma tộc này chỉ là con rối, có tác dụng gì? Đều tặng cho các hạ cũng không sao. Ma Tổ La Hầu gần như nghiến răng nghiến lợi nói. Dù sao cũng đã trở thành kẻ cô độc, chân trần không sợ mang giày, cùng lắm thì cá chết lưới rách. Dương Mi và Nguyên Sát ngạc nhiên nhìn hắn, vốn tưởng rằng hắn sẽ nổi giận, tuy rằng bọn họ sẽ mất đi một đồng minh, nhưng chỉ là một đồng minh nửa vời, không có tác dụng lớn, không bằng Ma Vương, Ma Thánh đáng sợ. Chỉ là không ngờ tên này lại biết nhẫn nhục chịu đựng. Vậy thì đa tạ Ma Tổ. Có thêm một đồng minh đương nhiên là tốt, tuy rằng đồng minh này sau này vẫn phải đề phòng. Ba người bọn họ đấu đá lẫn nhau, Từ Phương và Hồng Quân lại xem rất thích thú. Lúc này, Từ Phương đột nhiên vượt qua ba người, xông vào ma giới. Không ổn, ngăn hắn lại. Dương Mi, Nguyên Sát và Ma Tổ đồng thời kinh hãi. Trong ma giới ẩn giấu bảo bối hủy diệt Hồng Hoang, nếu không, ba người bọn họ cũng sẽ không chủ động đến cửa ma giới, ngăn cản hắn xông vào ma giới, để hắn nhận ra nguy hiểm trong ma giới. Đáng tiếc tên này rất giảo hoạt, vậy mà nhân lúc ba người cố ý trì hoãn thời gian, chủ động xông vào. Từ Phương cười lớn, ma giới này ta còn chưa chơi qua, ta đi một lát rồi về. Hắn tiện tay vung lên, Hồng Mông Lượng Thiên Xích bị ném ra, sau đó trong tay lại xuất hiện một con dao phay rỉ sét. Hắn hai tay cầm bảo vật, căn bản không sợ ba người. Hồng Quân lão tổ lại đứng bên cạnh không biết làm sao, tiến cũng không được, lùi cũng không xong. Lúc này Dương Mi sử dụng thần thông không gian, trực tiếp vượt qua Hồng Mông Lượng Thiên Xích, đến trước mặt Từ Phương, các hạ muốn đi đâu? Chi bằng để tại hạ dẫn đường. Nói ra thì, ma giới này cũng coi như là nhà của ta, các hạ không được chủ nhà đồng ý, cứ tự tiện xông vào, chẳng phải là không đạo lý sao? Từ Phương nào có thời gian nói nhảm với hắn, trực tiếp vung dao chém ra, đánh bay hắn, cút, lão tử không có thời gian nói nhảm với ngươi. Dương Mi có chút kinh ngạc, nhìn có vẻ không có linh khí, gì xét, trên đó cũng không có bất kỳ khí tức quy tắc nào, một đao này xuống vậy mà lại chém bị thương hắn. Hắn nhìn Từ Phương, sắc mặt ngưng trọng, tên này nhìn thì nho nhã lịch sự, làm việc lại như lưu manh. Không gian khóa, theo pháp tắc của hắn vận chuyển, rất nhanh Từ Phương liền phát hiện mình bị nhốt trong không gian này. Mỗi bước đi đều sẽ xuyên qua một không gian, nhưng không gian này lại nhanh chóng khôi phục lại không gian ban đầu. Cứ đi như vậy, vô cùng vô tận, vĩnh viễn không có điểm dừng. Phải phá vỡ sự trói buộc của không gian khóa. Hắn cầm dao phay, sắc mặt ngưng trọng. Sát khí đáng sợ lan tỏa, xương máu bao phủ xung quanh. Hắn vung một đao, như vô số oan hồn đi theo, trực tiếp đánh lên vách ngăn không gian. Dương Mi biến sắc, hắn có thể cảm nhận được uy lực của một kích này, dù là với không gian khóa mà hắn tự hào, cũng không thể đỡ nổi một kích này. Trong nháy mắt, Dương Mi ngã quỵ,
khóe miệng tràn máu, cứ như vậy trơ mắt nhìn Từ Phương phá vỡ không gian, hướng ma giới lao đi. Hắn không tiếp tục truy kích, đồng thời cũng ngăn cản Nguyên Sát và những người khác muốn truy kích, người này thực lực phi phàm, thực lực của ta căn bản không thể đánh bại hắn. Ta đã thử nhiều lần, hắn vậy mà đều ứng phó tự nhiên, dường như chưa dùng hết sức. Thật đáng sợ. Nguyên Sát gật đầu, không thể tưởng tượng nổi, trong Hồng Hoang khi nào lại xuất hiện một cường giả như vậy. Giản Trực là một dị số. Ma Tổ im lặng gật đầu, thực lực của Huyền Phương Thánh Tôn quả thực đáng sợ. Năm đó khi hắn còn là Đại La Kim Tiên, đã có thể dễ dàng đánh chết thánh nhân. Lúc này đã thành tựu Hỗn Nguyên, trong Hồng Hoang còn ai là đối thủ của hắn? Ma Tổ cười khổ, thôi, cứ như vậy đi. Hắn đi ma giới cũng vô dụng, dù sao binh lực của chúng ta đã sớm ẩn nấp, ma giới trống rỗng có gì đẹp. Từ Phương tiến vào ma giới, hắn phát hiện 3 người phía sau không hề truy kích, điều này khiến hắn càng thêm bất an. Bọn họ dễ dàng buông tha hắn như vậy, chỉ có thể nói lên một điều, đó là hắn đến ma giới cũng không có tác dụng gì, sẽ không tìm thấy bất kỳ sơ hở nào. Hắn đi qua hết nơi này đến nơi khác, hết chặng này đến chặng khác, hắn đi khắp ma giới, nhưng nơi này trống rỗng, không có bất kỳ sinh linh nào tồn tại, tất cả sinh linh dường như đều biến mất. Hắn tức giận bay lên, hướng ra ngoài ma giới. Chuyện này vốn không có chứng cứ, hắn chỉ dựa vào linh cảm mà đến, bây giờ không thu hoạch được gì, ở lại đây chỉ lãng phí thời gian. Khi hắn đến lối vào ma giới, phát hiện 3 người đang nướng một con ma ngưu, ăn rất ngon lành. Ma tộc đâu? Tại sao không có một ma tộc nào? Từ Phương lạnh lùng túm lấy cổ Ma Tổ La Hầu. Ma Tổ không quan tâm, nhẹ nhàng gạt tay hắn ra, ma tộc đương nhiên ở nơi ma tộc nên ở. Ta là Ma Tổ còn chưa vội, ngươi vội cái gì? Từ Phương nhìn 3 người bọn họ, một trọi một hắn có thể đánh bại bọn họ, nhưng một trọi 3, dù là với thực lực hỗn nguyên của hắn cũng phải cân nhắc. Hừ. Từ Phương quay đầu bỏ đi, đã biết hỏi cũng vô ích, vậy thì đừng lãng phí thời gian với bọn họ. Nhìn Từ Phương rời đi, Dương Mi hừ lạnh, nếu không phải ta suy nghĩ chu đáo, kế hoạch của chúng ta đã bại lộ. Hai người các ngươi bây giờ đã tâm phục khẩu phục chưa? Nguyên Sát và Ma Tổ nhìn nhau, tâm phục khẩu phục, đại ca, sau này chúng ta sẽ nghe lời ngươi. Thì ra, từ trước khi 3 người đến lối vào ma giới, đã làm tốt phòng bị, chính là sợ bọn họ lẻn vào ma giới, phát hiện bí mật của ma giới. Phải biết rằng, những ma vương, ma thánh này đều là binh lực chủ yếu để bọn họ xâm chiếm Hồng Hoang. Thánh Tôn, thế nào? Hồng Quân sốt ruột kéo Từ Phương, hắn đã sớm không chờ được nữa. Phải biết rằng, điều này cũng liên quan đến lợi ích của hắn. Từ Phương có thể rút lui, quay đầu bỏ đi, không cần kiêng dè. Nhưng Hồng Quân lại không thể, bởi vì tất cả của hắn đều ở Hồng Hoang này. Trong ma giới không có một ma tộc nào, thậm chí không có một sinh linh nào. Từ Phương lắc đầu. Hồng Quân kinh hãi, không thể nào, sao có thể không có một ma tộc nào? Chẳng lẽ bọn họ hiến tế toàn bộ ma tộc? Bọn họ triệu hồi thứ gì tà ác sao? Phải biết rằng, trong Hồng Hoang cũng có cạm bẫy, có thể triệu hồi từ hư không những u linh tà ác. Đó là một thứ gì đó không biết, ở ngoài Hồng Hoang, nhưng lại không ở trong hỗn độn. Nơi đó gọi là hư không, hư vô phiêu diêu, hư ảo vô cùng. Từ Phương lại lắc đầu, không giống. Theo ta được biết, Dương Mi có không gian dị năng, hắn hẳn là đã chuyển những ma tộc đó đi. Nhưng cụ thể bọn họ dùng những ma tộc đó làm gì, ta cũng không biết. Tuy nhiên cũng không cần quá lo lắng, ta đã nghĩ ra cách giải quyết. Từ Phương nhìn chằm chằm về phía nam Chiêm Bộ Châu, bên đó còn rất nhiều ma tộc. Hắn không tin những ma tộc chạy trốn này không hề nhận ra sự thay đổi của ma giới, nhất định sẽ có manh mối. Hồng Quân dường như hiểu ý hắn suy tư nhìn về phía nam, ý của Thánh Tôn là tìm những người phản kháng. Từ Phương gật đầu, dù sao cũng là đồng tộc, nếu ma tộc diệt vong, e rằng bọn họ cũng không muốn. Hồng Quân gật đầu, chuyện này giao cho ta nhất định sẽ làm thỏa đáng. Từ Phương có chút ngạc nhiên nhìn hắn, không ngờ tên này lại chủ động như vậy. Xem ra hắn cũng kiêng kỵ Dương Mi bọn họ, hắn cũng sợ những tên này làm ra chuyện gì quá kỳ quái. Tốt, vậy ta chờ tin tốt của ngươi. Hắn không quan tâm, trực tiếp trở về Cấm Cú Lĩnh. Ý định ban đầu của hắn là từ từ phát triển, thông qua giảng đạo chiêu mộ cường giả Hồng Hoang, như vậy phần lớn chiến lực của Hồng Hoang sẽ bị hắn sử dụng. Giảng giải thánh nhân chi đạo, để mọi người tìm được phương pháp thành thánh phù hợp với mình, từng bước bồi dưỡng thánh nhân. Đáng tiếc, người tính không bằng trời tính, đám người ma giới này xem ra không muốn cho hắn quá nhiều thời gian. Trở về Cấm Cú Lĩnh, Từ Phương đột nhiên đưa ra một quyết định, Tu Bồ Đề, ngươi đi phát ra lệnh triệu tập, phàm là đệ tử Cấm Cú Lĩnh, mau chóng trở về, có việc quan trọng cần làm. Từ Phương không nói rõ là việc gì, nhưng với sự hiểu biết của hắn về các đệ tử, những tu sĩ năm đó được hắn truyền đạo, hẳn đều sẽ nhớ đến ân tình này. Với danh tiếng hiện tại của hắn, một cường giả hỗn nguyên, triệu tập tu sĩ thiên hạ, chỉ cần không phải kẻ ngốc, đều sẽ đến nhận một phần ân tình. Vâng, Thánh Tôn. Tu Bồ Đề kinh ngạc nhưng không hỏi nhiều. Hắn không phải loại người lắm lời, hắn biết nặng nhẹ, trước tiên phát ra lệnh triệu tập rồi nói sau. Đợi hắn rời đi, Bán Sinh Trúc bên cạnh hỏi, sư tôn, ý này là sao? Sao đột nhiên lại triệu tập tu sĩ? Chẳng lẽ là muốn khai chiến với thánh nhân?
Hắn có chút lo lắng, tuy rằng thực lực của Thánh Tôn rất mạnh, nhưng thánh nhân thiên hạ rất nhiều, e rằng với thực lực của hắn cũng không phải đối thủ của các thánh nhân. Hơn nữa còn có đạo tổ Hồng Quân, cũng là hỗn nguyên thánh nhân, càng khó nói. Ta và các thánh nhân chỉ là chút xích mích nhỏ, không có ân oán lớn, không cần để tâm. Sau này nếu có nguy nan, chúng ta còn cần phải hỗ trợ lẫn nhau. Từ Phương lắc đầu, an ủi Bán Sinh Trúc. Với thực lực của hắn, tạm thời chưa có cơ hội thành thánh, còn cần tích lũy thêm một thời gian. Còn tu Bồ Đề có thể bồi dưỡng nhiều hơn, hắn vốn là người giỏi giao tiếp, nếu không cũng sẽ không sống yên ổn ở Hồng Hoang. Kỳ thực Từ Phương không lo lắng cho bọn họ, thậm chí cũng không quá lo lắng cho Ma Tổ. Hắn lo lắng chính là lực lượng điều chỉnh. Theo suy đoán của hắn, tất cả mọi thứ đều là vì điều chỉnh lịch sử Hồng Hoang. Mà uy lực của lực lượng điều chỉnh này vượt xa tưởng tượng của Từ Phương. Sự can thiệp của hắn đối với Hồng Hoang quá lớn, lớn đến mức phải đưa vào Dương Mi Đại Tiên, phải đưa vào lực lượng đặc biệt trong ma giới, phải đưa vào cường giả như Nguyên Sát, mới có thể từng bước đưa Hồng Hoang trở lại đúng hướng. Nói cách khác, tất cả mọi thứ đều nhằm vào hắn, nhằm vào dị số hắn đối với Hồng Hoang. Kỳ thực nghĩ kỹ lại, từ khi hắn bắt đầu lang thang ở Hồng Hoang, đã luôn có lực lượng đặc biệt khống chế Hồng Hoang, không ngừng gây khó khăn cho hắn. Ban đầu hắn còn tưởng rằng mình đã đắc tội với người nào đó, dẫn đến trả thù. Nhưng bây giờ xem ra, e rằng không đơn giản như vậy. Nếu không phải hắn có hệ thống, không ngừng điểm danh, nhận được bảo vật, nhận được năng lực, thậm chí không ngừng nhận được các loại vật phẩm đặc biệt, giúp hắn luôn thuận buồm xuôi gió, e rằng ngay từ khi hắn vào Phương Thốn Sơn, hắn đã trở thành dị loại trong mắt tu Bồ Đề, bị điều chỉnh. Hắn rất may mắn, mình có sự giúp đỡ của hệ thống. Tu Bồ Đề ra ngoài phát bố lệnh triệu tập, chỉ ý của Huyền Phương Thánh Tôn, phàm là tu sĩ Cấm Cú Lĩnh, từ hôm nay trở về Cấm Cú Lĩnh, Thánh Tôn sẽ lại giảng đạo, khai sáng đạo cho chúng sinh Hồng Hoang. Theo tin tức này được phát ra, Hồng Hoang như nổ tung. Ở hải ngoại tiên đảo, Bát Tiên tụ tập tại đây. Lữ Đồng Tân kích động, Thánh Tôn triệu tập, ta phải đi trợ giúp. Các huynh đệ tỷ muội khác cũng sắc mặt nghiêm túc, chúng ta năm đó tu đạo, được Thánh Tôn ân huệ, nếu không có Thánh Tôn giảng đạo, đại đạo làm sao có chúng ta ngày hôm nay. Thánh Tôn đã triệu tập, chúng ta đương nhiên dốc hết sức trợ giúp. Đúng vậy, năm đó trong nhân tộc, lão tổ nhà ta may mắn đến Cấm Cú Lĩnh nghe giảng, mới có vinh quang của chúng ta ngày hôm nay. Ân sư trọng đại, phải lấy ơn báo đáp. Thánh Tôn lần này triệu tập nhất định có nguyên nhân. Bát Tiên dẫn theo đệ tử môn hạ, đều hướng Cấm Cú Lĩnh mà đi. 8 người này đều là tán tu đồng đạo, tính cách tương đối giống nhau, tuy tính cách khác nhau, nhưng đều là người chính phái. Sau khi những người này dẫn đầu, Bồng Lai, Phương Trượng, Doanh Châu, các tán tu cũng đều hướng Cấm Cú Lĩnh mà đi. Không chỉ là Tam Tiên Đảo, trong Hồng Hoang, một cuộc hành hương đang bắt đầu. Ở Đông Thắng Thần Châu, các quốc gia, dù là Đại Đường, Đại Chu, Đại Tần, hay là các gia tộc tán tu của nhân tộc, đều hướng Cấm Cú Lĩnh mà đến. Bọn họ có người là tổ tiên từng nghe giảng ở Cấm Cú Lĩnh, có người là sống từ thời thượng cổ đến nay, có người chuyển sang tu quỷ, tu thành cảnh giới quỷ tiên. Dù là nhân tộc, yêu tộc hay là linh tộc, những người muốn kết giao với Huyền Phương Thánh Tôn đều bắt đầu điên cuồng hướng Cấm Cú Lĩnh mà đến. Toàn bộ Hồng Hoang chìm trong sự náo nhiệt. Trên đại địa Hồng Hoang, khắp nơi đều là người hướng đến Cấm Cú Lĩnh. Động tĩnh của Hồng Hoang đương nhiên không thể thoát khỏi tai mắt của đạo tổ Hồng Quân. Ngày này, trong Tử Tiêu Cung, các thánh nhân tụ tập. Sư tôn, cứ tiếp tục như vậy không phải là cách. Huyền Phương Thánh Tôn đang giảng đạo, lại phát ra lệnh triệu tập. Hiện tại Cấm Cú Lĩnh gần như tập trung phần lớn tán tu của Hồng Hoang, thậm chí đệ tử môn hạ của ta cũng đi không ít. Phật giáo của ta lại bị hắn khống chế, hiện tại lại giảng đạo, cứ tiếp tục như vậy, tu sĩ Hồng Hoang đều bị hắn khống chế, đến lúc đó nào còn chỗ cho chúng ta sinh tồn. Nếu chỉ là những con kiến hôi này thì cũng không cần lo lắng. Nhưng ta lo lắng nhất chính là, nếu hắn tuyển chọn những người ưu tú trong đó, giúp bọn họ thành thánh, e rằng đến lúc đó Hồng Hoang thánh nhân tràn lan, tài nguyên cạn kiệt, đến lúc đó mới là thật sự hoang tàn thê lương. Các thánh nhân đều mặt mày ủ rũ, môn hạ của bọn họ đều có đệ tử đến Cấm Cú Lĩnh, thật sự không có cách nào. Bọn họ cũng muốn giữ người lại, nhưng cũng không thể cưỡng ép ngăn cản bọn họ. Hơn nữa, tính cách của Huyền Phương Thánh Tôn bọn họ cũng biết, nếu để hắn biết bọn họ ngăn cản những người này đến Cấm Cú Lĩnh, e rằng đến lúc đó không tránh khỏi một trận đánh. Tin rằng ngay cả đạo tổ Hồng Quân cũng không dám động thủ với hắn. Bọn họ không muốn bị đánh trước mặt mọi người. Chuyện này ta đã biết. Gọi các ngươi đến, chính là để thảo luận, nếu chúng ta liên thủ cũng giảng đạo, liệu có thể chiêu mộ được đệ tử từ Hồng Hoang hay không? Hồng Quân tại sao lại hỏi câu hỏi này? Thứ nhất là ghen tị, thứ hai đương nhiên là không đủ tự tin. Hắn 3 lần giảng đạo, lần nào cũng bị hạn chế, thật sự có chút sợ hãi. Các thánh nhân khác nhìn nhau, nếu nói về kiến thức uyên bác, còn phải là Huyền Phương Thánh Tôn. Chỉ là người đều bị hắn mang đi, để bọn họ làm sao bây giờ? Các vị sư huynh đệ, đừng hoảng, ta có một kế có thể giải quyết vấn đề cấp bách. Lúc này Chuẩn Đề Thánh Nhân đứng ra, câu nói này của hắn lập tức thu hút những người khác. Hồng Quân sốt ruột thúc giục hắn, nhanh nói, đã nguy cấp rồi. Tu sĩ thiên hạ đều chịu sự quản lý của thiên đình,
Dù là tán tu hay môn phái tu sĩ, đều phải tuân thủ luật lệ quy tắc. Nhiều năm như vậy, mọi người đã quen với điều này. Nếu để thiên đình hạ chỉ, lệnh cho tất cả tu sĩ đến Tử Tiêu cung nghe đạo, để thể hiện thành ý, chúng ta có thể thưởng cho tất cả những người đến nghe. Có đồ để lấy, lại còn được nghe đạo miễn phí, tin rằng chỉ cần không phải kẻ ngốc, mọi người đều biết nên làm như thế nào. Nghe chuẩn đề nói, mọi người đều kinh ngạc nhìn hắn, đều không hiểu tại sao đầu óc người này lại kỳ lạ như vậy, luôn có thể nghĩ ra những điều người khác không dám nghĩ. Hồng Quân lại cười lớn, tốt, thật là đồ nhi tốt của ta. Ngươi yên tâm, đợi lần sau gặp Huyền Phương Thánh Tôn, bản tọa nhất định sẽ đòi lại Phật giáo. Tên này cũng thật là, cứ chiếm giữ Phật giáo, quá bá đạo. Các thánh nhân khác lại có chút kỳ lạ, không hiểu tại sao Hồng Quân lại dễ nói chuyện như vậy. Phải biết rằng Huyền Phương Thánh Tôn và hắn vốn không hợp nhau, lại thêm bình thường còn luôn bị hắn chèn ép, đạo tổ Hồng Quân đối với Huyền Phương Thánh Tôn oán niệm rất sâu. Chuyện này không đơn giản. Hồng Quân cũng không giấu giếm, đúng rồi, bản tọa còn có một việc muốn tuyên bố. Từ hôm nay trở đi, ta và Huyền Phương Thánh Tôn chính thức kết minh, cùng nhau chống lại ma đạo. Ba người, cường giả thời cổ đại Dương Mi, Tàn Niệm Thần Ma Nguyên Sát, còn có Ma Tổ La Hầu, ba người cũng đã chính thức kết minh. Bọn họ đang âm mưu một đại kiếp, chúng ta cần nhanh chóng chuẩn bị. Lời này vừa nói ra, tất cả thánh nhân đều sốt ruột. Thế lực mạnh mẽ nào có thể ép Huyền Phương Thánh Tôn đồng ý kết minh với đạo tổ Hồng Quân? Rõ ràng là không có. Nhưng Huyền Phương Thánh Tôn vẫn đồng ý kết minh, có thể tưởng tượng thực lực của địch nhân và đại kiếp này lớn đến mức nào. Trước đó Hồng Quân bảo bọn họ mở rộng thế lực, bọn họ cũng không để tâm. Theo bọn họ thấy, chỉ cần có bọn họ thì không cần sợ gì cả. Nhưng bây giờ xem ra, e rằng không phải như vậy. Phải biết rằng Huyền Phương Thánh Tôn từ xưa đến nay đều vô cùng mạnh mẽ, năm đó đánh bại Ma Tổ, đánh bại Hồng Quân, rất có thể còn có giao tình với Dương Mi Đại Tiên. Hiện tại vậy mà bị ép đến mức phải kết minh, nghiêm trọng như vậy, bọn họ làm sao có thể không coi trọng. Nếu để đạo tổ Hồng Quân biết được suy nghĩ của bọn họ, e rằng đạo tổ Hồng Quân sẽ tức điên. Hồng Quân thấy vẻ mặt coi trọng của các thánh nhân, cảm thấy mục đích của mình đã đạt được, được rồi. Mọi người cũng không cần lo lắng, dù là đại kiếp gì, có bản tọa, có Thánh Tôn, nhất định có thể vượt qua. Các thánh nhân gật đầu, đúng vậy, có Sư Tôn và Thánh Tôn, nhất định không có vấn đề. Ta đã nói rồi, Thánh Tôn gần đây sao lại không gây phiền toái cho chúng ta, thì ra là đang chuyên tâm bồi dưỡng người mới. Có Sư Tôn và Thánh Tôn, ta tin chúng ta nhất định có thể. Hồng Quân càng nghe càng cảm thấy không đúng, ý này là sao? Tại sao mỗi người nói chuyện đều phải thêm một câu Thánh Tôn? Chẳng lẽ tên này lại khiến mọi người yên tâm như vậy sao? Tuy nhiên hắn cũng bất đắc dĩ thở dài, phải nói rằng, đối với hắn, Huyền Phương Thánh Tôn cũng có sức hấp dẫn rất lớn. Chỉ cần có hắn, dường như làm việc gì cũng sẽ rất yên tâm. Được rồi, cứ làm theo lời chuẩn đề, mọi người có thể đi chuẩn bị. Theo sự sắp xếp của Hồng Quân, Thiên Đình bắt đầu chuẩn bị. Phải nói rằng, những năm này Thiên Đình tuy thực lực không mở rộng bao nhiêu, nhưng ảnh hưởng của nó vẫn rất lớn. Dưới thánh chỉ của Thiên Đình, vô số cường giả tập trung đến Tử Tiêu cung ngoài 33 tầng trời. Lần tập trung cường giả này tốc độ rất nhanh, bởi vì có sự giúp đỡ của thánh nhân, mọi người không cần lãng phí thời gian trên đường. Đây cũng coi như là một phúc lợi mà thánh nhân dành cho mọi người. Trong Cấm Cú Lĩnh, Tu Bồ Đề có chút tức giận bẩm báo với Từ Phương, Thánh Tôn, những thánh nhân kia thật quá đáng. Bọn họ ngang nhiên cướp người trước mặt ta, cưỡng ép mang những người ta đưa đến Tử Tiêu cung ngoài 33 tầng trời. Thánh Tôn, xin hãy làm chủ cho ta. Từ Phương có chút bất ngờ nhìn Tu Bồ Đề, ồ, ngươi nói xem, là ai dám động đến người của ta? Hắn tung hoành hồng hoang vô số năm, chưa có ai dám bắt nạt hắn, chỉ có hắn bắt nạt người khác, chưa từng có ai dám bắt nạt hắn. Thánh Tôn, là chuẩn đề, thân là thánh nhân, vậy mà không cần mặt mũi, cứ thế động thủ với ta, uy hiếp những tu sĩ đó trước mặt ta, ép bọn họ đến Tử Tiêu cung. Từ Phương sững người, có chút lúng túng, thì ra là chuẩn đề thánh nhân. Nói ra thì, hai người Tây Phương này cũng đủ thảm, Phật giáo Tây Phương bị hắn chiếm giữ, khiến bọn họ có nhà mà không thể về. Tiếp dẫn càng thảm hơn, bị hắn chém chết, không thể không chuyển thế. Nếu không phải bọn họ hợp với thiên đạo, cơ bản là bất tử bất diệt, e rằng đã sớm trở thành thánh nhân đầu tiên bị giết. Quan trọng nhất là, hắn vừa mới kết minh với Hồng Quân, lúc này lại đi gây phiền toái cho thánh nhân, có chút không thích hợp. Hơn nữa nghe ý của Tu Bồ Đề, việc làm của chuẩn đề hình như cũng không quá đáng. Hắn có tự mình động thủ không? Hay chỉ là uy hiếp người? Tu Bồ Đề gật đầu, điều này thì không có, nếu hắn tự mình động thủ, vậy thì quá không biết xấu hổ. Từ Phương nhìn hắn, sau này ta sẽ đòi lại công bằng cho ngươi. Đã hắn không động thủ, vậy ta cũng không tiện động thủ. Sau này gặp chuyện tương tự, không cần nể nang, cứ mắng thẳng. À, có chuyện này các ngươi phải biết, ta và Hồng Quân đạo tổ đã kết thành liên minh công thủ, cùng đối phó ma giáo. Vì vậy, nếu không có chuyện gì lớn, ta sẽ không tiện ra tay, hiểu chứ? Lần luận đạo này ở Hồng Hoang, mọi người đều dựa vào bản lĩnh của mình. Tuy chuẩn đề có chút âm hiểm, làm việc không ra gì, nhưng chỉ cần không quá đáng, ta cũng chỉ có thể nhẫn nhịn.
Đây chính là bất lợi của việc liên minh, đánh rắn phải tránh đầu rắn. Chuyện nhỏ thì nên nhẫn nhịn, nên nhường nhịn. Từ Phương suy nghĩ một chút rồi nói, như vậy đi, Tu Bồ Đề, ngươi đi truyền lời, bảo bọn họ chú ý một chút, đừng cướp người trước mặt người của ta, nể mặt ta một chút. Lời của Từ Phương truyền đến Tử Tiêu cung, khiến Hồng Quân vội vàng dặn dò chúng thánh, sau này các ngươi tránh xa bọn họ ra, nhất là Tu Bồ Đề này, hắn ta là người hào sảng, giỏi giao thiệp. Lần trước, khi chưa thành Hỗn Nguyên, hắn ta đã là người hòa đồng nhất, làm việc rất khéo léo. Cố gắng đừng chọc giận hắn, cũng đừng để hắn nắm thóp. Thực ra, dù là cướp người hay cướp đạo, đều là vì tăng cường thực lực tổng thể của Hồng Hoang. Vì vậy, có việc nên làm, có việc không nên làm. Các ngươi làm việc phải có chiến lược, đừng quá đáng. Mấy vị thánh nhân nhìn nhau, trong lòng có chút khó nói. Một vị thánh tôn lại khiến Hồng Quân sợ hãi đến mức này. Tuy họ cũng lo lắng, nhưng thân là Hỗn Nguyên thánh nhân, sư phụ của họ bị Từ Phương thánh tôn dọa thành ra thế này, nói ra ngoài thì họ cũng mất mặt. Hai bên vì tranh giành nhân tài mà đấu đá ngầm, Từ Phương thánh tôn dựa vào danh tiếng, Hồng Quân đạo tổ dựa vào thiên đình, đấu đá vô cùng kịch liệt. Thậm chí đến cuối cùng, Từ Phương còn phải sử dụng đủ loại nội gián, ví dụ như cự linh thần được trọng thưởng ở thiên đình, hoặc nhị thập bát tú vốn là yêu quái biến thành, mà trong yêu tộc có rất nhiều cường giả đều được Từ Phương chỉ điểm. Lần tranh giành nhân tài ngầm này, có thể nói là hai bên đều có thắng có thua. Trong thiên đình có người chủ động đầu quân cho Từ Phương thánh tôn, cũng có người án binh bất động, đến Tử Tiêu cung. Theo dòng người tụ tập, Từ Phương phát hiện, bên Bạch Tháp đa số đều là những người tu vi không cao lắm, rất nhiều người là hậu bối đến đây vì danh tiếng. Những cường giả đời trước đa số đều án binh bất động, hoặc là đến Tử Tiêu cung. Hắn suy nghĩ kỹ một chút liền hiểu ra nguyên nhân. Dù sao hắn cũng đã nhiều năm không xuất hiện ở Hồng Hoang, khoảng thời gian trống này khiến uy nghiêm của Hồng Quân thấm nhuần lòng người. Mọi người đều biết Hồng Quân là người chủ Hồng Hoang thiên địa. Từ Phương hiện tại giống như hoa phù dung sớm nở tối tàn. Sự xuất hiện của hắn tuy mang đến áp lực vô song cho Hồng Quân và các thánh nhân, nhưng trong mắt những cường giả khác, uy hiếp của Hồng Quân vẫn lớn hơn. Hơn nữa, nhìn thế nào thì thế lực của Từ Phương Thánh Tôn vẫn hơi yếu. Về số lượng cường giả, chỉ có một, mà cường giả đỉnh cao của Phật giáo lại bỏ đi hơn phân nửa. Về phạm vi thế lực, hắn cũng chỉ chiếm lĩnh Tây Nưu Hạ Châu, kém xa thiên đình chiếm cứ Tam Thập Tam Thiên, quản lý chúng sinh Hồng Hoang. Huống hồ, Từ Phương Thánh Tôn hiện tại tuy là cường giả đỉnh cao, nhưng dưới trướng hắn lại không có mấy người có thể ra tay được. Tu Bồ Đề, Bán Sanh Trúc cũng chỉ là chuẩn thánh cường giả, dù có trí bảo cũng khó sánh bằng thánh nhân. Trong cảnh Cực Lĩnh, càng ngày càng nhiều sinh linh Hồng Hoang đến đây. Tu Bồ Đề vừa mừng vừa lo, Thánh Tôn, người đến ngày càng đông, còn có rất nhiều tu sĩ đang trên đường đến đây, tu vi của họ không cao, đến đây chắc còn lâu. Cứ tiếp tục như vậy, chúng ta không chứa nổi. Lần này cường giả đến ngày càng nhiều, tuy tương đối mà nói cường giả đỉnh cao ít hơn một chút, nhưng hoàn toàn có thể bồi dưỡng. Với tài nguyên của Hồng Hoang hiện tại, bồi dưỡng những cường giả này hoàn toàn không thành vấn đề. Chỉ có hắn biết, trong cảnh Cực Lĩnh những năm qua đã tích lũy được bao nhiêu tài nguyên. Từ Phương cũng có chút buồn bã. Nói không có tiếc nuối là không thể, dù sao năm đó bồi dưỡng nhiều cường giả như vậy, những người có thể đến đây e rằng không đến một nửa. Vì lợi ích cũng được, vì ân tình cũng được, những người này cuối cùng đã không chọn hắn. Tuy nhiên, hắn không nản lòng, cứ chờ xem, thời gian công bố kéo dài thêm một chút, ta không vội. Hồng Quân đã sốt ruột rồi. Ở thiên đình, việc thẩm vấn những ma tộc đó đã có kết quả. Phải nói, hiệu suất làm việc của thiên đình vẫn rất cao. Ma La đã khai hết mọi chuyện, không nên nói là khai, mà nên nói là hắn đã nhớ lại tất cả những chi tiết mà hắn có thể nhớ được. Theo lời hắn, năm đó khi chạy trốn khỏi ma giới đã lưu hành một loại phương pháp tu luyện đặc thù. Tuy hắn không biết là gì, nhưng có thể khẳng định, loại phương pháp tu luyện này có thể nhanh chóng tăng cường thực lực, tốc độ rất nhanh. Tuy không biết có di chứng gì không, nhưng có thể khẳng định, cường giả trong ma giới nhất định sẽ ngày càng nhiều, hơn nữa theo thời gian trôi qua, e rằng ưu thế của Hồng Hoang sẽ ngày càng nhỏ. Nhưng cho dù bây giờ khai chiến, bọn họ có 3 hỗn nguyên cường giả, cũng chiếm ưu thế. Mà vì đại nghĩa, Hồng Quân lại không dám chủ động khiêu chiến. Bất đắc dĩ, hắn chỉ có thể tận dụng tài nguyên của thiên đình. Phải nói, thiên đình quả không hổ là cơ quan quản lý toàn bộ Hồng Hoang mạnh nhất. Khi Hạo Thiên mở từng kho tài nguyên ra, ngay cả Hồng Quân đạo tổ cũng phải kinh ngạc, quả không hổ là thiên đế, quản lý Hồng Hoang đâu ra đấy. Đây cũng coi như là sự công nhận của hắn. Ít nhất 80% tài nguyên của Hồng Hoang đều tập trung ở thiên đình. Hạo Thiên trong lòng có chút bất mãn, tuy nhìn như là khẳng định hắn, nhưng lại không có phần thưởng thiết thực. Hắn muốn là thánh nhân chi vị, nhưng Hồng Quân lại cố tình không nhắc đến, căn bản không có ý định bồi dưỡng hắn. Điều này khiến hắn có chút chán nản, lại có chút bất lực, đều là việc thần nên làm. Những tài nguyên này nếu dùng hết, ước chừng có thể bồi dưỡng được mấy chục vạn đại la kim tiên. Hạo Thiên cũng có chút cảm khái. Với nhận thức về hệ thống tu luyện hiện tại, đã thuộc về giai đoạn rất hoàn thiện, chỉ cần dạy dỗ đúng cách, phân phối tài nguyên đầy đủ, vài chục năm, trăm năm là có thể bồi dưỡng được một nhóm lớn cường giả. Hơn nữa còn có những cường giả có nền tảng rất vững chắc, chỉ cần giảng giải thiên đạo cho họ,
dựa vào ngộ tính của họ, tuyệt đối có thể tiến thêm một bước. Sau khi mọi thứ đã chuẩn bị xong, Hồng Quân liền bắt đầu giảng đạo. Từ thời thượng cổ đến nay, bổn tọa đã lâu không giảng đạo, chỉ vì thiên đạo Hồng Hoang tự có quy tắc, đạo không thể truyền nhẹ. Chỉ là từ khi Ma Tổ La Hầu giáng thế, toàn bộ Hồng Hoang đã chìm trong nguy cơ. Hơn nữa, vì Ma Tổ La Hầu, thiên đạo Hồng Hoang đã bị thay đổi, đồng thời cũng thai nghén một mối nguy hiểm, toàn bộ Hồng Hoang rất có thể sẽ bị hủy diệt. Nếu muốn sống sót, các ngươi phải tu luyện cho tốt, trở nên mạnh mẽ hơn. Bây giờ là lúc khai giảng lại. Đạo vì Hồng Hoang, cũng vì chúng sinh, các ngươi hãy chăm chú lắng nghe, sớm ngày đột phá cảnh giới. Hồng Quân đổ tội thiên đạo Hồng Hoang bị thay đổi lên đầu Ma Tổ La Hầu, tự nhiên là để hắn làm kẻ thế tội. Đương nhiên, để mọi người tích cực tu luyện, hắn nói sự việc nghiêm trọng hơn một chút. Mà những cường giả đến từ Tiêu Cung đều kinh ngạc, đồng thời không nhịn được nghị luận ầm ĩ. Hồng Hoang hình như có nguy cơ lớn rồi. Nếu không, Từ Phương Thánh Tôn và Hồng Quân đạo tổ sao lại cùng lúc khai giảng thuyết đạo? Nói như vậy, mục đích của họ là để tăng cường lực lượng chiến đấu cho Hồng Hoang. Dù nói gì thì nói, cuối cùng vẫn là thực lực mạnh hơn thì mới sống lâu hơn. Xem ra chúng ta chỉ có thể nhanh chóng tu luyện. Biết vậy, bổn tọa còn không bằng không xuất thế. Có người hối hận đã đến đây. Nếu có thể bế quan tu luyện, có lẽ có thể tránh được kiếp nạn này cũng không chừng. Có người tích cực cầu tiến, có người lùi bước trốn tránh, đây đều là nhân tính. Hồng Quân đè nén sự bàn tán của mọi người, bất kể các ngươi nghĩ gì trong lòng, ta có thể nói cho các ngươi một chuyện. Nếu Hồng Hoang sụp đổ, Hồng Hoang vỡ vụn, tu vi của các ngươi sẽ trở thành nước vô căn, lâu đài trên cát, sớm muộn gì cũng sẽ tu vi tận hủy, thiên nhân ngũ suy. Hắn muốn cho mọi người biết, Hồng Hoang hủy diệt sẽ mang đến hậu quả như thế nào, cũng để mọi người phấn chấn tinh thần, đừng suy sụp nữa. Lời này của hắn cũng khiến mọi người trong lòng vừa bất lực, vừa có chút phấn chấn. Chuẩn Đề Phật Tổ lúc này đứng ra, bổn tọa đã chứng đạo từ lâu, hôm nay cũng nguyện cùng chư vị đồng sinh cộng tử. Nếu Hồng Hoang hủy diệt, chúng ta là thánh nhân tự nhiên cũng hồn phi phách tán. Thân là người Hồng Hoang, mang hồn Hồng Hoang, vì Hồng Hoang, cũng vì chính mình, nguyện cùng chư vị cùng nhau phấn đấu. Hắn vốn là người giỏi lôi kéo, một câu nói này cũng khiến các cường giả có mặt đều phấn chấn. Nguyện cùng thánh nhân cùng nhau tiến bộ, đồng sinh cộng tử. Chúng ta nguyện đi theo thánh nhân cùng nhau ứng phó tai kiếp này. Hồng Quân lúc này cũng đứng ra, bổn tọa đã thành tựu Hỗn Nguyên, vốn có thể tiêu dao ngoài thiên địa, du ngoạn hồn độn hải, nhưng ta thành đạo ở Hồng Hoang, cũng không muốn Hồng Hoang bị hủy diệt. Ta nguyện cùng chư vị cùng nhau nỗ lực, vượt qua tai kiếp này. Hắn hiểu rõ, lần này chúng sinh phải đối mặt với ma tộc cường hãn vô cùng. Ma tộc lần này không chỉ tu luyện nhanh, mà thời gian tu luyện lại ngắn, cộng thêm năng lực sinh sản đáng sợ của ma tộc, những ma tộc này sẽ trở thành binh khí chiến tranh thực sự. Đây cũng là nguyên nhân khiến hắn lo lắng vô cùng. Không nói nhiều nữa, hôm nay ta sẽ khai giảng. Đại đạo, các ngươi hãy lắng nghe kỹ, nếu có nghi vấn, cứ việc hỏi. Hồng Quân ngồi trên bồ đoàn, có phong thái tiên phong đạo cốt. Thiên đạo có câu, bớt chỗ thừa, bổ chỗ thiếu. Chúng sinh sinh ra ngũ hành không đầy đủ, thiên đạo có thể bổ sung. Pháp mà hắn giảng lần này đều là công pháp cốt lõi thực sự, mỗi lần giảng giải đều rất chi tiết, hơn nữa lại cô đọng, điều này khiến tất cả cường giả đều hiểu sâu hơn không ít. Không ít cường giả đột phá bình cảnh tu vi, thăng lên tầng thứ cao hơn. Thiên đạo công đức liên tục rơi xuống, có phần là thưởng cho người đột phá tu vi, phần lớn lại rơi vào đầu Hồng Quân. Nhưng lần này, Hồng Quân không chiếm làm của riêng, hắn lại chia những công đức này cho chúng sinh. Có thể nói, vì nâng cao tu vi của mọi người, hắn đã thể hiện thành ý 100%. Mà chính hành động như vậy cũng khiến rất nhiều cường giả cảm kích. Quả không hổ là Hồng Quân đạo tổ, một tấm lòng son sắt, cảm động trời đất. Từ Phương đứng xem bên cạnh cũng hài lòng gật đầu, tên này nghe theo lời khuyên của ta, chủ động chia công đức xuống. Hành động này cũng giúp hắn có được một cơ hội sống sót trong tương lai. Phổ độ chúng sinh có thể bảo vệ hắn. Từ Phương vốn luôn có sát ý với Hồng Quân, nhưng đối với sự chân thành lần này của hắn, sát ý của Từ Phương cũng giảm đi một phần. Không có cường giả nào nguyện ý ra tay với một vị đạo tổ có thể hy sinh vì chúng sinh. Từ Phương chậm rãi ẩn đi, biến mất khỏi Tử Tiêu Cung. Hồng Quân đạo tổ đang giảng đạo lau mồ hôi, ta đã nói, tại sao luôn cảm thấy có sát khí ập đến. Nếu lần này ta không toàn tâm toàn ý giảng đạo, e rằng sẽ gặp nguy hiểm đến tính mạng. Thì ra là Từ Phương Thánh Tôn ở bên cạnh. Tên này thật biến thái, thực lực hôm nay lại tăng cường không ít. Hồng Quân đạo tổ lúc này đã có chút sợ hãi Từ Phương Thánh Tôn. Còn vì sao? Không cần nói nhiều, chính là vì mỗi ngày hắn gặp Từ Phương Thánh Tôn đều cảm thấy thực lực của hắn tiến thêm một bước. Loại tiến bộ nhìn thấy mỗi ngày này, đối với cường giả như hắn, quả thật là vượt quá sức tưởng tượng. Được rồi, hôm nay đến đây thôi, nghỉ ngơi 3 ngày sau lại tiếp tục giảng. Hồng Quân đạo tổ dừng lại, dành cho mọi người chút thời gian tiêu hóa. Sư tôn vất vả rồi. Nhìn sư tôn mồ hôi đầm đìa, chắc hẳn rất tốn tâm thần. Đây là Cam Tuyền Ngữ Lục, có thể khôi phục tinh thần, xin sư tôn dùng. Chuẩn Đề vội vàng đưa lên một bình tiên tử. Cũng khó trách hắn như vậy, hắn và tiếp dẫn ngay cả đạo tràng cũng không có,
như chó nhà có tang. Nếu không nịnh bợ Hồng Quân, họ sẽ thực sự bị hủy hoại. Có lòng rồi. Vậy đi, ta cho các ngươi xây dựng lại một Phật giáo ở Phạm Âm Thiên, như thế nào? Sau này Phạm Âm Thiên sẽ là nơi tông môn của các ngươi. Hồng Quân thấy thành ý của hắn, cũng không muốn tiếp tục để họ chờ đợi thảm hại như vậy nữa. Thà trực tiếp mở lại Phật giáo, còn hơn đi cầu xin từ Phương Thánh Tôn. Đa tạ lão sư, đa tạ lão sư. Chuẩn Đề và Tiếp Dẫn đồng thời tạ ơn. Tiếp Dẫn vẫn luôn không nói gì, chỉ vì sau khi sống lại, hắn vẫn luôn tu luyện một loại thiền pháp tên là Bế Khẩu Thiền. Loại thiền pháp này có thể tích lũy công lực, mở miệng là vô địch, chỉ là sau này không thể nói chuyện nữa. Hắn là thánh nhân đầu tiên bị giết, trong lòng uất ức có thể tưởng tượng được. Vì vậy, hắn tu luyện Bế Khẩu Thiền chính là vì một ngày nào đó có thể báo thù. Tuy nhiên, mọi người đều biết, nguyện vọng này e rằng không thể thực hiện được. Nhưng tu luyện Bế Khẩu Thiền vẫn có lợi, ít nhất có thể chuyên tâm tu luyện, ít khi quan tâm đến chuyện bên ngoài. Dù sao với thực lực hiện tại, căn bản không thể gây ra bất kỳ tổn thương nào cho Từ Phương Thánh Tôn. Nhất là trong tình huống hai bên liên minh, dù là Hồng Quân đạo tổ cũng không thể ra mặt vì hắn. Cho nên việc báo thù còn xa vời. Nhưng Bế Khẩu Thiền đã tu luyện rồi, nếu dễ dàng mở miệng, những nỗ lực trước đây sẽ uổng phí. Chỉ có thể tiếp tục sai lầm, cố gắng sớm ngày hoàn thành tu luyện. Trong Tử Tiêu Cung nghe giảng đạo có rất nhiều cường giả như Phật Tổ Như Lai, Phật Di Lặc, Kim Cang, Phục Ma La Hán Phật, Mạn Đà La Phật, Xá Lợi Phật. Các đệ tử Phật môn, khi nghe Hồng Quân đạo tổ đồng ý cho họ mở lại Phật giáo, bọn họ đều mừng rỡ, tự nhiên là đi theo Chuẩn Đề đến Phạm Âm Thiên. Phật môn mở lại, Chuẩn Đề lần này cũng rút kinh nghiệm. Hắn cũng hiểu tại sao Từ Phương Thánh Tôn lại ra tay với Phật môn, một nguyên nhân quan trọng nhất chính là những kẻ này thân là đệ tử Phật môn, lại luôn làm những chuyện trộm gà trộm chó, làm điều ác. Vì vậy, lần này Chuẩn Đề Thánh Nhân đã chủ động thay đổi. A Di Đà Phật. Từ khi ta và Tiếp Dẫn Thánh Nhân khai sáng Phật giáo đến nay, vì mở rộng thế lực, đã chiêu mộ không ít người không hiểu Phật pháp, khiến danh tiếng Phật giáo bị tổn hại, đều là tội lỗi của hai người chúng ta. Phật giáo hôm nay phải lấy chúng sinh làm gốc, vì chúng sinh, vì sinh linh hồng hoang tìm kiếm một tia sinh cơ. Chúng ta phải có thiện tâm như cắt thịt cho diều hâu ăn, không được có ác ý bắt nạt kẻ yếu, không thể vì tư lợi mà làm tổn hại lợi ích của chúng sinh. Phật Tổ Như Lai và những người khác đều cảm khái trong lòng, lời nói của Chuẩn Đề Phật Tổ thật sâu sắc. Chúng ta vì mở rộng Phật giáo, tuy có lợi cho phương Tây, nhưng cũng làm tổn hại đến lợi ích của chúng sinh. Nhất là việc tiếp nhận những yêu quái làm điều ác, lại không khiến chúng thực sự có lòng hướng thiện, để chúng ở phương Tây làm điều ác, gây rối, làm tổn hại đến ý nguyện cầu Phật ban đầu của chúng ta. Từ hôm nay trở đi, chúng ta phải hướng thiện, hướng quang minh, tuyệt đối không làm điều ác. Ngay lúc này, từ xa truyền đến một tiếng cười lớn, nghe nói Phật Tổ đang xây dựng lại Phật giáo, bổn tọa Định Quang Hoan Hỷ Phật trở về Phật môn. Chuẩn Đề lại hừ lạnh một tiếng, yêu nghiệt Phật môn, ngươi chính là kẻ gây ra tội ác, làm hại chúng sinh Phật môn ta. Hôm nay, ta sẽ dùng tu vi của ngươi để tế lễ tội lỗi của Phật môn ta trong quá khứ. Hắn vung tay lên, trực tiếp rút hết tu vi của Định Quang Hoan Hỷ Phật, biến hắn thành phế nhân. Định Quang Hoan Hỷ Phật hoảng sợ, đừng, tiếc là hắn làm sao chống đỡ được uy lực của thánh nhân. Thân thể hắn rơi xuống Phạm Âm Thiên, một người bình thường làm sao có thể sống sót ở Tam Thập Tam Thiên này. Chuẩn Đề còn chút thiện niệm, thấy ngươi tu hành không dễ, liền đưa ngươi đến Hồng Hoang. Sau này hãy tu hành cho tốt, luân hồi chuyển kiếp, tương lai còn có cơ hội thành đạo. Định Quang Hoan Hỷ Phật bị ném thẳng xuống Hồng Hoang. Hồng Hoang này yêu thú khắp nơi, nguy hiểm rình rập, hắn chỉ là một người bình thường làm sao có thể sống sót được. Mà khi hắn đến Hồng Hoang, càng trực tiếp lộ ra nguyên hình, là một con thỏ tinh. Mất đi tu vi, hắn cũng mất đi thần trí, sống mơ mơ màng màng hết đời này cũng là lựa chọn duy nhất của hắn. Hắn may mắn là tuổi thọ rất dài, dù sao cũng đã tu luyện lâu như vậy, tuổi thọ tăng lên cũng là lẽ đương nhiên. Chuyện tương tự cũng liên tục xảy ra ở Phạm Âm Thiên. Không ít yêu quái làm nhiều điều ác lại tụ tập quanh Phật môn. Mà vì thanh lý môn hộ, Chuẩn Đề cũng đại khai sát giới. Đối với những kẻ tội ác tày trời, hắn trực tiếp giết chết, đưa vào luân hồi, để chúng xuống địa ngục chịu tội ác kiếp trước. Hành động này của Phật môn khiến những yêu quái làm nhiều điều ác đều khiếp sợ. Vốn có thể buông đao, lập địa thành Phật, giờ thì hay rồi, không có sự che chở của Phật môn, chúng ngay cả dũng khí cầm đao cũng không có. Chỉ cần gặp tu sĩ mạnh mẽ, đều muốn giết chúng để lấy công đức. Sau chuyện này, Hồng Hoang càng dấy lên một cơn bão trừ gian diệt bạo, khiến toàn bộ Hồng Hoang yên bình hơn rất nhiều. Hồng Quân đạo tổ hài lòng gật đầu, Chuẩn Đề quả không hổ là thánh nhân, có chút dũng khí tự chặt tay, thật sự là phúc của Hồng Hoang ta. Theo thời gian trôi qua, cường giả đi ra từ Tử Tiêu Cung ngày càng nhiều, bọn họ hành hiệp trượng nghĩa, tích lũy công đức cho Hồng Hoang, tu hành càng tiến bộ. Lúc này, Cảnh Cức Lĩnh cuối cùng cũng truyền ra tin tức từ Phương Thánh Tôn muốn giảng đạo. Chúng sinh Hồng Hoang hò reo, có rất nhiều người tu vi thấp kém đều đến Cảnh Cức Lĩnh, chỉ để nghe thánh nhân giảng đạo. Tu vi của họ căn bản không đến được Tử Tiêu Cung, có thể nghe từ Phương Thánh Tôn giảng đạo đối với họ đã là một điều xa xỉ. Từ Phương nhìn những tu sĩ tụ tập trong Cảnh Cức Lĩnh, Hồng Hoang thiên địa, linh khí nồng đậm,
nuôi dưỡng chúng sinh, là thuận theo thiên đạo hồng hoang. Hôm nay, đại đạo mà bổn tọa giảng, tên là tu thể. Công pháp này của ta, chỉ cần chúng sinh tu luyện là có thể từ công pháp của bổn tọa ngộ ra đại đạo. Thứ quý giá nhất của chúng sinh hồng hoang chính là thân thể trời ban. Cái gọi là tu hành chính là nghịch thiên mà đi, mà trong đó gian nan nhất chính là tu thân thể. Thiên đạo bớt chỗ thừa, bổ chỗ thiếu, thân thể mỗi người đều có khuyết điểm, điều chúng ta cần làm là từ từ tu bổ khuyết điểm này, từ đó hình thành cá thể hoàn hảo. Đây là pháp môn tu hành mà ta nghiên cứu ra sau nhiều năm tu đạo, chư vị hãy lắng nghe. Mỗi chủng tộc có đặc thù riêng của mỗi chủng tộc, có mạnh có yếu. Thiên phú mạnh mẽ có thể chém đá thành ngọc, thiên phú yếu kém thì lực bất tòng tâm. Trong hồng hoang, có đủ loại người có thiên phú khác nhau, điều chúng ta cần làm là phát huy sở trường, bổ sung sở đoàn. Các ngươi phải kiên trì, bền bỉ, sớm ngày hoàn thành tu thể, hoàn thiện bản thân. Thân thể hoàn mỹ mới có thể thực sự khai sáng đại đạo, đột phá hỗn nguyên. Hồng hoang lưu hành tu tiên, lại không lưu hành tu thân thể. Tại sao? Bởi vì thực lực tu thân thể không mạnh, khó đột phá, khó đạt đến đỉnh cao. Nhưng nếu thực sự khai phá thân thể đến mức tột cùng, lại có thể hủy thiên diệt địa, có được uy năng chân chính của trời đất. Quan trọng nhất là, Đại La Kim Tiên muốn đột phá đến hỗn nguyên, cảnh giới Đại La ngoài việc tu luyện pháp tắc đến mức tột cùng, lĩnh ngộ được chân lý của pháp tắc, biện pháp nhanh nhất chính là khai phá thân thể đến mức tột cùng. Chỉ có như vậy mới có thể hoàn toàn khai phá tiềm lực của bản thân, ép ra tiềm lực của bản thân, cuối cùng thử đột phá hỗn nguyên. Tại sao Từ Phương có thể dùng thân thể Đại La Kim Tiên nghiền ép thánh nhân? Ngoài việc hắn có đủ loại tiên đan linh dược trí bảo bẩm sinh bổ sung, quan trọng nhất là thân thể của hắn trong toàn bộ hồng hoang đều rất hoàn mỹ. Đây cũng là lợi ích lớn nhất mà hệ thống mang lại cho hắn. Loại lợi ích này là bí mật nhất, nếu không cẩn thận quan sát thân thể mình, căn bản không dễ phát hiện. Phải biết rằng, trong hồng hoang, những người có thể tu luyện thân thể đến mức tột cùng chỉ có Vu tộc. Tuy Vu tộc cuối cùng cùng yêu tộc đồng quy vu tận, nhưng thập nhị tổ Vu chỉ bằng lực và Đồ Thiên Thần Sát đại trận gia truyền, suýt chút nữa khiến trời đất phản vệ, khuấy động sát khí trời đất, hủy diệt hồng hoang. Có thể tưởng tượng thực lực của những người này mạnh đến mức nào. Nhưng bọn họ lại không phải là người khai phá thân thể đến mức tột cùng nhất. Nếu nói người mạnh nhất, chỉ có một người, đó chính là Bàn Cổ Đại Thần. Pháp môn tu hành của Bàn Cổ Đại Thần không ai biết, nhưng Bàn Cổ Đại Thần bằng sức của một mình, chém giết 3000 thần ma, đồng thời dung hợp đại đạo của 3000 thần ma làm một, khai sáng thiên đạo hồng hoang. Chỉ riêng thực lực này đã là xuyên suốt cổ kim. Quan trọng nhất là Bàn Cổ Đại Thần tuy vẫn lạc, nhưng thân thể của hắn hóa thành hồng hoang thiên địa, tinh thần của hắn tồn tại vĩnh viễn trong hồng hoang. Tại sao Từ Phương lại đề xuất tu luyện thân thể trong tình huống tu tiên đã hoàn toàn chiếm ưu thế sau nhiều năm tu hành? Nguyên nhân chủ yếu là vì chỉ có tu luyện thân thể mới có thể nhanh chóng khai phá bản thân, tăng cường thực lực tổng thể của hồng hoang. Đương nhiên, nếu chỉ đơn thuần rèn luyện thì chắc chắn không được. Từ Phương đề xuất là một bộ lý luận, lấy đủ loại linh dược làm bổ sung, phối hợp với pháp môn tu luyện thân thể để khai phá bản thân, dùng thời gian ngắn nhất khai phá thân thể đến mức tột cùng, đột phá một lần, cuối cùng thành tựu võ đạo chi thần. Theo Từ Phương giảng đạo, càng ngày càng nhiều tu sĩ bắt đầu áp dụng bộ lý luận này vào thực tiễn. Ban đầu tiến triển rất khả quan, đa số mọi người tu hành chỉ tu tiên pháp, không tu thân thể, điều này khiến bọn họ tuy tu hành tiến triển không tệ, nhưng luôn gặp phải bình cảnh. Đây là bởi vì tu tiên pháp không tăng cường nhiều cho thân thể không chứa được nhiều linh lực, không thể dung hợp với quy tắc, không thể cộng hưởng với pháp tắc. Điều này mới hình thành cái gọi là bình cảnh. Mà Từ Phương đang cố gắng phá vỡ bình cảnh, để người hồng hoang không còn bình cảnh nữa. Vũ khí căn bản nhất chính là thân thể, hình thành thân thể hoàn mỹ. Đây là một nỗ lực to lớn nhằm thay đổi toàn bộ hồng hoang. Từ Phương cũng không dám nói lý luận của hắn là đúng, là phù hợp, là hoàn mỹ, có thể khiến người hồng hoang thành công. Nhưng nếu không thử, làm sao có thể thực sự ứng phó với nguy cơ trong tương lai? Hơn nữa, hắn có một loại tự tin, đó chính là bản thân hắn. Hắn đã từng nghiên cứu kỹ lưỡng các loại tăng cường mà hệ thống mang lại cho hắn, có thể nói, sự tăng cường căn bản nhất vẫn là ở sự tăng cường của thân thể. Hệ thống đã từ từ cải tạo, biến thân thể của hắn thành thân thể tu hành rất hoàn mỹ, có thể tu hành nhanh hơn, đột phá nhanh hơn. Mà Từ Phương đang định dùng đủ loại thử nghiệm để nghiên cứu ra một loại phương pháp tu luyện đột phá nhanh chóng phù hợp với sinh linh thế giới hồng hoang. Vì hắn có thể thành tựu hỗn nguyên chi thân trong thời gian ngắn, vậy thì người khác cũng nên có năng lực này. Hắn không đặc biệt, theo hắn thấy, hệ thống cũng không phải là thứ duy nhất không thể sao chép. Từ Phương nhìn những sinh linh tu hành bên dưới, bọn họ đang từng bước thử nghiệm con đường tu hành của riêng mình theo kế hoạch của hắn. Mà ngay lúc này, một loại công pháp đặc thù đang lan truyền trong hồng hoang. Trong núi Cô Luân, Tây Vương Mẫu tức giận nhìn thi thể dưới đất. 12 vị nữ tiên, trong đó có cả ái đồ những thường tiên tử của bà, đều đã bị giết chết. Thân thể vẫn còn nguyên vẹn, nhưng pháp lực hoàn toàn biến mất, giống như bị một loại quái vật nào đó hấp thụ vậy. Rốt cuộc là ai dám ra tay với đồ đệ của ta? Nếu ta biết, nhất định phải nghiền xương thành tro. Bà vô cùng phẫn nộ, đến mức mất đi lý trí. Hơn nữa, bà không phát hiện ra,
Những đồ đệ này của bà tuy pháp lực hoàn toàn biến mất, nhưng trên người lại luôn mang theo một tia tiên khí mong manh. Bẩm báo Tây Vương mẫu, trong Tây Côn Luân còn rất nhiều nữ tiên bị sát hại. Một nữ tiên dưới trướng bà bẩm báo. Tây Vương mẫu toàn thân run rẩy. Tuy bà đã ẩn cư ở Tây Côn Luân nhiều năm, thậm chí đã không còn coi trọng thân phận nữ tiên chi thủ này nữa, ở Tây Côn Luân, bà chỉ coi những nữ tiên này là người nhà của mình. Mà bây giờ, có người dám ra tay với người nhà của bà, chẳng lẽ thật sự cho rằng bà tu hành nhiều năm như vậy đều uổng phí sao? Truyền lệnh cho ta, điều tra toàn bộ Tây Côn Luân, tất cả những người khả nghi đều bắt lại, tất cả người ngoài đến đều bắt lại. Nhất định phải khiến hung thủ trả giá. Tây Vương mẫu đã nhiều năm không tức giận như vậy. Theo mệnh lệnh của bà truyền xuống, toàn bộ Tây Côn Luân đã loạn thành đoàn. Vô số tu sĩ bị bắt, rất nhiều tu sĩ đến đây đều là vì tìm kiếm bạn đời. Vì Tây Côn Luân có nhiều nữ tiên, được xưng là nơi có nhiều nữ tiên nhất Hồng Hoang, nơi này cũng là nơi tìm đạo lữ tốt nhất. Tây Vương mẫu ngồi trong Vương mẫu cung, bà nhìn nhóm tu sĩ bên dưới, hôm nay có người đến Tây Côn Luân ta gây rối, tàn nhẫn sát hại nhiều nữ tu Tây Côn Luân ta, thật sự là hung ác, ghê tởm, thật sự khiến người ta phẫn nộ. Ai biết hung thủ là ai, có thể nói ra, bổn tọa nhất định trọng thưởng. Nhóm nam tu bên dưới nhìn nhau, trong đó có một người đứng ra, bẩm báo Tây Vương mẫu, ta biết một người rất khả nghi, chỉ là người này tu vi khá cao, nếu ta nói ra, sợ hắn chạy mất. Xin cho ta bẩm báo riêng. Tây Vương mẫu nhìn người trước mặt, người này là một kẻ kỳ lạ trong số những người tu hành. Hắn đến Tây Côn Luân không lâu, tên là Trương Thanh Vân. Nhưng tu vi của hắn tiến triển rất nhanh, khi hắn đến Tây Côn Luân, tu vi chỉ là đại thừa kỳ, trong Hồng Hoang không tính là cao. Nhưng hắn chỉ trong 30 ngày, đã từ đại thừa kỳ nhanh chóng tiến giai đến thực lực Thái Ất Kim Tiên. Rất nhiều người đều xưng hắn là thiên tài tu luyện, có thể so sánh với người có thể thành thánh trong tương lai. Được, Trương Thanh Vân, ngươi vào đi. Tây Vương mẫu mời hắn vào. Nói đi, rốt cuộc là ai đến Côn Luân ta gây án? Trương Thanh Vân gật đầu, nói rồi hắn lấy ra một quyển kinh thư, đây là một quyển kinh thư mà ta có được từ trong tay một tu sĩ. Nghe nói đây là thiên thư, bên trong ghi lại phương pháp thành thánh. Nghe thấy hai chữ thành thánh, Tây Vương mẫu trong lòng run lên, bà có chút kích động nhận lấy kinh thư. Bà sống nơm nớp lo sợ nhiều năm như vậy, thậm chí không tiếc nhường vị trí nữ tiên chi thủ, chẳng phải là vì muốn sống sót ở đây, hy vọng một ngày nào đó có cơ hội thành thánh sao? Chẳng lẽ đây chính là điều bà mong đợi bấy lâu nay? Bà mở kinh thư, cẩn thận đọc. Mỗi khi nhìn một chữ, bà đều cảm thấy quyển kinh thư này tuyệt đối là con đường thành thánh mà trời cao ban tặng cho bà. Bà say mê trong đó, không thể tự kiềm chế. Theo sự lĩnh ngộ của bà, tiên khí trên người bà dần dần thay đổi, vậy mà chậm rãi biến thành một loại khí đặc thù. Loại khí này có thể là tiên khí, cũng có thể là ma khí, cũng có thể là linh khí, không thể hình dung, không thể miêu tả. Ngay lúc này, bà đột nhiên cảm thấy phía sau có cảm giác ấm áp. Bà có chút mơ màng quay đầu lại, thấy Trương Thanh Vân đang sờ lên đỉnh đầu bà. Ánh mắt hắn đen kịt, như muôn ngàn vì sao, lại như chứa đựng cả một vũ trụ. Một giọng nói trầm thấp vang lên bên tai bà, "Hôm nay, ta sẽ dung hợp làm một thể với ngươi. Ta sẽ mang theo tu vi Đại La Kim Tiên của ngươi, thành tựu đỉnh cao tu hành." Theo giọng nói vang lên, Tây Vương mẫu bừng tỉnh. Lúc này, bà rõ ràng cảm nhận được một cỗ hấp lực đang không ngừng hấp thụ tiên khí trong cơ thể bà. Tây Vương mẫu hoảng sợ, bà gầm lên một tiếng, muốn dựa vào lực để thoát ra. Thế nhưng Trương Thanh Vân này tuy chỉ có thực lực Thái Ất Kim Tiên, nhưng không hiểu sao lại có thể dùng cỗ lực lượng đặc thù này trấn áp bà. Loại lực lượng này quá mức quỷ dị đến mức Tây Vương mẫu căn bản không có cách nào thoát ra. Ngay lúc này, Trương Thanh Vân đột nhiên cảm thấy phía sau xuất hiện một người. Người này xuất hiện bên cạnh hắn một cách vô thanh vô tức, khiến hắn vừa kinh hãi vừa cảm thấy bất an. Ai? Hắn đã nghiên cứu rất kỹ, giết nữ tu Côn Luân, gây sự chú ý của Tây Vương mẫu, sau đó đưa kinh thư đặc thù kia cho bà. Theo nghiên cứu của hắn, một người chưa từng tiếp xúc với kinh thư này nhất định sẽ bị quy tắc đặc thù bên trong kinh thư hấp dẫn, mà chỉ cần nhân lúc này khống chế Tây Vương mẫu, hắn lại có cơ hội một bước lên trời. Chỉ cần hấp thụ khí của Tây Vương mẫu, hắn là có thể đột phá Đại La Kim Tiên, đạt được chiến tích chưa từng có. Đáng tiếc, ý nghĩ của hắn thì hay, nhưng hắn không ngờ, hắn đã gây sự chú ý của Từ Phương, hoặc nói là bọn họ đã gây sự chú ý của Thiên Đạo Hồng Quân. Từ Phương và Hồng Quân đã sớm chú ý đến nơi này. Thì ra, từ khi hai người bọn họ giảng đạo, Hồng Hoang đã dấy lên một làn sóng tu luyện cuồng nhiệt. Mà trong làn sóng tu luyện cuồng nhiệt này, lại có một loại công pháp đặc thù cũng đang lưu hành. Không ai biết công pháp này từ đâu đến, nhưng hiệu quả tu luyện của nó còn tốt hơn hiệu quả giảng đạo của hai người bọn họ. Vì vậy, tốc độ lưu hành của công pháp này vượt xa tốc độ giảng đạo của hai người bọn họ. Nếu chỉ là tu vi mạnh thì cũng thôi, dù sao có phương pháp tốc thành này, ai còn nguyện ý khổ luyện. Bọn họ làm sao phát hiện ra công pháp này? Nói đến đây còn phải nói đến một mặt trái của một môn phái tu luyện ở Đông Thắng Thần Châu. Tại Đông Thắng Thần Châu, trong lãnh thổ của Đại Thanh Vương triều có một môn phái tu luyện tên là Thanh Sơn Tông. Môn phái này vốn rất bình thường, không có gì đặc biệt. Công pháp tu luyện cũng là kế thừa từ xiển giáo, chú trọng tu công đức trước,
sau đó mới tu tiên đạo. Trong số các tu sĩ chính phái cũng được coi là có tiếng tốt. Chính là một môn phái như vậy, trong một ngày bị tàn sát tận. Sau khi nhận được lệnh cầu cứu của môn phái, ba đại tông môn đỉnh cấp xung quanh là Hỗn Thiên Điện, Minh Cổ Tông, Di Lặc Miếu phái người đến xem xét. Kết quả lại rất kỳ lạ. Theo kết quả điều tra lúc đó, sự diệt vong của môn phái này là do tự giết lẫn nhau. Bọn họ dường như vì tranh giành thứ gì đó mà tàn sát lẫn nhau, kết quả dẫn đến sự diệt vong của môn phái. Mà điều kỳ lạ nhất là, tất cả đệ tử, trưởng lão, thậm chí cả trưởng môn của môn phái sau khi chết đều không còn pháp lực, giống như bị một loại công pháp ma đạo nào đó hấp thụ công lực vậy. Tình huống kỳ lạ như vậy, ở Hồng Hoang cũng chưa từng nghe thấy. Phương pháp hấp thụ công lực của người khác cũng không phải là không có, nhưng loại công pháp này đa phần đều vì hấp thụ công lực hỗn loạn mà phản tác dụng, khiến tu vi của bản thân bị giảm xuống, thậm chí vì công lực hỗn loạn mà tự bạo. Cho nên ở Hồng Hoang, loại công pháp này đều bị căm ghét, hại người lại không lợi mình, tự nhiên không thể truyền thừa xuống. Lâu dần, nó liền biến mất. Hơn nữa, có công pháp chính đạo tu luyện nhanh, hà tất phải dùng loại công pháp này. Đại Chu chủ quân sắc mặt nghiêm trọng, chuyện Đại Tần diệt tông, chư vị đã nghe nói chưa? Đại Kim chủ quân sắc mặt xanh mét, chúng ta đều đã biết. Hiện tại có thể khẳng định, phía sau chuyện này chắc chắn có yêu nhân giở trò. Nếu không khống chế, chúng ta cũng sẽ gặp nạn. Nếu thực lực tông môn biến mất, chúng ta lấy gì để bảo vệ quốc gia? Sau Đại Tần, chính là Đại Kim bị diệt tông, bọn họ cũng là người lo lắng nhất. Đại Tần chủ quân lúc này mở miệng, mọi người đều có mục đích giống nhau, lần này hy vọng mọi người đồng tâm hiệp lực, nhất định phải bắt được kẻ gây ra tội ác này. Nói đến đây, theo điều tra của chúng ta, cũng đã có một chút tiến triển. Các chủ quân gật đầu, Tần Vương đừng vòng vo nữa, có chuyện gì thì cứ nói thẳng. Đại Tần chủ quân cũng không dài dòng nữa, mối thù này nhất định phải báo, chư vị có phát hiện không, trong những tông môn bị diệt này, dường như có một bàn tay vô hình đang thao túng. Trong rất nhiều tông môn đều xuất hiện kẻ phản bội. Những kẻ phản bội này, không ngoại lệ, sau khi diệt tông môn của mình, đều trốn vào Hồng Hoang. Tuy bọn họ làm rất bí mật, thậm chí còn làm rất nhiều việc che giấu, bố trí rất nhiều mê trận, nhưng theo những chuyện này ngày càng nhiều, tổ điều tra bí mật của ta vẫn phát hiện ra rất nhiều chứng cứ, chứng minh những kẻ sống sót đó chính là thủ phạm. Các chủ quân của các quốc gia đều gật đầu, chuyện này bọn họ sao có thể không biết, bọn họ cũng không phải kẻ ngốc. Đại Tần xảy ra chuyện như vậy, bọn họ cũng rất quan tâm, nhất là ba đại tông môn đỉnh cấp của Đại Tần bị diệt một cách khó hiểu, làm sao có thể không khiến bọn họ coi trọng. Mỗi tông môn sau khi bị diệt, đều có một người sống sót. Bất kể người này làm gì, bất kể thực lực của người này như thế nào, chung quy vẫn có người sống sót. Một hai người thì không có gì lạ, nhưng mỗi tông môn bị diệt đều giống nhau, vậy thì những người sống sót này chính là đối tượng tình nghi lớn nhất. Nếu đã như vậy, chúng ta các quốc gia hợp tác, nhất định phải bắt hết những người này lại. Bất kể bọn họ nói gì, làm gì, đều không được bị bọn họ mê hoặc. Bắt lại, tra tấn trước rồi hãy nói. Các chủ quân cùng nhau quyết định. Vì vậy, Đại Tần chủ quân phái quân tinh nhuệ bắt đầu truy bắt những người sống sót này. Các chủ quân của các quốc gia cũng đều phái quân đội chủ lực, những người này gần như là tử sĩ, sẽ không bị dụ dỗ. Theo số người được phái đi ngày càng nhiều, cuối cùng vẫn bắt được rất nhiều kẻ bỏ trốn. Chỉ là có chút kỳ lạ, những kẻ bỏ trốn này chỉ cần bị bắt, bọn họ sẽ giống như bị nguyền rủa, chỉ cần hỏi đến lúc mấu chốt nhất định sẽ chết bất đắc kỳ tử. Tình huống kỳ lạ như vậy khiến các chủ quân đều tức giận, nhưng bọn họ có thể làm gì? Bọn họ không biết siêu hồn, cũng không biết tiên pháp, dù là dùng uy áp của đế vương cũng không thể ép bọn họ mở miệng. Tình huống kỳ lạ như vậy, bọn họ chỉ có thể cầu trời, báo cáo lên thiên đình. Mỗi quốc gia đều có Khâm Thiên Giám, chuyên giao tiếp với thiên đình. Khi các quốc gia báo cáo chuyện này lên thiên đình, Hạo Thiên lập tức nổi giận. Kẻ đứng sau màn này hết lần này đến lần khác khiêu khích hắn, đây quả thực là không coi thiên đình ra gì. Hơn nữa, những việc hắn làm gần như là chặt đứt gốc rễ của người khác. Nếu người tu hành ở hạ giới Hồng Hoang đều chết hết, vậy thì gốc rễ của Hồng Hoang sẽ bị chặt đứt, rồi sẽ có một ngày Hồng Hoang sẽ vì vậy mà hủy diệt. Chuyện đáng sợ như vậy, Hạo Thiên làm sao có thể để nó xảy ra? Hắn phái người xuống điều tra chuyện này, kết quả điều tra vẫn giống như trước, bất kỳ trận pháp truy tìm nào, bất kỳ pháp thuật nhìn thấy tương lai nào, đều mơ hồ, bị một loại lực lượng nào đó che khuất. Như vậy có thể khẳng định, kẻ đứng sau màn nhất định rất mạnh. Hắn biết chuyện này đã vượt khỏi tầm kiểm soát của mình. Hạo Thiên bất lực, vẫn phải nhờ đạo tổ ra tay. Hắn đến Tử Tiêu cung, báo cáo chuyện này cho đạo tổ. Hồng Quân lão tổ nói, nếu việc này không được xử lý, e rằng sẽ tổn hại đến căn cơ của Hồng Hoang. Đang lúc các vị thánh nhân bàn bạc, một trận hỗn loạn bắt đầu lan rộng khắp Hồng Hoang. Trong ba giới, Nguyên Sát đang hài lòng ngắm nhìn kiệt tác của mình. Ma Tổ La Hầu thán phục, quả không hổ danh Nguyên Sát đạo huynh, chỉ một chiêu đã khiến Hồng Hoang đảo điên. Nguyên Sát cười lớn đắc ý, chuyện nhỏ. Hồng Quân lão tổ chỉ là kẻ cơ hội, nếu không nhờ thiên đạo nâng đỡ, hắn làm sao thành thánh? Với tư chất của hắn, càng không thể trở thành cường giả hỗn nguyên. Hắn làm sao biết được thứ đáng sợ nhất trên đời này chính là lòng người. Chỉ cần chúng ta khiến Hồng Hoang đại loạn,
Dù là Hồng Quân, ta cũng có thể tự tay tiêu diệt hắn. 1 năm không được thì 2 năm, ta sống lâu, có thể mài chết chúng. Dương Mi đại tiên chau mày, theo ta được biết, Hồng Quân tuy dễ đối phó nhưng Từ Phương Thánh Tôn lại là nhân vật khó chơi. Năm xưa ta từng tiếp xúc với hắn, Ma Tổ La Hầu hẳn cũng biết, ta không phải đối thủ của hắn. Mọi người gật đầu, ngay cả Nguyên Sát thần bí cũng lên tiếng, phải thừa nhận, Từ Phương Thánh Tôn quả là đối thủ đáng gờm. Không nói đến thực lực, sự cảnh giác của hắn rất cao. Ta phái vài tên do thám cũng không thể xâm nhập cảnh cương lĩnh. Những quân cờ của ta cũng không tên nào cắm rễ được ở đó. Chung quy là do hắn bố trí cảnh cương lĩnh như thùng sắt, chỉ cần có chút dấu hiệu bất thường, hắn sẽ lập tức dập tắt. Đúng vậy, thủ đoạn của hắn đã được thử nghiệm ở cảnh cương lĩnh nhưng không gây ra sóng gió gì. Ngược lại, ở Hồng Hoang, đặc biệt là Đông Thắng Thần Châu lại tiến triển rất thuận lợi. Nếu cho hắn thêm thời gian, e rằng ngay cả vài đại quốc cũng bị hắn tiêu diệt, hay nói đúng hơn là bị lòng người hiểm ác hủy hoại. Tại Đông Thắng Thần Châu, quốc chủ Đại Tần đến kim điện của quốc chủ Đại Kim. Ngộ Cổ Thuật, ngươi mời ta đến đây có việc gì? Ta có một quyển kinh thư ghi chép một loại công pháp đặc thù. Ta cho rằng nó chính là nguyên nhân của tai họa lần này. Kim Vương đưa kinh thư cho Tần Vương. Vừa nhìn thấy quyển kinh thư, Tần Vương lập tức chìm đắm không thể tự thoát ra. Thiên thư, trong này ghi chép bí quyết trường sinh bất lão sao? Trời ạ, nếu thật sự như vậy, ta chẳng phải sẽ vô địch sao? Đại Tần ta không nói gì khác, chính là người Đông, nếu ai cũng tu luyện công pháp này. Tần Vương không hề chú ý Kim Vương đã đứng sau lưng mình. Kim Vương sờ lên đầu Tần Vương. 3 ngày sau, Đại Kim phát động chiến tranh diệt quốc với Đại Tần. Cuộc chiến diễn ra chớp nhoáng. Đại Kim tập hợp sức mạnh tông môn, một trận tiêu diệt toàn bộ tông môn Đại Tần. Tần Vương sau khi đến Đại Kim thì mất tích. Đại Tần không có người dẫn dắt, chỉ dựa vào vài vị đại tướng, bị Đại Kim đánh cho tan tác. Bất đắc dĩ, họ chỉ còn cách ôm tiểu vương tử chạy sang Đại Đường. Cuộc chiến này chấn động toàn bộ Đông Thắng Thần Châu. Đã gần ngàn năm nay, cục diện cân bằng giữa các quốc gia được duy trì. Không một quốc gia nào dám phát động chiến tranh diệt quốc. Tất cả là vì thiên tử do thiên đình chỉ định. Dù có diệt được quốc gia đó, chỉ cần thiên đình nhúng tay, cuối cùng kẻ gặp họa có thể là chính mình. Thiện khai sát giới, diệt quốc đồ tốt là điều thiên đình cấm kỵ nhất. Tuy nhiên, Kim Vương lại không hề trực tiếp ra tay. Vài quốc gia khác chỉ biết cảnh giác phòng thủ biên cương, không dám có chút động tĩnh nào, sợ bị diệt vong. Sau khi diệt Đại Tần, Kim Vương ra lệnh, từ hôm nay, Đại Kim bế quan tỏa cảng, không giao lưu với bên ngoài, cả nước cùng tu tiên đạo. Nhân tộc đương có nhân vương, sao có thể dựa vào thiên đình phong thường. Lời nói của hắn vô cùng bá đạo, hành động cũng khó lường. Biến động của Đại Kim tự nhiên kinh động đến thiên đình. Nhưng lúc này, Hạo Thiên đang ở Tử Tiêu cung chưa trở về. Bất đắc dĩ, Vương Mẫu nương nương chỉ đành phái người xuống hỏi tội Kim Vương. Vị tiên nhân đến Kim Vương cung, gặp Kim Vương liền chất vấn, ngươi chẳng lẽ muốn chống lại thiên đình, muốn bị thiên lôi đánh sao? Trước kia, nhân tộc rất sợ thiên lôi, vì đó là hình phạt của thiên đình, đại diện cho cơn thịnh nộ của trời. Kim Vương lại cười lớn, thứ sâu kiến, từ hôm nay, ta là nhân vương, là nhân hoàng. Còn các ngươi, sớm muộn cũng là thức ăn trong miệng ta. Nói xong, hắn vung tay ra hiệu, bắt lấy. Hôm nay ta sẽ dùng hắn làm bữa tối. Một đám tướng sĩ xông vào bắt giữ tiên nhân. Tiên nhân sững người, rồi cười lớn, lũ sâu kiến ngu xuẩn. Chẳng lẽ các ngươi nghĩ phàm nhân như các ngươi có thể làm gì được ta, một vị tiên nhân sao? Hắn rút trường kiếm, tiên kiếm bay ra, hướng về phía các tướng sĩ. Nhưng hắn không ngờ, những tướng sĩ này đều có thần thông bất phàm, đều có thực lực thiên tiên. Họ khống chế trường kiếm, ngược lại đâm tiên nhân xuống đất. Kẻ ngu xuẩn là ngươi mới đúng. Vị tướng lĩnh dẫn đầu khinh thường nhổ một bãi nước bọt. Đại Kim đã thay đổi hoàn toàn. Cho dù là tướng sĩ, đại thần hay hoàng tộc, ai ai cũng có thực lực cường đại, đều là tiên nhân. Điều này khiến họ trở nên vô cùng ngạo mạn. Kim Vương cũng không nuốt lời, thực sự hút tiên nhân kia thành khô, biến thành một xác ướp. Phụ vương, hành động này đồng nghĩa với việc khai chiến với thiên đình. Tiếp theo chúng ta phải làm sao? Kim Vương cười lớn, không nghe giảo hoạt như hổ, nhát gan như thỏ sao? Từ nay về sau, chúng ta sẽ đóng vai thỏ. Chỉ cần tiêu diệt được đợt tiên binh đầu tiên của thiên giới, Hồng Hoang sẽ không còn ai là đối thủ của ta. Hắn có sự tự tin này, chỉ cần tiêu hóa hết tiên nhân, chỉ cần 10 vạn tiên quân, hắn sẽ có thực lực thánh nhân. Trong minh minh chi chung, có một vị cường giả đã nói với hắn như vậy. Hắn tin đó là sự thật, bởi vì thực lực hiện tại của hắn đã gần đạt đến Thái Ất Kim Tiên, chỉ còn một bước nữa là đến Đại La Kim Tiên. Nếu hỏi tại sao hắn mạnh như vậy, đó là vì hắn đã một mình hấp thụ gần hết cường giả của hai nước Đại Tần và Đại Kim. Trên Lăng Tiêu Bảo Điện, Thái Bạch Kim Tinh run rẩy bẩm báo, vị tiên nhân mà Vương Mẫu nương nương phái đi đã bị giết, ngay cả hồn phách cũng không thoát được. Kẻ hạ giới đã phát điên rồi. Vương Mẫu nương nương cau mày, sao có thể như vậy? Những phàm nhân đó có thực lực gì mà có thể giết tiên nhân? Thái Bạch Kim Tinh lắc đầu, không biết. Hiện giờ toàn bộ Đại Kim bị màn sương mù dày đặc bao phủ, dùng thiên lý nhãn, Thuận Phong Nhĩ cũng không dò la được tin tức gì.
Càng kỳ lạ hơn là pháp thuật của chúng ta căn bản không thể đến được đại kim, đã bị một cường giả nào đó chặn lại. Trong chuyện này chắc chắn có kẻ mạnh hơn cả thánh nhân nhúng tay. Vương mẫu nương nương gật đầu, việc này kỳ lạ, phải đợi Ngọc Đế trở về rồi tính. Ta là nữ nhân, không được can thiệp chính sự, không có quyền điều khiển thiên binh. Thiên đình không hề yên ổn. Khi Bắc Cực Tử Vi đại đế biết thiên đình bị xúc phạm mà không dám ra tay, lập tức cảm thấy đây là cơ hội tốt để đánh vào uy tín của Hạo Thiên. Hắn không xuất binh, chúng ta xuất binh, lệnh cho Thiên Hà Nguyên Soái dẫn 8.000 thiên binh xuất chinh tiêu diệt đại kim, lấy đó làm răn đe. Thánh chỉ của Bắc Cực Tử Vi đại đế ban xuống, đại quân xuất động, không ai dám trái lệnh. Khi Thiên Hà Nguyên Soái dẫn 8.000 thiên binh đến đại kim, phát hiện cả nước đại kim lại đang yên vị trong đại điện, chờ đợi thiên đình xử lý. Điều này khiến Thiên Hà Nguyên Soái mừng rỡ, đạp phá thiết hải vô mịch sử, đắc lai toàn bất phí công phu. Các ngươi vì sao giết tiên nhân? Chẳng lẽ muốn tạo phản? Kim Vương kêu oan, oan uổng. Thượng tiên hãy nghe ta nói. Thiên Hà Nguyên Soái lạnh lùng nhìn hắn. Thiên Hà Nguyên Soái gọi Kim Vương ra một góc. Kim Vương lại dùng chiêu cũ, lấy ra một quyển kinh thư đưa cho Thiên Hà Nguyên Soái. Trên đó ghi chép công pháp tăng cường thực lực, đơn giản hiệu quả, khiến người ta say mê. Đường đường là Thiên Hà Nguyên Soái, một đại la kim tiên, cứ thế bị một vị nhân vương hút thành xác khô. Hành động của Kim Vương tự nhiên khiến các tiên nhân khác chú ý, nhưng họ không ngờ phàm nhân nho nhỏ lại dám phản công tiên giới. Bất ngờ không kịp đề phòng, đại quân đại kim bao vây đại quân tiên nhân. Đại quân đại kim khí thế ngút trời, lại có Kim Vương dẫn đầu, thực lực đột phá đại la kim tiên. Ngược lại, bên phía tiên nhân tuy đông nhưng không có người chỉ huy thống nhất, người thì hăng hái chiến đấu, kẻ thì nhút nhát muốn chạy trốn. Nhân tâm bất nhất trực tiếp khiến đại quân tiên nhân tan vỡ. Quân đại kim không giết các tiên nhân này mà giam giữ họ lại. Cảnh tượng này khiến những tiên nhân không thể chạy thoát đành đầu hàng, đã không chết thì chạy làm gì. Tất nhiên, chủ yếu là vì họ không thể chạy thoát. 8.000 tiên binh bị bắt giữ một nửa. Kim Vương cười lớn, tối nay mở tiệc, ta muốn đột phá chuẩn thánh. Cho dù là Bắc Cực Tử Vi đại đế đang theo dõi hay thiên đình cũng đều kinh hãi. Sao có thể như vậy? Một thái ất kim tiên nhỏ bé làm sao có thể chế ngự được Thiên Hà Nguyên Soái là đại la kim tiên, hơn nữa lại không hề có sức phản kháng, bị giết trong nháy mắt. Vấn đề chắc chắn nằm ở quyển kinh thư đó. Sau khi Thiên Hà Nguyên Soái nhìn thấy quyển kinh thư, dường như đã bị mê hoặc. Đáng ghét, mất đi một đại tướng, lũ nhân tộc nhỏ bé, thật đáng chết. Trên thiên đình, Vương mẫu nương nương chau mày. Tuy quân đội của Tử Vi đại đế thảm bại, lẽ ra bà nên vui mừng, dù sao hắn ta luôn tranh giành quyền lực với Hạo Thiên Ngọc Đế. Nhưng dù sao cũng là thế lực của thiên đình, nếu chuyện này bị người khác biết, thiên đình sẽ mất mặt. Các vị, phải làm sao bây giờ? Hạo Thiên không có ở đây, chỉ còn cách cầu cứu các vị tiên gia. Vương mẫu nương nương liếc nhìn Thái thượng lão quân. Người này là một trong 3 hóa thân của thánh nhân, hắn ở đây cũng như thánh nhân đích thân đến. Thái thượng lão quân như hiểu ý Vương mẫu nương nương. Hắn bước lên, nhìn bà rồi bẩm báo, bẩm nương nương, việc này thánh nhân đã biết, đang ở Tử Tiêu cung bàn bạc. Nhưng đằng sau chuyện này nhất định có kẻ mạnh hơn. Những nhân tộc đó không đáng lo, quan trọng là phải tra ra kẻ đứng sau. Nếu không tìm ra chân tướng, e rằng việc này khó mà giải quyết. Vương mẫu nương nương gật đầu, nếu thánh nhân đã biết, chắc hẳn đã có manh mối. Không biết cần chúng ta phối hợp như thế nào? Thái thượng lão quân im lặng. Thánh nhân quả thực đã biết, chỉ là hiện giờ Tử Tiêu cung đang rối loạn. Hồng Quân lão tổ đích thân ra tay cũng không tìm thấy sơ hở nào, căn bản không tra ra được nguồn gốc của những thế lực này. Đúng lúc các thánh nhân đang thúc thủ vô sách, từ phương đến Tử Tiêu cung. Đạo tổ đang lo lắng chuyện nhân tộc tông môn bị diệt sao? Hồng Quân lão tổ sáng mắt lên, Thánh tôn, chẳng lẽ ngươi có manh mối? Từ phương gật đầu, đúng vậy. Những kẻ này không chỉ gây rối ở Hồng Hoang mà còn lén lút truyền vào cảnh cương lĩnh, muốn dùng cách này phá hoại sự yên ổn của ta. Nhưng ta đã sớm chú ý đến chúng nên không để chúng lan rộng. Nếu ta đoán không nhầm, việc này nhất định có liên quan đến ma giới. Nếu muốn giải quyết việc này, phải bắt được kẻ dị loại đầu tiên kia. Hồng Quân lão tổ gật đầu, xem ra Thánh tôn đã điều tra rõ ràng. Nếu vậy, các thánh nhân ở đây đều nghe theo điều động của Thánh tôn. Thánh tôn cứ việc phân phó. Từ phương gật đầu, ta đến đây quả thực là thiếu người. Vậy mời các vị thánh nhân đến các đế quốc nhân tộc điều tra những kẻ tu luyện công pháp đặc thù. Loại công pháp này sau khi tu luyện, linh khí trong cơ thể sẽ biến dị, dưới thánh nhân khó mà phát hiện. Vì vậy chỉ có thể làm phiền các vị thánh nhân. Đạo tổ cũng đừng nhàn rỗi, chúng ta cùng đi tìm kẻ chủ mưu. Nếu ta đoán không nhầm, chỉ cần tìm được kẻ dị loại quan trọng kia, việc này mới có thể giải quyết triệt để. Hồng Quân gật đầu, được. Vậy làm phiền Thánh tôn. Chuẩn đề, tiếp dẫn, Tam Thanh, Nữ Oa đều gật đầu, chúng ta sẽ đến nhân tộc điều tra dị loại. Từ phương dặn dò, nhớ kỹ, nếu có ai dâng lên chân kinh, nhất định phải cẩn thận. Trong đó hẳn là có ảo trận hoặc là lực lượng đặc thù nào đó, có thể tạm thời ảnh hưởng đến thần trí. Đạo đức Thiên tôn kinh ngạc hỏi, ngay cả thánh nhân chúng ta cũng có thể trúng chiêu sao? Từ phương gật đầu, e là vậy. Thánh nhân cũng không thể chống đỡ. Hồng Quân lão tổ chau mày, nếu vậy,
đây có thể là điềm báo của đại kiếp. Ba kẻ đó cuối cùng cũng ra tay rồi. Từ Phương mỉm cười, không sao, lấy tĩnh chế động là được. Hồng Quân dưới sự dẫn đường của Từ Phương cùng đến núi Côn Lôn, vừa lúc gặp phải chuyện của Trương Thanh Sơn và Tây Vương Mẫu. Nói đến Trương Thanh Sơn, hắn cũng coi như là một huyền thoại, có thể một mình khiến cả Hồng Hoang đảo điên, ngay cả thánh nhân cũng phải xuất động, thậm chí có thể nói là toàn bộ xuất động. Hắn cũng có thể tự hào. Trước khi Tây Vương Mẫu xuất thế, Hồng Quân lão tổ đã khống chế Trương Thanh Sơn. Hắn chính là kẻ chủ mưu. Từ Phương gật đầu, hắn là chìa khóa để chân kinh khống chế toàn bộ Hồng Hoang. Đúng không, Nguyên Sát tôn giả? Từ Phương nhìn về phía hư không. Nơi đó trông như không có ai, hắn như đang nói với không khí. Nhưng dù là Hồng Quân lão tổ hay Tây Vương Mẫu đều biết, ở đó chắc chắn có một cường giả đỉnh cấp. Đáng tiếc, phàm nhân chung quy vẫn là phàm nhân. Lợi ích che mờ mắt họ, tu vi quyết định lựa chọn của họ. Nếu hắn nghe theo chỉ dẫn của ta, hiện giờ toàn bộ Hồng Hoang đã là vật trong túi của ta rồi. Hắn quá nhút nhát, lại mù quáng vô tri, thấy lợi nhỏ mà quên nghĩa lớn. Nhân vật như vậy không thể gánh vác trọng trách. Hình bóng của ba người Nguyên Sát hiện ra trong hư không. Nhìn dáng vẻ mờ ảo của họ, rõ ràng chỉ là hư ảnh, không phải chân thân. Nhưng dù vậy, Hồng Quân vẫn nghiêm mặt. Thủ đoạn của Nguyên Sát quả nhiên không tầm thường, lại có thể che giấu được sự dò xét của họ. Quan trọng nhất là, ba người này đã lộ diện, e rằng sẽ không tiếp tục ẩn nấp nữa. Từ Phương cười lạnh, biết hắn không thể gánh vác trọng trách mà còn thả hắn ra. Ngươi chỉ muốn đánh lạc hướng chúng ta mà thôi. Nếu ta đoán không nhầm, các vị thánh nhân e rằng đã bị vây khốn rồi. Trong thời gian dài như vậy, các ngươi hẳn đã chuẩn bị không ít quân đội ma tộc. Chỉ là không biết quân đội ma tộc của ngươi hiện giờ đã đạt đến trình độ nào rồi. Nguyên Sát cười khẩy, ngươi muốn biết sao? Vậy thì đi xem đi. Sẽ có bất ngờ đang chờ ngươi đấy. Từ Phương sững người. Hồng Quân lắc đầu, ta không sợ nhất chính là bất ngờ. Nhưng rõ ràng, dù ngươi làm gì cũng không thể khiến ta bất ngờ. Biết tại sao không? Lần này đến lượt Nguyên Sát sững sờ, tại sao? Từ Phương hừ lạnh, bởi vì trong mắt ta, ba ngươi chỉ là rác rưởi. Với thực lực của ta, không ai ở Hồng Hoang là đối thủ của ta. Ta có thể trấn áp tất cả. Lời Từ Phương vừa dứt, sắc mặt ba người tái mét. Họ làm sao không biết thực lực của Từ Phương? Tuy chưa chính thức giao thủ, nhưng dù là từ tin tức hay vài lần gặp mặt, thực lực của họ vẫn kém hơn Từ Phương. Tốt, ngươi giỏi. Vậy thì ngươi cứ chờ xem. Ta muốn xem, đối mặt với nguy cơ như vậy, ngươi còn có thể làm gì? Nguyên Sát tức đến run người. Hắn chưa từng nghĩ có người lại ngạo mạn như vậy. Nếu không phải hiện giờ chỉ là hư ảnh, hắn đã xông lên liều mạng với Từ Phương. Là cường giả Hỗn Nguyên đỉnh cấp, hắn cũng có sự kiêu ngạo của Hỗn Nguyên, bị sỉ nhục như vậy, nếu hắn còn nhịn được thì hắn không phải là Nguyên Sát. Hình ảnh của ba người dần biến mất. Trong ma giới, Nguyên Sát giận tím mặt, Tây Phương Thánh Tôn ức hiếp người quá đáng. Ta muốn phát động toàn diện chiến tranh, ta muốn hắn phải trả giá, ta muốn san bằng cảnh cương lĩnh. Ma Tổ La Hầu và Dương Mi Đại Tiên cũng gật đầu, Nguyên Sát đạo hữu nói đúng. Chúng ta đã chuẩn bị gần xong rồi. Lần này tuyệt đối không thể để hắn ta kiêu ngạo như vậy nữa. Tốt, lần này chúng ta ba người cùng ra tay. Ma Tổ La Hầu, ngươi dẫn một đội ma thánh, ma vương đến Hắc Phong Lâm. Chờ ta giao chiến với Từ Phương Thánh Tôn, các ngươi hãy dẫn ma vương quân giết ra. Đừng quan tâm đến chúng ta, chỉ cần phá hoại là được. Dương Mi đạo hữu, ngươi cùng ta, hai người chúng ta ngăn chặn Hồng Quân lão tổ và Từ Phương Thánh Tôn. Ta không tin hắn có 3 đầu 6 tay, còn có thể phái người đối phó với ma tổ. Dù sao họ cũng là cường giả Hỗn Nguyên. Trong Hồng Hoang, ngoài những kẻ cùng cấp, không ai là đối thủ của họ. 2 đánh 2, ngăn chặn Từ Phương Thánh Tôn và Hồng Quân lão tổ. Một người còn lại phá hoại Hồng Hoang. Tin rằng dưới sự áp chế của đại quân ma tộc, Hồng Hoang tuyệt đối không ai có thể địch lại. Hơn nữa, Nguyên Sát cũng cảm thấy họ chưa từng thực sự giao thủ, hắn không cho rằng mình kém hơn Từ Phương Thánh Tôn. Cổng ma giới nhanh chóng tập trung vô số ma vương, ma thánh. Số lượng khủng khiếp này khiến tất cả mọi người run sợ. Tuy chúng đều là ma thánh của ma giới, bẩm sinh đã yếu hơn thánh nhân rất nhiều, nhưng lại mạnh hơn chuẩn thánh đỉnh phong. Loại cường giả cấp bậc này, Hồng Hoang có được mấy người. Dù thế nào họ cũng không phải là đối thủ của ma tộc. Đây mới là chỗ dựa của Nguyên Sát. Ta đánh không lại ngươi thì sao? Ta dùng người đè chết ngươi. Tai họa khủng khiếp sắp ập đến, mà Hồng Hoang vẫn đang diễn ra một cuộc thanh tẩy lớn. Phải nói rằng thủ đoạn của Nguyên Sát vẫn có tác dụng nhất định. Toàn bộ Hồng Hoang đều đổ dồn sự chú ý vào quyển chân kinh đó. Tuy chân kinh dường như rất tà ác, nhưng nhiều người lại cho rằng đây là con đường tắt để đến đại đạo. Trong tình huống này, mọi người căn bản không nhận ra nguy hiểm đang đến gần. Trong cảnh cương lĩnh, yên tĩnh không một tiếng động. Từ Phương vẫn đang giảng đạo. Hắn rất có trách nhiệm với học trò của mình, hắn đang chỉ dẫn từng bước hành động của họ. Mỗi học trò đều là một vật thí nghiệm hoàn hảo, đây đều là con đường tốt nhất để hắn đi đến thân thể hoàn mỹ trong tương lai. Trong lòng hắn, Hỗn Nguyên không phải là điểm cuối, phía trên Hỗn Nguyên chắc chắn còn có cảnh giới cao hơn. Chỉ là dường như thế giới đã hạn chế nhận thức này,
Ngay cả trong lòng hắn cũng mơ hồ cảm thấy mình đã đạt đến đỉnh cao của thế giới, vị trí mạnh nhất. Như có tiếng nói với hắn, đã đến lúc nghỉ ngơi, hưởng thụ thế giới, hưởng thụ cuộc sống. Tam cung lục viện, cuộc sống đế vương, cưới vợ sinh con, sinh sôi nảy nở, dường như đó là cuộc sống tương lai của hắn. Nhưng điều này không đúng. Hắn theo bản năng cảm thấy ý thức này của mình đang bị khống chế. Vậy thì, đằng sau tất cả còn có quy tắc gì? Ai đang hạn chế họ? Ai đang dẫn dắt họ? Tại sao lại đặt ra trở ngại này? Tại sao lại cố ý dẫn dắt họ dừng tu luyện? Hắn có hệ thống. Hệ thống này là sản phẩm của sinh vật cấp cao hơn. Hắn có thể lợi dụng hệ thống này để mạnh lên. Tương tự, cũng có người có thể lợi dụng hệ thống này để giải quyết hắn. Hơn nữa, hắn rốt cuộc là nhân vật như thế nào? Là vật thí nghiệm hay là con cờ của ai đó? Tất cả đều là ẩn số. Hắn cần phải làm rõ. Đã đi đến bước này, dừng lại chẳng phải quá đáng tiếc sao? Vì vậy, hắn vẫn luôn cố gắng tạo ra thân thể hoàn mỹ. Tuy thân thể của hắn đã được hệ thống cải tạo, thuộc loại thiên phú cực cao, đã được khai phá rất tốt, nhưng hắn biết vẫn chưa đạt đến trình độ hoàn mỹ. Nếu vậy, hãy tiếp tục khai phá. Đột nhiên hắn cảm ứng được điều gì đó. Hắn cau mày, nhìn về phương Nam. Ở hướng đó, có một nhóm người đang hành động. Hành động nhanh như vậy sao? Họ vừa mới gặp mặt, vừa mới giải quyết hậu chiêu của tên đó, còn chưa dọn dẹp xong, đám người kia đã hành động rồi. Thật sự là sốt ruột. Từ Phương có chút bất đắc dĩ, bài giảng hôm nay đến đây kết thúc. Tai họa đã ập đến. Tu Bồ Đề, ngươi chuẩn bị đột phá thánh nhân. Chuyện tai họa tạm thời giao cho Hồng Quân lão tổ bọn họ xử lý. Tu Bồ Đề kích động bước lên, nhưng Từ Phương lắc đầu ngắt lời hắn, không có nhưng nhị gì cả. Ta bảo ngươi đột phá, đó là vì ngươi đã đến lúc đột phá. Yên tâm, có ta hộ pháp cho ngươi, mọi chuyện sẽ bình an vô sự. Lời của Từ Phương như viên thuốc an thần cho mọi người. Có Từ Phương Thánh Tôn ở đây, họ không còn sợ hãi. Trong cảnh cương lĩnh, Tu Bồ Đề bắt đầu đột phá thánh nhân cảnh. Hắn đi theo con đường công đức thành thánh. Dù sao cũng đã tu luyện ở Hồng Hoang rất lâu, bắt hắn tu luyện lại là không thể. Những năm này tích lũy được không ít công đức, hẳn là đủ để hắn đột phá. Đây cũng là lý do Từ Phương để hắn đột phá đầu tiên. Sau hắn, những đệ tử của hắn cơ bản đều lựa chọn chứng minh chính đạo, trực tiếp từ Đại La Kim Tiên đến Hỗn Nguyên Đại La, đi theo con đường giống hắn. Con đường này vừa nguy hiểm vừa gian nan, không dễ dàng đi được. Trong tình huống khẩn cấp như hiện nay, chỉ có thể để những người như Tu Bồ Đề đột phá trước. Đại đạo thủ đồ đồng quy, đều là vì hoàn thiện bản thân. Tu Bồ Đề ngũ thể đầu địa, tụ tập công đức, thiên đạo chứng giám. Ta là Tu Bồ Đề, tu hành ở Hồng Hoang vô số năm, cứu người vô số, tích lũy công đức viên mãn, nên chứng minh chính đạo thánh nhân, để toàn thiên đạo. Mấy vị thánh nhân năm xưa, chính đạo thánh nhân, trong đó nữ oa là người đầu tiên tích lũy công đức rồi mới thành thánh. Còn Chuẩn Đề, Tiếp Dẫn và Tam Thanh lại đi theo con đường tiên đoạt công đức, chính đạo thành thánh, tương tự như tiên mượn rồi sau đó trả lại công đức. Còn Tu Bồ Đề thì đã tích lũy vô số công đức, đã đạt đến viên mãn. Viên mãn là gì? Chính là công đức đã tích lũy đến mức đủ để thành thánh. Những người như hắn ở Hồng Hoang không ít, ví dụ như Hạo Thiên Thượng Đế, Vương Mẫu Nương Nương, ví dụ như Như Lai, đều đi theo con đường này. Con đường này vốn không thể đi được, dù sao thánh vị do thiên đạo đặt ra là có hạn. Nhưng từ khi thiên đạo biến mất, thành tựu Hồng Quân, thánh vị đã trở thành vị trí mà bất cứ ai cũng có thể đạt được, chỉ là mọi người không biết mà thôi. Tu Bồ Đề tụ tập công đức xong, thân thể bắt đầu hợp đạo. Hắn vốn là một đoạn cành trên cây Bồ Đề, bị Từ Phương bẻ xuống, tự sinh rễ. Hắn tu luyện chính là Bồ Đề đại đạo. Bồ Đề bổn vô thụ, minh kính diệt phi đài. Bổn lai vô nhất vật, hà xứ nhạ trần ai. Hắn dần dần hiểu rõ, hợp nhất với Bồ Đề đạo. Bồ Đề đạo giống như vô vi chi đạo, nhưng lại trong sạch hơn vô vi chi đạo. Hà xứ nhạ trần ai, khắp nơi đều là bụi trần, vậy thì hãy quét sạch bụi trần. Bồ Đề đạo có nộ mục kim cang đạo, cũng có vô vi chi đạo. Theo sự lĩnh ngộ của Tu Bồ Đề, đại đạo của hắn dần dần viên mãn, sau đó hợp nhất với thiên đạo. Theo sự hợp nhất của hắn, thân thể dần dần phân giải, biến mất khỏi Hồng Hoang. Cảnh tượng này khiến những người xung quanh kinh hãi, mọi người bàn tán xôn xao, chuyện gì vậy? Tu Bồ Đề tổ sư sao lại biến mất? Chẳng lẽ thất bại rồi? Sao Thánh Tôn lại không phản ứng gì? Chẳng lẽ Tu Bồ Đề tổ sư đột phá thành công rồi? Các ngươi xem kia là gì? Sau khi Tu Bồ Đề biến mất, xuất hiện là một cây Bồ Đề. Phía trước cây có một đài minh kính. Đây chính là Bồ Đề bổn tôn. Hôm nay ta, Tu Bồ Đề, hợp nhất với thiên đạo, trở thành thánh nhân. Ta sẽ tu công đức, tạo phúc cho Hồng Hoang, quét sạch bụi trần của Hồng Hoang, trả lại cho Hồng Hoang sự yên bình. Theo sự thành công đột phá của Tu Bồ Đề, Hồng Quân ở Tử Tiêu Cung biến sắc, khẽ thở dài, mở ra con đường này, chẳng khác nào thả ra ác ma trong lòng chúng sinh. Giọng nói của hắn vang lên trong lòng Từ Phương. Đây là hắn đang cảnh cáo Từ Phương. Từ Phương lại lắc đầu, quát lớn với Hồng Quân ở Tử Tiêu Cung, áp bức chỉ mang đến phản kháng. Làm sao có thể ngăn chặn nước lũ? Chỉ có sơ đạo mới là cách duy nhất. Ngươi luôn coi chúng sinh là lâu nghĩ, tự xưng là thiên đạo.
Chẳng lẽ ngươi không biết, thiên đạo cũng chỉ là một trong vô vàn đại đạo. Nhân đạo có phải là đại đạo không? Yêu đạo có phải là đại đạo không? Ma đạo có phải là đại đạo không? Quỷ đạo có phải là đại đạo không? Địa đạo có phải là đại đạo không? Câu hỏi của Từ Phương vang lên trong lòng Hồng Quân. Hồng Quân biến sắc, không thể phản bác. Trong lòng hắn cũng dấy lên một tia nghi hoặc. Thiên đạo là đại đạo, những thứ khác chẳng lẽ không phải là đại đạo sao? Nếu thiên đạo là đại đạo, tại sao nhân tộc lại có thể phản kháng thiên đạo? Tại sao địa phủ lại không thuộc sự quản lý của thiên đạo? Tại sao lại xuất hiện yêu giới, ma giới? Trong lòng hắn vẫn luôn có nghi hoặc này, chỉ là hắn không dám nghĩ, cũng không muốn nghĩ. Nếu thừa nhận điều này, chẳng phải là đang phủ nhận sự tồn tại của hắn. Hắn là cái gì? Đạo tổ. Hắn chỉ là cường giả đầu tiên nếm trải mà thôi. Lần này Từ Phương đã đánh vỡ tôn nghiêm của hắn. Hắn bị đánh cho tơi tả. Hồng Quân hít sâu một hơi, những gì Thánh Tôn nói, ta không biết đáp án. Nhưng ta sẽ đi tìm đáp án cuối cùng. Từ Phương gật đầu. Hắn có thể hỏi ra câu hỏi này, nhưng cũng không biết đáp án. Những nhân đạo, yêu đạo, ma đạo, thậm chí quỷ đạo, địa đạo mà hắn nói ra, cụ thể có hình thành đại đạo hay không, có thực sự tồn tại hay không, chính hắn cũng không có đáp án. Nhưng hắn khẳng định, tất cả những điều này chắc chắn có nguyên nhân. Bởi vì địa phủ thánh nhân, Bình Tâm Nương Nương, chính là một BUG lớn nhất. Lẽ ra bà chỉ là một thánh nhân của địa phủ, ngay cả địa phủ cũng không ra được, bà nên yếu hơn các thánh nhân khác rất nhiều. Nhưng thực tế, thực lực của bà vượt xa thánh nhân, ngang ngửa với Hồng Quân. Nếu không phải Hồng Quân đạt đến hỗn nguyên, tuyệt đối không thể vượt qua Bình Tâm Nương Nương. Điều này gián tiếp chứng minh một điều, đó là trong địa phủ có đạo của riêng nó, chỉ là Bình Tâm Nương Nương chưa hoàn thiện loại đạo này, khiến nó đạt đến mức hoàn mỹ, nên mới chưa hình thành đại đạo. Đồng thời cũng chứng minh một điều, đó là địa phủ chi đạo hoàn toàn khác với những đạo khác. Tục ngữ nói đại đạo tam thiên, cũng chỉ là nói ví von mà thôi. Tam thiên chỉ là những đại đạo cơ bản. 3.000 đại đạo cơ bản dung hợp với nhau, tạo thành rất nhiều đạo, các loại đạo lại dung hợp lẫn nhau, cuối cùng mới hình thành thiên đạo hiện tại. Hồng Quân cũng không rảnh để ý nhiều nữa. Tai họa hồng hoang đã ập đến, cổng ma giới đã tập trung vô số ma vương. Hồng Quân phái đệ tử ra, Thông Thiên giáo chủ bày ra Chu Tiên kiếm trận ở phía sau cổng. Chu Tiên tứ kiếm tự nhiên là mượn lại từ Từ Phương. Đối mặt với nhiều ma vương như vậy, Thông Thiên giáo chủ tuy mặt ngoài bình tĩnh, nhưng trong lòng lại vô cùng căng thẳng. Hắn không ngờ, ma giới lại âm thầm tạo ra nhiều ma vương như vậy. Nếu để chúng xông vào hồng hoang, quả thực là một tai họa. Không trách Hồng Quân lão tổ trực tiếp phái hắn ra, đây sẽ là một cuộc tàn sát lớn. Ma tổ La Hầu khinh thường, Hồng Quân ngây thơ. Chẳng lẽ hắn nghĩ một thánh nhân nhỏ bé có thể ngăn cản được đại quân ma giới này sao? Dù có Chu Tiên tứ kiếm thì sao? Vô Thiên, Hắc Vân, Tà Thần, 3 người các ngươi mang theo 2 ma thánh khôi lỗi đến hồng hoang, tạm thời đừng kinh động Hồng Quân, chỉ cần ngăn chặn Thông Thiên giáo chủ là được. Chu Tiên tứ kiếm tuy mạnh, nhưng cũng có sơ hở. Chúng ta chỉ cần phái ra 4 ma thánh, hắn cũng không phải đối thủ. Lúc này, ma tổ La Hầu nhìn về phía Dương Mi đại tiên. Dương Mi cũng gật đầu, Long Ma, chỉ cần bọn hắn ngăn cản được Thông Thiên giáo chủ, ngươi hãy nhân cơ hội dẫn ma vương quân xông vào hồng hoang. Nếu các thánh nhân khác ra tay, ngươi đừng lo, tự có người ứng phó. Thôn Hải Long Ma biến về hình dạng ban đầu, tuân lệnh chủ nhân. Nói đến hắn thật sự là vừa may vừa không may. Không may là mất đi chủ nhân ma tổ La Hầu, may mắn là được Dương Mi đại tiên coi trọng. Nhưng đồng thời cũng đắc tội với ma tổ La Hầu, được mất nhất thời cũng khó mà nói rõ. Nhưng trong lòng hắn vẫn khá hài lòng, dù sao hắn vẫn còn sống. Đại quân ma tộc xuất động, khí thế ngút trời. Thông Thiên giáo chủ dẫn đầu thiên binh thiên tướng đang ngăn cản ở đây. Hai bên vừa gặp mặt, lập tức giao chiến kịch liệt, không hề có bất kỳ trao đổi nào. Mọi người đều là quân cờ, muốn sống sót thì phải chiến đấu, chỉ có thể giết chết đối phương. Dù Thông Thiên giáo chủ có yếu hơn, nhưng vẫn là tồn tại có thể một mình chống lại 4 vị thánh nhân. Trong toàn bộ hồng hoang, chỉ có ông ta từng dùng Chu Tiên tứ kiếm chống đỡ công kích của 4 vị thánh nhân. Thực lực như vậy, thật sự đáng sợ. Nhưng khi thấy 4 ma thánh đồng thời ra tay, chiếm cứ 4 phương vị, vừa vặn chặn vào điểm yếu của Chu Tiên kiếm trận, Thông Thiên giáo chủ thầm hận, chắc chắn là ma tổ La Hầu. Chu Tiên kiếm trận vốn là vật trong tay hắn tự nhiên biết rõ ràng. Ông ta hiểu trận chiến này e là hung nhiều cát ít. May mắn là dưới trướng ông ta còn một nhóm thiên đình chiến tướng. Hạo Thiên, Tử Vi đại đế, các ngươi mau chóng ra tay, cản trở ma vương đại quân. Tiêu diệt những ma vương này xong, hãy đến giúp ta. Lời vừa dứt, thiên đình tứ ngự đồng thời ra tay. Đằng sau họ còn có Phật tổ Như Lai, Di Lặc Phật tổ, vân vân, 36 vị Phật tổ, còn có các tu sĩ đại giáo như Xiển giáo, Nhân giáo, Tiệt giáo. Đây đều là cường giả đỉnh cấp, đối mặt ma vương đại quân không hề sợ hãi. Những ma vương này cũng chỉ tương đương với Đại La Kim Tiên mà thôi, chỉ là số lượng hơi nhiều. Đúng lúc song phương giao chiến kịch liệt nhất, Thôn Hải Long Ma đột nhiên xuất hiện. Hắn trực tiếp sử dụng thiên phú mạnh nhất của mình, miệng lớn mở ra, hướng về thiên đình đại quân hung hăng hút tới.
Mắt thấy nhiều cường giả chuẩn thánh sắp bị hắn nuốt trọn, lúc này, tân thánh nhân tu Bồ Đề bỗng nhiên xuất hiện trên chiến trường. Ta vì hồng hoang quét sạch bụi trần, rác rưởi ma tộc nên trở về cát bụi. Lượng thiên xích trong tay ông ta tùy ý đập xuống. Thôn Hải Long Ma giật mình, tuy không biết vũ khí trước mắt rốt cuộc là thứ gì, nhưng uy năng khủng bố, chỉ riêng khí tức đã khiến hắn cảm thấy tuyệt vọng. Không, tiếng kêu thảm thiết của hắn vang lên, nhưng cơn đau tưởng tượng lại không giáng xuống người hắn. Chỉ thấy sau lưng hắn xuất hiện 5 tôn ma thánh, trực tiếp ngăn cản tu Bồ Đề. 5 người bọn họ tay không tấc sắt, lại có thể hình thành một loại trận pháp, liên thủ đối địch, vậy mà có thể chống đỡ công kích của Lượng Thiên Xích. Phải nói rằng, ma tộc vì xâm lược hồng hoang, thật sự đã bỏ ra vốn lớn. 5 con rối này vậy mà cũng tu luyện được trận pháp. Trong đầu Long Ma vang lên một giọng nói, Long Ma, đừng luyến chiến, dẫn ma tộc đại quân giết vào hồng hoang. Long Ma gật đầu, tuân mệnh. Hắn gầm lên giận dữ, liền xông ra khỏi vòng vây, hướng về hồng hoang mà lao tới. Phía sau hắn là một đội quân ma vương, số lượng hơn 10 vạn. Phải biết, những ma vương này có thể sánh ngang với Đại La Kim Tiên, lại thêm số lượng này, nếu tiến vào hồng hoang, đó quả thực là một tai họa. Hừ, bổn tọa ở đây, sao có thể để ngươi làm càn. Lúc này, một vị thánh nhân xuất hiện trước mặt hắn. Ông ta đứng đó, như một người khổng lồ, tỏa ra kim quang, khiến ma tộc chán ghét. Người đến không ai khác, chính là Chuẩn Đề. Thánh nhân. Hừ, đừng quản hắn, giết ra ngoài. Long Ma lại không hề sợ hãi. Hắn biết ma tổ La Hầu bọn họ nhất định có thủ đoạn khác. Quả nhiên, sau khi Chuẩn Đề hiện thân, trong ma vương đại quân đột nhiên nhảy ra 3 người, lại là 3 tôn ma thánh con rối. Ẩn nấp trong bóng tối, Hồng Quân và Từ Phương đều biến sắc. Ma tộc rốt cuộc đã chế tạo bao nhiêu con rối? Làm sao bọn chúng có thể sản xuất ra nhiều thánh nhân như vậy? Không kịp để họ suy nghĩ nhiều, 3 người đã cùng Chuẩn Đề giao chiến. Bọn chúng cũng tu luyện trận pháp. May mắn thay, công pháp Phật môn của Chuẩn Đề vừa vặn khắc chế ma tộc, ông ta ứng phó cũng khá thuận lợi. Hồng Quân biết, nếu không ngăn cản thôn Hải Long Ma, e rằng sẽ để hắn chạy thoát. Đừng từng người nữa, tất cả cùng ra tay, giết hắn tại đây cho ta. Ông ta vốn định để lại một số hậu chiêu dự phòng, bây giờ xem ra, đối phương sẽ không cho ông ta cơ hội. Lão sư yên tâm, tên này trốn không thoát, hắn chắc chắn phải chết. Đạo Đức Thiên Tôn, Nguyên Thủy Thiên Tôn, Nữ Oa, Dương Tiễn, vân vân đều tỏ vẻ chắc chắn. Vài vị thánh nhân đồng thời ra tay, ma thánh nhỏ bé cũng dám đến hồng hoang gây rối, thật sự là không biết sống chết. Chết đi. Bàn cổ phiên, Nguyên Thủy Thiên Tôn dẫn đầu ra tay. Mấy thánh nhân khác cũng không cam chịu thua kém, sợ ma thánh trước mắt bị người khác cướp mất. Cảnh tượng này khiến thôn Hải Long Ma tuyệt vọng. 1, 2 thánh nhân hắn còn có thể chống đỡ, nhưng nhiều thánh nhân đồng thời ra tay, với thực lực của hắn làm sao có thể đỡ nổi. Ma tổ, cứu ta. Hắn hoảng sợ, hướng về phía ma tổ sau lưng. Tuy rằng hắn đã phản bội ma tổ, nhưng trong lòng hắn, ma tổ vẫn là người đáng tin cậy nhất. Tuy nhiên, mấy vị cường giả hỗn nguyên đều không ra tay. Thậm chí, nguyên sát trong ma giới còn cười ha hả, tốt, quân cờ này của ngươi thật sự không tồi. Có hắn kiềm chế 6 vị thánh nhân, ta muốn xem, trong hồng hoang còn ai có thể ngăn cản ma thánh đại quân của ta. Ma tổ La Hầu thoáng chút không đành lòng, dù sao cũng là người đi theo hắn vô số năm, dù hắn tâm địa sắt đá, cũng không thể vô tình vô nghĩa như vậy. Đúng lúc này, thôn Hải Long Ma đột nhiên cảm thấy trong cơ thể có thứ gì đó đang thức tỉnh. Đột nhiên hắn cảm thấy toàn thân ngứa ngáy khó chịu, trong đầu càng như vạn kiến gặm nhấm. Ngứa quá, ai đó giúp ta với. Hắn giơ tay nhìn những thánh nhân xung quanh. Ngay cả khi công kích của bọn họ đã đến trước mắt, hắn vẫn khát khao được giúp đỡ. Mấy vị thánh nhân lại không có ý định buông tha hắn, vũ khí của bọn họ đồng thời đánh lên người thôn Hải Long Ma. Ầm, một tiếng, thôn Hải Long Ma vậy mà bị đánh nổ tung. Nhưng cảnh tượng máu me văng tung tóe tưởng tượng lại không xuất hiện. Chỉ thấy thôn Hải Long Ma như con sâu, phân giải thành vô số thứ nhỏ màu đen, sau đó bò lên người mấy vị thánh nhân. Thứ này tốc độ rất nhanh, ngay cả thánh nhân cũng không kịp né tránh. Mấy vị thánh nhân đều biến sắc, cảm thấy có chút không ổn. Đột nhiên, bọn họ cảm thấy trên người xuất hiện một số đường vân kỳ lạ. Theo những đường vân đen này lan khắp toàn thân, mấy vị thánh nhân cảm thấy như mất đi thứ gì đó. Chuyện gì vậy? Sức mạnh của ta vậy mà biến mất rồi. Trời ạ, ta là thánh nhân mà, tại sao lại không còn chút sức mạnh nào? Không thể nào, sao có thể phong ấn thần thánh chi lực? Sức mạnh của ta cũng biến mất, bị những đường vân đen này hấp thụ rồi. Không đúng, bị phong ấn vào những đường vân đen này rồi. Chết tiệt, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Mấy vị thánh nhân kinh ngạc. Rõ ràng thôn Hải Long Ma này không đơn giản. Bọn họ vốn tưởng rằng có thể dễ dàng giải quyết, không ngờ lại trúng chiêu. Trời ạ, đây là cái gì? Tại sao ta lại tranh giành giết tên này? Nữ Oa đột nhiên kêu lên, như vừa tỉnh mộng. Nữ Oa nhìn đường vân trên người, vừa rồi chúng ta như bị nhập ma, vậy mà tranh nhau giết thôn Hải Long Ma này. Rõ ràng chỉ là một con kiến hôi không đáng để chúng ta chú ý, tại sao lại khiến chúng ta nổi lên lòng hiếu thắng?
Lúc này, các thánh nhân khác mới bừng tỉnh. Đúng vậy, vừa rồi chúng ta như bị nhập ma. Lẽ ra chúng ta không nên có sát tính lớn như vậy. Dù sao giết thánh nhân sẽ tạo ra nhân quả, lẽ nào chúng ta lại không biết. Lúc này, Nguyên Thủy Thiên Tôn lên tiếng, lẽ ra là Hồng Quân lão sư tự mình hạ pháp chỉ, không nên như vậy. Đạo Đức Thiên Tôn lắc đầu, sự an bài của lão sư chắc chắn không sai, vấn đề nhất định nằm ở chỗ khác. Nữ oa lúc này nhìn về phía thôn Hải Long Ma, tuy đã biến thành một mảng hình xăm đen. Là hắn bị người ta giở trò. Lúc này, đột nhiên một giọng nói vang lên, ta vậy mà còn sống. Cảm giác này thật kỳ diệu, ta cảm thấy mình tràn đầy sức mạnh. Trời ạ, các ngươi là ai? Ta nhớ ra rồi, các ngươi là thánh nhân của Hồng Hoang. Ha ha, các ngươi đã thành tù nhân của ta. Vừa rồi còn kiêu ngạo như vậy, ta xem các ngươi bây giờ làm thế nào. Một trận cười ha hả vang lên, là tiếng cười đắc ý của Long Ma. Lúc này, Ma Tổ La Hầu hỏi Nguyên Sát bên cạnh, Long Ma còn sống được bao lâu? Nguyên Sát kinh ngạc nhìn hắn, không phải chứ, người như ngươi mà cũng mềm lòng. Ma Tổ La Hầu lại lắc đầu, ta chỉ đang nghĩ, chúng ta còn bao nhiêu thời gian để chiếm lĩnh Hồng Hoang. Nguyên Sát nhìn về phía Dương Mi Đại Tiên, việc này phải hỏi Dương Mi đạo huynh. Loại đồ vật này tuy là ta chế tạo, nhưng trong đó phong ấn chi pháp lại lợi dụng không gian pháp tắc. Sinh mệnh của Long Ma và lực lượng pháp tắc này gắn bó với nhau. Nếu bọn họ có thể phá giải ngay lúc này, e rằng Long Ma sống không được bao lâu. Dương Mi gật đầu, con rắn nhỏ này e rằng sống được 1 năm rưỡi. Theo ta phỏng đoán, chỉ cần Huyền Phương Thánh Tôn không ra tay, hẳn là không ai có thể phá được không gian pháp tắc của ta. Hắn cũng có chút bất đắc dĩ. Hắn lo lắng nhất chính là Huyền Phương Thánh Tôn. Thời gian dài như vậy, vậy mà không ai tìm được sơ hở của hắn. Nếu chỉ có một mình Hồng Quân, hắn tự tin thực lực của mình có thể đối phó. Hô, vậy là tốt rồi. Vậy chúng ta bắt đầu thôi. Ma Tổ La Hầu hít sâu một hơi. 3 người đồng thời ra tay. Bọn chúng vậy mà bắt đầu oanh kích vách ngăn giữa ma giới và Hồng Hoang. Mục đích của bọn chúng rất đơn giản, chính là mở ra một con đường khác để ma thánh đại quân ẩn giấu của bọn chúng xông vào Hồng Hoang. Mấy vị thánh nhân trên người không còn chút pháp lực nào, như người phàm trên Hồng Hoang đại địa. Bọn họ rất bất lực, không thể đến Tử Tiêu Cung, cũng không dám tự sát bừa bãi. Chẳng lẽ chỉ có thể bị phong ấn như vậy? Ở xa trong Tử Tiêu Cung, Hồng Quân không phát hiện ra, bởi vì ông ta cũng không có tinh lực để ý đến bọn họ. Hành động của Ma Tổ La Hầu bọn họ lập tức kinh động đến Hồng Quân. Hồng Quân cũng lập tức liên lạc với Huyền Phương Thánh Tôn. Bọn chúng vậy mà muốn phá vỡ vách ngăn của Hồng Hoang. Chẳng lẽ bọn chúng cho rằng nhiều thêm mấy con đường là có thể tăng tỷ lệ chiến thắng sao? Từ Phương có chút bất đắc dĩ nhìn vết nứt trước mắt. Phải biết, thiên địa Hồng Hoang có năng lực tự chữa lành. Dù hắn có thể mở ra thông đạo, cũng không duy trì được bao lâu. Thời gian dài sẽ tự động khôi phục, có thể nói là được không bù mất, phí công tốn sức. 3 người bọn họ không thể không hiểu đạo lý này. Cho nên, bọn chúng làm như vậy tuyệt đối có nguyên nhân khác. Nhưng hắn không phải là run trong bụng bọn chúng, tự nhiên không thể nào đoán được là gì. Không biết, nhưng có một điểm chúng ta phải chú ý. Nếu ma tộc thật sự đa tuyến tác chiến, với thực lực hiện tại của Hồng Hoang, hai chúng ta có thể không phải là đối thủ của 3 người bọn chúng. Hồng Quân đã sớm nghĩ đến điểm này. Nếu bọn chúng liều chết 2 đánh 2 ngăn cản bọn họ, người còn lại xông vào Hồng Hoang, đó mới là một tai họa thực sự. Thậm chí ông ta còn có thể đoán được, người được chọn xông vào Hồng Hoang nhất định là Ma Tổ La Hầu. Không sao, ta muốn xem bọn chúng có thủ đoạn gì. Bổn tọa đã dám ở đây chờ bọn chúng, thì không sợ bọn chúng giở trò gì. Từ Phương có chút bất đắc dĩ nhìn Hồng Quân bên cạnh. Gan của tên này không phải nhỏ bình thường. Chẳng lẽ ông ta cho rằng mình vô dụng như vậy? Ít nhất cũng là một thánh nhân hỗn nguyên, mặc dù thực lực có thể chỉ bằng 1/2 hỗn nguyên bình thường. Đúng lúc bọn họ đang nói chuyện, thông đạo rốt cuộc cũng mở ra. Nguyên Sát dẫn đầu đi ra. Đã sớm nghe danh Huyền Phương Thánh Tôn, bổn tọa Nguyên Sát xin lĩnh giáo. Từ Phương có chút kinh ngạc, ngươi gan lớn như vậy, chẳng lẽ không sợ ta giết ngươi? Nguyên Sát hừ lạnh, đều là cường giả hỗn nguyên, chẳng lẽ ngươi nhất định mạnh hơn chúng ta? Chưa chắc, chỉ có đánh rồi ta mới công nhận. Từ Phương hừ lạnh, ngươi có công nhận hay không cũng không sao cả. Thực lực của ta bày ra ở đây, mạnh hay không cũng không phải do ngươi nói. Nếu ngươi thật sự muốn chết, ta không ngại tiễn ngươi một đoạn đường. Hai người lời qua tiếng lại, trực tiếp đánh nhau. Ma Tổ La Hầu và Dương Mi Đại Tiên liếc nhìn nhau. Ta cản Hồng Quân, ngươi nhanh chóng đi vào Hồng Hoang, thực hiện kế hoạch. Dương Mi Đại Tiên nhìn Hồng Quân trước mặt với vẻ mặt ngưng trọng. Đã lâu rồi không giao chiến với cường giả cùng cấp, hắn không muốn bị lật thuyền trong rãnh. Hồng Quân sắc mặt xanh mét, Thánh Tôn quá không đáng tin cậy. Chẳng lẽ muốn để ông ta một mình chống lại 2 người sao? Ông ta tuyệt đối sẽ không để bất kỳ ai xông vào Hồng Hoang. Ông ta quá rõ ràng cường giả cấp bậc này mạnh đến mức nào. Nếu lại vô sỉ hơn một chút, đối với Hồng Hoang tuyệt đối là tai họa hủy diệt. Hơn nữa, bọn chúng đến chính là mang theo tính chất hủy diệt. Mục đích của bọn chúng là gì? Cũng chỉ là hủy diệt Hồng Hoang mà thôi. Các ngươi ai cũng đừng hòng đi. Hồng Quân đạo tổ lấy ra tạo hóa ngọc điệp mượn được.
Nói ra cũng rất kỳ lạ, tạo hóa ngọc điệp trong tay Thánh Tôn vậy mà còn hoàn chỉnh hơn cả của ông ta năm xưa. Có thể khẳng định, hắn đã có được không ít mảnh vỡ ngọc điệp. Nói như vậy, Thánh Tôn cố ý lấy tạo hóa ngọc điệp, e rằng cũng là có ý đồ. Ông ta lắc đầu, nhìn hai người trước mắt với vẻ mặt ngưng trọng. Tạo hóa chi lực, phân thân chi pháp. Ông ta niệm xong, rất nhanh, một hồng quân giống hệt xuất hiện bên cạnh ông ta. Tạo hóa ngọc điệp vậy mà biến thành hình dáng hồng quân. Dương Mi Đại Tiên và Ma Tổ La Hầu đều vô cùng kinh ngạc. Ngươi rất khá, nhưng dù tạo hóa chi lực này có tác dụng lớn đến đâu, nói cho cùng cũng chỉ là một phân thân. Chẳng lẽ nó thật sự có thực lực của bản thể sao? Hơn nữa, dù ngươi có thực lực của bản thể thì sao? Với ngươi, một thánh nhân hỗn nguyên nửa vời này, chẳng lẽ thật sự cho rằng là đối thủ của chúng ta? Dương Mi Đại Tiên khinh thường, tên này thủ đoạn khá nhiều, đáng tiếc đều là chút mưu mẹo không đáng nhắc đến. Chẳng lẽ hắn thật sự cho rằng chút thủ đoạn này có thể cản bọn họ? Dương Mi nói với Ma Tổ La Hầu bên cạnh, ta cản hắn, ngươi mau đi. Tên này cũng là một người có thực lực, vậy mà định một mình cản hai. Hồng Quân đạo tổ không hiểu sao lại thở phào nhẹ nhõm. 2 đánh 1, ông ta có thể còn có chút phần thắng. 2 đánh 2, ông ta chắc chắn phải chết. Vì vậy, hai người hỗn chiến với nhau. Hai Hồng Quân, một Dương Mi, đánh nhau kịch liệt. Ma Tổ La Hầu có chút bất đắc dĩ. Tuy rằng bây giờ hắn luôn bị xem thường, nhưng thực lực lại như vậy, hắn cũng không phải loại nhỏ nhen. Muốn trở nên mạnh mẽ, muốn được người khác coi trọng, thì phải hoàn thiện bản thân. Hắn biết khuyết điểm của mình, đây cũng là nguyên nhân hắn luôn muốn hủy diệt Hồng Hoang. Hủy diệt Hồng Hoang, rút ra đại đạo của Hồng Hoang, nghĩ cách hoàn thiện đại đạo của ma giới. Sẽ có một ngày, hắn cũng có thể trở thành ma thánh hỗn nguyên chân chính. Khi hắn xông vào Hồng Hoang, phía sau hắn, vậy mà xuất hiện từng tôn ma thánh, theo sát phía sau, hướng về Hồng Hoang mà đi. Cảnh tượng này khiến Hồng Quân đạo tổ trợn mắt há hốc mồm. Không thể nào, ma giới sao có thể có nhiều cường giả ma thánh như vậy? Số lượng khủng bố này, ngay cả ông ta cũng cảm thấy lạnh sống lưng. Đây không phải là kiến hôi, đó cũng là tồn tại có thể giao chiến với thánh nhân. Nếu để bọn chúng xông vào Hồng Hoang, thì thật sự đã muộn. Ông ta vội vàng để phân thân đi hỗ trợ, bản thân cản tên này lại. Dương Mi lại hừ lạnh, ngươi cũng quá coi thường ta rồi. Năm xưa ngươi không phải đối thủ của ta, bây giờ thực lực của ngươi không bằng ta, vậy mà còn dám phân tâm. Chẳng lẽ ngươi thật sự không biết sống chết? Trong tay hắn xuất hiện mấy cây roi, điên cuồng quất về phía Hồng Quân. Bảo vật này ít nhất cũng là tiên thiên chí bảo, uy lực cực kỳ khủng bố. Mỗi một đòn đều như đánh vào sâu thẳm tâm hồn Hồng Quân. Hồng Quân nào còn dám phân tâm, hiện tại ông ta ngay cả chống đỡ cũng khó khăn. Không, ông ta cảm thấy một trận tuyệt vọng, không ai có thể ngăn cản Ma Tổ La Hầu. Ông ta rất rõ ràng, chẳng lẽ thật sự phải từ bỏ thế giới Hồng Hoang sao? Lúc này, một giọng nói vang lên, đây chính là thủ đoạn mà các ngươi giấu kín. Một đám ma thánh con rối, loại binh khí chiến tranh này nhìn cũng không tồi. Bổn tọa xin phép nhận lấy. Huyền Phương Thánh Tôn không biết từ lúc nào đã xuất hiện ở đây. Hắn chặn Ma Tổ La Hầu đang muốn rời đi, trong tay hắn xuất hiện một cái hồ lô. Bảo hồ lô này là năm xưa hắn thu được từ cây 7 màu hồ lô đằng, chế tạo thành bảo vật này. Thôn Thiên Hồ Lô, thu! Hắn quát lớn. Những ma thánh đó, từng người một bị hắn thu vào trong hồ lô. Hàng chục vạn cường giả ma thánh, ngay cả một chút sức chống cự cũng không có, cứ như vậy bị hắn dễ dàng thu đi. Một cuộc khủng hoảng lớn bất ngờ được hóa giải, khiến những người có mặt đều ngây người. Không thể nào, ngươi rõ ràng bị Nguyên Sát cản lại, sao có thể ở đây? Dương Mi Đại Tiên và Ma Tổ La Hầu đều kinh ngạc. Nguyên Sát chính là cường giả hỗn nguyên đường đường chính chính, tồn tại đỉnh cấp chân chính. Cho dù có yếu hơn, cũng không thể trong thời gian ngắn như vậy đã bị chế phục chứ. Một Nguyên Sát nho nhỏ, chẳng lẽ các ngươi thật sự cho rằng ta cần tự mình ra tay? Một phân thân của ta là đủ rồi. Từ Phương cười ha hả, trên mặt tràn đầy giễu cợt. Phân thân của hắn không hề đơn giản, đó là phân thân mang theo con dao phay dung hợp với thần thương của hắn. Có siêu cấp vũ khí này trong tay, đối phó với Nguyên Sát vẫn có thể. Ít nhất trong thời gian ngắn, hắn tuyệt đối không phát hiện ra vấn đề. Dương Mi Đại Tiên mặt mày tái mét. Bọn chúng mưu tính đã lâu, làm việc vô cùng cẩn thận, là vì cái gì? Chẳng phải là đề phòng Huyền Phương Thánh Tôn này sao? Không ngờ làm nhiều chuẩn bị như vậy, thậm chí mở ra 2 chiến trường, cố ý phân tán lực lượng chiến đấu của Hồng Hoang, vậy mà vẫn bị một đòn tiêu diệt toàn bộ. Ta liều mạng với ngươi! Dương Mi Đại Tiên gầm lên giận dữ, liền xông về phía Từ Phương. Ma Tổ La Hầu lại không quan tâm, quay đầu bỏ chạy. Hành động của hai người hoàn toàn trái ngược nhau, nhưng Từ Phương lại kinh ngạc nói một câu, hai tên các ngươi thật sự là sống chết có nhau. Hắn không để ý đến Dương Mi Đại Tiên đang xông tới, mà thân hình như tia chớp đuổi theo Ma Tổ La Hầu. Ma Tổ La Hầu sắc mặt kinh hãi, vì sao lại nhằm vào ta như vậy? Trên mặt hắn có chút tuyệt vọng, một tia sợ hãi, một tia không cam lòng. Từ Phương lại lắc đầu, La Hầu, chúng ta cũng không phải lần đầu làm kẻ thù, từ khi nào ngươi lại diễn sâu như vậy? Hắn trực tiếp đánh ra một chưởng về phía La Hầu. Chưởng này
vậy mà đánh trúng một bàn tay màu đen. Cùng lúc đó, trong hư không xuất hiện vô số chưởng ấn, lẫn nhau oanh kích. Đồng thời, vô số roi từ trong hư không xuất hiện, quất lên người Từ Phương. Đáng tiếc, căn bản không phá được phòng ngự của hắn. Lúc này, La Hầu cũng không còn vẻ nhút nhát nữa, trong mắt hắn tràn đầy sát khí. Vì sao chúng ta làm nhiều chuẩn bị như vậy, ngươi vẫn phát hiện ra? Từ Phương cười ha hả. Ha ha, biết tại sao không? Đúng lúc này, bên cạnh ma tổ La Hầu xuất hiện Nguyên Sát, cùng với Dương Mi Đại Tiên. Dương Mi Đại Tiên vốn đi ngăn cản Từ Phương, đã tan thành một đám mây. Đó chỉ là một phân thân. Ba người làm nhiều trò như vậy, kỳ thật đều là vì đánh lén Từ Phương. Có thể tìm được một cơ hội như vậy, quả thực có thể nói là ngàn năm có một, nhưng vẫn thất bại. Từ Phương lạnh lùng nhìn bọn chúng, các ngươi là cường giả Hỗn Nguyên, nhưng cũng chỉ là mới bước vào cảnh giới Hỗn Nguyên. Còn ta, đã sớm đạt đến đỉnh phong. Ba người nhìn nhau, không thể tin được, cũng không muốn tin sự thật này. Cùng là cường giả Hỗn Nguyên, tại sao hắn lại mạnh như vậy? Ngu ngốc! Ba người đồng thời xông lên, thay phiên vây công Từ Phương. Từ Phương không hề sợ hãi. Tới đi! Hắn khẽ quát vào hư không. Chỉ thấy trong tay hắn xuất hiện một con dao phay. Vì Nguyên Soái đã ở đây rồi, thì không cần phân thân nữa. Hắn vung dao phay, điên cuồng tấn công về phía ba người. Hồng Quân đứng bên cạnh đã sớm ngây người, có chút luống cuống tay chân. Ông ta không biết trong lòng đang nghĩ gì, không có ý định lên giúp Từ Phương, thậm chí ngay cả động tác nào cũng không làm. Ông ta trốn ở một bên xem hổ đấu. Trên mặt ông ta biến đổi liên tục, như đang đấu tranh tâm lý. Thánh Tôn cẩn thận, ta đến cứu ngươi. Hồng Quân quát lớn, xông về phía chiến trường. Với thực lực của ông ta, tham gia trận chiến này thật sự có chút miễn cưỡng. Nhưng nếu ông ta có thể cản ma tổ La Hầu, cũng có thể có chút tác dụng. Đúng lúc trận chiến đang tiếp diễn, Hồng Quân xông tới. Trong tay ông ta xuất hiện Tạo Hóa Ngọc Điệp. Ông ta vung tay, từng đạo pháp trận quy tắc xuất hiện, trong nháy mắt bao vây bốn người vào trong. Lúc này, Nguyên Sát gầm lên, khốn kiếp Hồng Quân. Ngươi lúc này nếu giúp Huyền Phương, ngày sau còn ai có thể đối phó với hắn? Nguyên Sát tức giận vô cùng. Bọn chúng mưu tính đã lâu, mới tìm được cơ hội này. Vì có thể đánh lén hắn, gần như đã tổn thất toàn bộ ma giới. Ngay cả như vậy, bọn chúng vẫn không thành công. Bây giờ chỉ có thể nghĩ cách cưỡng ép tiêu diệt hắn. Đáng tiếc là, nhìn tình hình hiện tại, bọn chúng vẫn không giải quyết được hắn. Hừ, chỉ bằng đám rác rưởi các ngươi, còn muốn đối phó với Thánh Tôn. Thật nực cười. Hồng Quân hừ lạnh, trong tay xuất hiện một thanh trường kiếm. Thanh trường kiếm này nhìn vô cùng đặc biệt, trên đó có một số ký hiệu không rõ. Trường kiếm của ông ta nhanh chóng chém về phía Nguyên Sát. Chỉ cần một kích này thành công, liên thủ của ba người tuyệt đối sẽ bị phá vỡ. Đúng lúc trường kiếm của ông ta sắp chém trúng đầu Nguyên Sát đột nhiên lắc người. Động tác này thoạt nhìn không có gì đặc biệt, nhưng tạo ra hiệu quả lại khác biệt một trời một vực. Kiếm này như bị lệch hướng, chính xác chém về phía đầu Huyền Phương. Từ Phương lập tức cảm thấy sát khí bủa vây, lông gáy dựng đứng. Toàn bộ sức mạnh của hắn tập trung trên đỉnh đầu, đồng thời né sang một bên. Đáng tiếc, ngay từ đầu hắn đã không đề phòng, làm sao có thể né được kiếm khủng bố này. Trường kiếm trong nháy mắt đánh trúng đỉnh đầu Từ Phương. Trường kiếm sắc bén vậy mà xuyên thủng đầu hắn trong nháy mắt. Một luồng máu đỏ văng ra, Từ Phương trước mắt lập tức ánh mắt đờ đẫn. Ha ha ha, cuối cùng cũng thành công. Dùng đạo kiếm này phong ấn linh hồn của hắn, lại phá hủy thức hải của hắn. Tên này về sau sẽ là một kẻ sống thực vật. Chỉ cần trấn áp hắn nữa là đại công cáo thành. Hồng Quân cười ha hả, như chút được gánh nặng. Huyền Phương Thánh Tôn từ xưa đến nay luôn như tảng đá đè nặng trong lòng ông ta. Ông ta vô số lần muốn giải quyết hắn, nhưng dù cố gắng thế nào, vẫn là thất bại rồi lại thất bại. Thế nhưng, cách đây không lâu, ông ta vậy mà tìm được cơ hội này. Một thế lực không rõ đã tìm đến ông ta, nói rằng có thể giúp ông ta trấn áp Huyền Phương Thánh Tôn. Phương pháp tự nhiên là bốn người liên thủ bày mưu tính kế. Chỉ cần dụ hắn vào trong, tạo ra một sự cố ngoài ý muốn tưởng chừng như không đáng kể, tuyệt đối có thể trấn áp tên này. Mà bây giờ bọn chúng rốt cuộc cũng thành công. Cũng không uổng công bọn chúng diễn trò lâu như vậy. Hồng Quân chắp tay về phía hư không, yêu nghiệt đã bị tiêu diệt, xin mời sứ giả hiện thân. Bốn người chúng ta có vinh hạnh được đi đến nguyên giới không? Theo lời sứ giả kia nói, nguyên giới trong miệng hắn là nguồn gốc của tất cả thế giới, là thánh địa duy nhất có thể tiến thêm một bước. Hắn đã hứa với bọn họ, có thể mang bọn họ rời đi. Yêu cầu sao? Tự nhiên là lấy được thi thể của Huyền Phương Thánh Tôn. Hắn không cần một Thánh Tôn còn sống làm vật phẩm. Sự tồn tại của Từ Phương đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự vận hành của thế giới Hồng Hoang. Cho nên hắn mới nghĩ mọi cách loại bỏ người này. Trách nhiệm của hắn là duy trì sự vận hành của thế giới Hồng Hoang. Cường giả Hỗn Nguyên đã có thể tạo ra mối đe dọa rất lớn đối với thế giới Hồng Hoang. Hắn tuyệt đối không thể để bọn họ tiếp tục ở lại thế giới Hồng Hoang. Nhưng nếu giết bọn họ ở đây, lại có chút lãng phí. Phải biết, một thế giới trưởng thành sinh ra là việc vô cùng khó khăn. Mà trong thế giới Hồng Hoang trưởng thành này, vậy mà lại sinh ra 4 vị cường giả Hỗn Nguyên.
Tuy trong đó có một người là vật phẩm, là BUG sinh ra trong thế giới, nhưng cũng không sao cả. 4 người bọn họ tuyệt đối có thể bán được giá cao. Sứ giả trong lòng dâng lên một tia vui sướng. Hắn như nhìn thấy rất nhiều tiền từ trong túi hắn xuất hiện. Đúng lúc hắn đang suy nghĩ miên man, nhìn về phía Từ Phương đã bị đánh bại, đột nhiên một ý nghĩ táo bạo xuất hiện trong đầu hắn. Vật phẩm trong thời không là đặc thù, duy nhất, không thể sao chép. Đây là lý do bọn họ được gọi là vật phẩm. Nhưng ai dám chắc vật phẩm thật sự không thể sao chép? Hiện tại không phải vừa vặn có tạo hóa ngọc điệp sao? Thứ này có tạo hóa chi lực, tuyệt đối có thể làm giả thành thật. Nếu mình chế tạo thêm một vật phẩm này nữa, bán cho thương nhân khác, vậy mình chẳng phải có thể kiếm được gấp đôi tiền sao? Ta thật sự là thiên tài. Nghĩ là làm. Vị sứ giả này xuất hiện trước mặt Hồng Quân đạo tổ bọn họ. Lũ kiến hôi hạ giới vốn không có tư cách tiến vào nguyên giới, nhưng bổn tọa lòng dạ từ bi, nguyện ý cho các ngươi một cơ hội. Dâng tạo hóa ngọc điệp lên, bổn tọa muốn dùng nó làm một việc. Nhìn sứ giả đột nhiên xuất hiện này, 4 người đều tỏ vẻ cung kính. Thực lực của tên này ở trên hỗn nguyên, bọn họ đã được chứng kiến rồi. Chỉ là nghe nói hắn không có quyền ra tay ở hạ giới, không thể tùy ý giết chóc người hạ giới. Vì vậy mới để bọn họ ra tay giải quyết Từ Phương, vật phẩm này. Tốn nhiều công sức như vậy, chính là vì bắt được Từ Phương. Bây giờ người cũng đã bắt được, tự nhiên là đến lúc hắn thực hiện lời hứa. Sứ giả, đây là tạo hóa ngọc điệp, xin hãy nhận trò. Hồng Quân lão tổ như một bà già, nhìn hắn bằng ánh mắt quyến rũ. Sứ giả nguyên giới sau khi nhận được tạo hóa ngọc điệp, hắn trực tiếp cắt một miếng thịt trên người Từ Phương, sau đó lấy ra một cái hộp vuông vức, đặt vào trong, rồi lại đặt tạo hóa ngọc điệp vào. Theo hắn không ngừng đánh vào một loại trận pháp đặc thù, rất nhanh, một Từ Phương khác xuất hiện trước mặt hắn. Nhưng điều kỳ lạ là, Từ Phương này có ý thức, hắn ta nhìn không giống một người nhân bản. Hồng Quân bọn họ đều nhìn đến ngây người, không hiểu rõ mục đích của sứ giả nguyên giới này rốt cuộc là gì. Sứ giả nguyên giới nhìn Từ Phương trước mắt, bộ dạng này của ngươi không được. Nếu muốn giả thành thật, phải thay đổi hình dạng. Từ Phương trước mắt vậy mà không hề phản kháng, trên mặt mình điên cuồng rạch mấy nhát dao. Trong nháy mắt, một Từ Phương mặt mày biến dạng xuất hiện trước mặt hắn. Được rồi, như vậy là có 2 người. Ta thật sự là một kẻ thông minh. Sứ giả nguyên giới cười ha hả. Phải biết, ở nguyên giới, vật phẩm như Từ Phương này rất đáng giá. 2 người này, một người giao cho chính phủ, lĩnh một khoản tiền thưởng lớn, còn có thể kiếm được một chức vụ không tồi. Người kia giao cho chợ đen, lại có thể kiếm được một khoản tiền thưởng lớn. Một công đôi việc. Phải nói, thế giới hồng hoang vẫn rất tốt, vậy mà có tạo hóa chi lực. Thế giới này chỉ cần tiếp tục phát triển, tương lai sẽ sinh ra thêm nhiều cường giả hỗn nguyên. Nghĩ đến đây, sứ giả nguyên giới đã coi nơi này là lãnh địa của mình. Hắn nhìn con dao phay trên mặt đất, tuy nhìn thì rỉ sét, nhưng vậy mà đạt đến cấp hỗn độn. Tuy chỉ là vũ khí nửa cấp hỗn độn, nhưng ở thế giới này, coi như là loại vũ khí cường đại vượt cấp độ thế giới. Loại vũ khí này ở chỗ các ngươi rất nhiều sao? Hắn nhìn Hồng Quân bọn họ, 4 người Hồng Quân nhìn nhau, đều lắc đầu. Chỉ có Huyền Phương Thánh Tôn có một cái như vậy, không biết từ đâu mà có, gần như không thể phòng, công kích kinh người. Sứ giả nguyên giới lắc đầu, loại công nghệ này có chút giống truyền thừa của tộc cơ giới. Các ngươi căn bản không hiểu cách sử dụng thật sự của thứ này. Hắn trực tiếp không khách khí thu lại. Tuy thứ này không có tác dụng gì lớn, hắn coi thường, nhưng ít nhiều vẫn có thể bán được chút giá. Sau đó hắn nhìn vũ khí trong tay bọn họ, Tiên Thiên Chí Bảo các ngươi nói có bao nhiêu? Đều giao ra đây. 4 người đều do dự. Đây là bảo vật hộ thân của bọn họ, sao có thể tùy tiện giao ra? Phải biết, một tạo hóa ngọc điệp đã tổn thất nặng nề. Nếu lại giao nốt cả vật phòng thân, bọn họ thật sự thành cá nằm trên thớt. Nhưng bây giờ, bọn họ lại hoàn toàn không đánh lại tên này. Cho phép các ngươi giữ lại một thanh kiếm phòng thân, những thứ khác phải giao ra hết. Sứ giả nguyên giới thúc giục. Hồng Quân có chút do dự mở miệng, sứ giả tôn kính, xin hỏi ngài cần những thứ này làm gì? Trong mắt ngài, những thứ này hẳn không phải là thứ tốt gì chứ? Sứ giả nguyên giới hừ lạnh, thứ này không nên xuất hiện ở hạ giới. Thế giới của các ngươi chỉ là thế giới cấp 2, nằm trong thế giới 3 chiều, sao có thể có đồ vật của thế giới 4 chiều? Những thứ này đều là vật phẩm trái phép, phải tiêu hủy. Hồng Quân bọn họ có chút hoang mang, bọn họ hoàn toàn không hiểu lời sứ giả nguyên giới nói. Cái gì mà cấp 2, 3 chiều, 4 chiều, khiến bọn họ đều ngây người. Thôi, người ở dưới mái hiên, không thể không cúi đầu, giao thì giao đi. Chúng ta ở thế giới này, căn bản không có không gian thăng tiến. Chi bằng nắm bắt cơ hội này còn hơn sau này hối hận. Dương Mi đại tiên thở dài. Hắn nếu không vì cơ hội này, sao có thể làm ra loại thủ đoạn 4 người liên thủ đối phó với người khác như vậy? 4 người lập tức ủ rũ, chỉ có thể ngoan ngoãn giao Tiên Thiên Chí Bảo ra. Đáng tiếc trong tay bọn họ cũng không nhiều, chỉ có vài món, số lượng không đúng. Còn rất nhiều vật phẩm thất lạc bên ngoài, cũng phải thu hồi toàn bộ. Sứ giả nguyên giới trịnh trọng nói. 4 vị thánh nhân nhìn nhau, chỉ có thể bắt đầu tìm kiếm khắp nơi. Sứ giả nguyên giới ngồi trong Tử Tiêu cung một cách thoải mái,
chờ những tiên thiên chí bảo đó được mang đến. Lũ ngu ngốc hạ giới này vậy mà không nhận ra bảo vật hỗn độn. Những thứ này chỉ là hình thức ban đầu, chỉ cần xử lý một chút là có thể biến thành hỗn độn chí bảo. Đến lúc đó còn lợi hại hơn cả con dao phay kia. Đợi chút nữa xem còn thứ gì tốt không, không thể đến đây mà tay không trở về. Chúng ta cũng phải lấp đầy túi của mình. Từ Phương bị nhốt ở một bên có chút bất đắc dĩ. Hắn bị đóng đinh trên tường trong tư thế này đã rất lâu rồi. Cũng không biết khi nào mới kết thúc. Quả nhiên 4 tên này không đáng tin cậy. Rõ ràng là liên thủ bày mưu, tại sao chỉ để mình hắn chịu tội? Cũng không biết tại sao tên này lại đặc biệt thích hắn. Nói hắn là vật phẩm, chẳng lẽ là nói thân phận xuyên việt của hắn, hay là nói hắn có hệ thống? Hắn cũng không dám lên tiếng, tên này cũng không làm gì cả, khiến hắn mơ hồ. Nhưng chỉ cần chờ thêm một thời gian là được rồi. Chờ đến khi hắn đến nguyên giới, lại liên thủ tiêu diệt tên này. Tiên thiên bảo vật trong tay bọn họ đều bị thu sạch, toàn bộ hồng hoang loạn thành. Ma tộc, thánh nhân, những cường giả khác lẫn nhau chém giết, không ai quản lý, giống như thả ra ác ma trong lòng mọi người. Toàn bộ hồng hoang loạn thành một mớ hỗn độn. Tuy nhiên, sứ giả nguyên giới hoàn toàn không quan tâm. Chờ đến khi 4 vị cường giả hỗn nguyên thu thập tất cả tiên thiên chí bảo, hắn lại bắt đầu thu thập thiên địa nguyên khí. Tên này như một tên hề tham lam, gần như vơ vét tất cả những thứ có giá trị trong hồng hoang. Nếu lúc đầu mọi người không nhìn rõ bộ mặt thật của hắn, cho rằng hắn nói là thật, nhưng biểu hiện sau đó, mọi người hoàn toàn có thể nhìn ra. Hồng Quân lão tổ nhìn những hỗn nguyên khác, cứ tiếp tục như vậy e là không ổn. Ma tổ La Hầu hỏi, hay là chúng ta đi nói chuyện? Dương Mi đại tiên gật đầu, nếu không phải vì muốn đi nguyên giới, mặc kệ hắn là cường giả gì, đã sớm đánh hắn rồi. Mọi người cùng đi đi, không thể để hắn tiếp tục làm càn như vậy. Nguyên sát lại không có động tĩnh gì. 4 vị hỗn nguyên đến trước mặt sứ giả nguyên giới, sứ giả tôn kính, xin hãy cho hồng hoang một chút sinh cơ. Dù sao cũng là nơi chúng ta sinh sống, cứ tiếp tục như vậy, các chủng tộc của hồng hoang sẽ bị diệt vong. Sứ giả nguyên giới có chút ngượng ngùng nhìn bọn họ, hình như mình làm hơi quá rồi. Tuy rằng nơi này có không ít thứ tốt, nhưng dù sao cũng là hạ giới, nói cho cùng vẫn là rác rưởi nhiều hơn. Thôi, lần sau lại đến. Hắn phẩy tay, chuẩn bị đi, chúng ta sắp khởi hành đi nguyên giới. Ta phải ra ngoài một chút, các ngươi trông chừng tên này. Hắn cần phải đi chuẩn bị phi thuyền du hành. Di chuyển trong hỗn độn là chuyện rất nguy hiểm. Điều quan trọng nhất là năng lượng. Hắn thu thập nguyên khí hồng hoang chính là vì năng lượng. Muốn đi ra khỏi hỗn độn, đến được nguyên giới, phải có đủ năng lượng. Hắn đã thu thập toàn bộ nguyên khí của hồng hoang, về lý thuyết là đủ. Để đối phó với nguy hiểm trong tương lai, hắn còn cần chuẩn bị rất nhiều thứ. May mắn là trên phi thuyền của hắn hầu hết đều có. Hơn nữa lần này mang theo người không nhiều, tính toán lặt vặt cũng chỉ có 10 mấy người. Một số nô lệ có tư chất tốt vẫn phải mang theo, ví dụ như mấy vị thánh nhân kia. Ở thế giới này còn có một số linh hồn, cũng chính là người ở địa phủ, người hồng hoang gọi là quỷ. Nhưng ở nguyên giới, bọn họ thuộc linh tộc, coi như là tồn tại rất hiếm có thể bán được chút giá. Hắn tự nhiên đã thu thập được rất nhiều, nhưng có một điều hắn rất kỳ quái. Nghe nói trong địa phủ có rất nhiều quan lớn, tuy đều là thổ dân, nhưng hình như nơi hắn đến lại không thấy ai. Như thập điện Diêm La trong truyền thuyết, thánh nhân địa phủ, ngưu đầu mã diện gì đó, một người cũng không thấy. Hắn chỉ có thể bắt được lác đác vài linh hồn. Thế giới này vẫn rất đặc biệt. Sinh mệnh sau khi chết, linh hồn vậy mà có thể bảo tồn lại. Phải biết, ở nguyên giới, những kẻ chết đi cơ bản đều hồn phi phách tán. Đương nhiên, nguyên nhân chủ yếu vẫn là đấu tranh ở nguyên giới quá tàn khốc, mà linh hồn lại là nguyên liệu rất tốt để luyện chế linh đan. Các loại tình huống kết hợp lại, khiến linh tộc trở thành chủng tộc hiếm có ở nguyên giới. Sau khi bắt được không ít linh tộc, sứ giả nguyên giới lại lang thang khắp hồng hoang. Sau khi đi khắp đại lục hồng hoang, hắn có chút nghi hoặc. Hắn gặp không ít chủng tộc thông minh. Số lượng của những chủng tộc thông minh này không nhiều, nhưng chủng loại rất nhiều. Điều khiến hắn kỳ lạ là, trong mắt một số chủng tộc thông minh, bọn họ hẳn là có rất nhiều đồng bạn, nhưng vào một ngày nào đó lại biến mất không lý do. Điều này khiến sứ giả nguyên giới rất kỳ lạ, nhưng hắn cũng không tìm hiểu sâu. Tuy là tồn tại trên hỗn nguyên, nhưng dù sao hắn cũng không phải người của thế giới này, không thể điều tra ghi chép bản nguyên của thế giới. Trên hỗn nguyên cũng có sự khác biệt. Ở thế giới của hắn có thể làm được mọi thứ. Nhưng đến thế giới khác, hắn cần phải dung hợp. Nhưng rõ ràng, thế giới hồng hoang không đáng để hắn làm như vậy. Thế giới này quá thấp kém. Không chỉ không có nhận thức về chiều không gian, ngay cả nhận thức về hỗn độn cũng chỉ là một vùng chưa được biết đến. Trong mắt hắn, điều này quá lạc hậu. Hắn thu thập không ít chủng tộc, coi như là vật sưu tầm của hắn. Những thứ này không cần nhiều, bởi vì sau khi đến nguyên giới, những chủng tộc này chỉ được coi là vật phẩm đấu giá để thưởng thức. Đương nhiên, nếu ngoại hình phù hợp với nhận thức của nguyên giới, giá cả vẫn rất tốt. Quả nhiên là một vùng đất hoang vu, không có gì tốt. Sứ giả nguyên giới có chút thất vọng. Số lượng cường giả của thế giới này không nhiều. Tuy có cường giả đỉnh cấp, nhưng tầng lớp trung gian lại bị đứt đoạn.
Hơn nữa, hắn cũng không gặp được một người nào có thiên phú mạnh mẽ. Rõ ràng là bản nguyên của thế giới này quá thấp kém, khiến cho không thể sinh ra người có thiên phú cao cấp hơn. Xem ra là lúc nên rời đi rồi. Sứ giả nguyên giới khẽ gật đầu. Hắn đã đánh dấu ở đây, sau này chỉ cần hắn muốn đến, hoàn toàn có thể đến đây thu hoạch thêm một đợt nữa. Đương nhiên, thời gian nhất định sẽ rất dài. Không có cách nào, thời gian quá ngắn, rau hẹ ở đây không thể mọc nhiều được. Trở lại Tử Tiêu cung, mấy vị thánh nhân hỗn nguyên đã tập hợp đông đủ. Sứ giả tôn kính, ngài cuối cùng cũng đã trở lại. Đây là tất cả tiên thiên chi bảo của chúng ta, ngài xem đủ chưa? Hồng Quân nhìn sứ giả với vẻ quyến rũ. Lần này nếu vẫn không được, bọn họ sẽ phát điên mất. Sứ giả nguyên giới gật đầu nhẹ, được rồi, gần đủ rồi. Thời gian gấp rút, mọi người vào đi. Sứ giả lấy ra phi thuyền, trở về nguyên giới còn phải bay rất lâu, vượt qua biển hỗn độn cần thời gian, nghị lực và cả may mắn nữa. Nhìn vật thể tròn tròn như cái bánh lớn, mọi người đều tỏ vẻ tò mò. Lên đi, ta sẽ thực hiện lời hứa, đưa các ngươi đến nguyên giới. Đến đó, mọi việc phải nghe theo chỉ huy của ta, nếu không, e rằng các ngươi sống chưa nổi nửa ngày. Sứ giả nghiêm túc cảnh cáo. Bốn người Hồng Quân nhìn nhau, có chút do dự. Xem ra, chuyến đi đến thế giới hỗ trợ trong truyền thuyết này không dễ dàng như vậy. Cả nhóm vội vàng lên đường. Các ngươi nhìn xem, đó là đạo tràng của ta, hóa ra cách Hồng Hoang gần như vậy. Dương Mi đại tiên kinh ngạc chỉ về một hướng. Đó là nơi ông ta đã sống rất lâu, không biết vì sao, khi tự mình đi trong Hồng Hoang, họ luôn cảm thấy không gian hỗn độn quá rộng lớn. Nhưng khi ngồi trên phi thuyền này nhìn lại, thì ra họ căn bản chưa từng rời khỏi thế giới Hồng Hoang quá xa. Thật sao? Đó là đạo tràng của ngươi? Nhìn thế này, cũng khá gần đấy. Ma Tổ La Hầu có chút bất ngờ nhìn về phía xa. Đúng lúc này, sứ giả nguyên giới lên tiếng, giọng điệu có chút khinh thường, trong mắt chúng ta, khoảng cách và không gian là tương đối. Các ngươi ở trong phi thuyền của ta, tự nhiên cảm thấy khoảng cách rất gần. Nhưng nếu rời khỏi phi thuyền, các ngươi sẽ phát hiện ra khoảng cách này thực ra rất xa. Các ngươi chỉ là một đám thổ dân, đừng tự cho mình là quan trọng. Nghe hắn nói vậy, Hồng Quân và những người khác lập tức im lặng. Cảm giác bị coi thường thật sự không dễ chịu, nhưng không ai phản bác. Người ta nói đúng, bọn họ chính là đám nhà quê, ít nhất là về khái niệm khoảng cách. Cái họ nhìn thấy ở đây và cảm giác thực tế khi di chuyển thật sự khác biệt. Hơn nữa, tốc độ phi thuyền rõ ràng cực nhanh, chỉ trong chốc lát, Hồng Hoang trong mắt họ đã chỉ còn lại một cái đĩa nhỏ. Trời ạ, thế giới Hồng Hoang tưởng chừng vô tận kia vậy mà cũng có điểm cuối. Duy nhất chỉ có vô tận chi hải, dòng hải dương vĩnh viễn không tìm thấy điểm tận cùng, không ngờ lại chảy vào hỗn độn, hơn nữa dường như còn nối liền với một dị không gian nào đó, biến mất trong hỗn độn. Sứ giả tôn kính, tại sao dòng sông đó lại có thể chảy vào hỗn độn? Sứ giả nguyên giới nhìn họ với ánh mắt như nhìn kẻ quê mùa, dòng sông đó ở chỗ các ngươi gọi là gì? Hồng Quân mỉm cười đáp, vô tận chi hải. Sứ giả nguyên giới gật đầu, giọng điệu có chút cảm khái, ở chỗ các ngươi gọi là vô tận chi hải, ở chỗ chúng ta gọi là vĩnh hằng chi hà. Nó không có điểm cuối, vô tận, nối liền các chiều không gian, thời gian, chảy đến vô số thế giới. Không tìm thấy điểm cuối của nó, không nhìn thấy nó bắt nguồn từ đâu. Cho dù ngươi có sinh mệnh vĩnh hằng, cũng không thể bơi hết vĩnh hằng chi hà. Hơn nữa, nơi nguy hiểm nhất trên thế giới chính là vĩnh hằng chi hà. Ở đó tồn tại vô số chủng tộc sinh sống, có những chủng tộc đã tồn tại hàng tỷ năm, cường giả vô số. Họ thích nước và ghét đất liền, đừng dễ dàng chọc giận họ, bọn họ tàn bạo khát máu, là chủng tộc khó giao tiếp nhất. Sứ giả nguyên giới lộ vẻ sợ hãi, dường như trong đại dương kia có thứ gì đó khiến hắn kinh hoàng. Hồng Quân lại lộ ra vẻ khao khát, thì ra vô tận chi hải thông đến dị giới. Đáng buồn là, bọn họ sống ở Hồng Hoang đã lâu, lại chưa từng nghĩ đến việc tìm kiếm điểm cuối của vô tận chi hải. Vậy nguyên giới cũng ở trong vô tận chi hải sao? Dương Mi đại tiền hỏi. Sứ giả nguyên giới liếc mắt, nguyên giới là nguồn gốc của vạn giới, không ở gần vô tận chi hải. Nguyên giới có chi lưu của vô tận chi hải, nhưng không nằm trên vô tận chi hải. Lời hắn nói khiến mọi người khó hiểu. Có chi lưu của nó, nhưng lại không nằm trên vô tận chi hải, nguyên giới rốt cuộc là nơi như thế nào, thật khiến người ta khao khát. Đang bay, đột nhiên phi thuyền rung lắc dữ dội. Sứ giả nguyên giới biến sắc, không ổn, là hỗn độn cuồng lưu. Giữ yên lặng, đừng lên tiếng. Sứ giả lập tức phong bế lục thức, không phát ra bất kỳ âm thanh nào. Những người khác nhìn nhau, rồi cũng làm theo. Không còn cách nào khác, họ căn bản không biết hỗn độn cuồng lưu là gì. Không biết đã qua bao lâu, mọi người đều không cảm nhận được gì, ngoại trừ Từ Phương. Lúc này, linh hồn hắn vẫn bị phong ấn, tự nhiên không nghe thấy những gì bên ngoài, nên lục thức của hắn cũng không bị phong bế. Hắn cảm nhận được những tiếng rên rỉ vô tận bên ngoài. Hắn cảm thấy kỳ lạ, tại sao lại thấy lạnh toát người, như đang ở trong hầm băng. Hắn đột nhiên mở mắt, dù vẫn bị phong ấn, nhưng hắn lại nhìn thấy mọi thứ bên ngoài. Vô số linh hồn trôi nổi, lang thang khắp nơi, không ngừng gặm nhấm mọi thứ xung quanh, kể cả mấy vị thánh nhân hỗn nguyên và cả sứ giả nguyên giới. Nhưng do bọn họ phong bế lục thức, nên căn bản không cảm nhận được sự suy yếu của cơ thể.
Từ Phương cảm nhận rõ ràng, nếu cứ tiếp tục như vậy, thân thể bọn họ sẽ bị hủy hoại. Mặc dù vậy, bọn họ vẫn không có bất kỳ phản ứng nào. Những linh hồn đặc biệt này có sức ăn mòn mạnh mẽ, hơn nữa dường như chúng đã phát hiện ra điều gì đó, lao thẳng về phía Từ Phương. Thấy cảnh này, Từ Phương biến sắc, hắn mơ hồ có dự cảm, nếu bị chúng nhập vào, e rằng hắn chỉ còn nước bị thôn phệ hoàn toàn. Làm sao có thể chết ở đây? Hắn đã đánh cược tất cả, chỉ để tìm kiếm một nơi có thể tiến xa hơn. Hy vọng đang ở ngay trước mắt, tại sao lại phải bỏ mạng ở đây? Hắn lập tức kích hoạt hậu chiêu, hai tay mở ra, rút thanh kiếm trong đầu ra. Cơ thể bị phong ấn lập tức khôi phục sức sống. Hành động của hắn dường như đã chọc giận những linh hồn này, chúng như nhìn thấy thịt tươi, điên cuồng lao đến, muốn nuốt chửng hắn. Làm sao Từ Phương có thể để chúng được như ý? Trong tay hắn tạm thời không có vũ khí đối phó với linh hồn, nhưng hắn lại thèm thuồng, nước miếng chảy ra. Trong mắt hắn, những thứ này dường như không phải linh hồn, mà là những con cừu non béo mập. Mắt hắn đỏ ngầu, như đã mất đi ý thức. Đột nhiên, linh hồn hắn tự động xuất khiếu, há miệng rộng về phía những linh hồn trước mặt. Hắn bắt đầu điên cuồng nuốt chửng những linh hồn xung quanh. Hắn dường như có bản năng ăn những linh hồn này. Hệ thống thông báo đã thức tỉnh kẻ thôn phệ linh hồn. Lúc này, Từ Phương không có bất kỳ cảm giác nào, tự nhiên cũng không nghe thấy thông báo của hệ thống. Hắn chỉ theo bản năng điên cuồng nuốt chửng những linh hồn này. Hơn nữa, theo thời gian, linh hồn hắn dường như đã lớn mạnh vô số lần. Những linh hồn này chỉ còn lại bản năng, không có bất kỳ ý thức nào. Chính vì vậy, chúng mới càng đáng sợ hơn. Không có cảm xúc sợ hãi, chỉ theo bản năng bắt đầu nuốt chửng mọi thứ xung quanh. Đây mới chính là hỗn độn cuồng lưu chân chính. Nếu cuồng lưu này tiếp tục, cho dù là cường giả trên cả hỗn nguyên cũng sẽ bị nuốt chửng. Gặp phải hỗn độn cuồng lưu, cách duy nhất là phong bế lục thức, giảm thiểu dãy dụa, giữ lại toàn bộ tinh lực để hồi phục sau này. Thực ra, sứ giả nguyên giới cũng có chút bất đắc dĩ. Thiên tai như hỗn độn cuồng lưu gần như trăm năm khó gặp. Hắn đi lại trong hỗn độn đã lâu, chưa từng gặp qua, lần này thật sự xui xẻo. Hắn đã chuẩn bị tinh thần mất hết tất cả, chỉ cần có thể sống sót, chỉ cần bản thân sống sót là được. Đây chính là sự đáng sợ của hỗn độn cuồng lưu. Nhưng thật không may, những hỗn độn cuồng lưu này lại gặp phải kẻ thôn phệ linh hồn, giống như một đàn tôm tép gặp phải cá mập biển sâu. Chúng chỉ có số phận bị nuốt chửng, căn bản không thể làm hại đến kẻ thôn phệ linh hồn. Theo thời gian, linh hồn Từ Phương không ngừng lớn mạnh. Dần dần, linh hồn hắn phình to đến mức cơ thể không chịu nổi. Nhưng bản năng của hắn vẫn khiến hắn tiếp tục nuốt chửng. Lượng biến đổi đến một mức độ nhất định, linh hồn hắn bắt đầu sụp đổ, nén lại, dần dần hình thành một điểm tròn. Toàn bộ linh hồn hắn đều bị nén lại trên điểm tròn này. Sự biến đổi đáng sợ này, không ai biết nó đến từ đâu, cũng không ai biết sự biến đổi này là tốt hay xấu. Nhưng dù sao, ý thức của Từ Phương dần dần trở lại, hắn bắt đầu nắm giữ mọi thứ của linh hồn. Dần dần, xung quanh điểm tròn này không còn bất kỳ linh hồn nào nữa, thậm chí gần phi thuyền này cũng không còn bất kỳ linh hồn nào dám đến gần. Bản năng của hỗn độn cuồng lưu mách bảo chúng, nếu tiếp tục như vậy, chúng chỉ có con đường biến mất. Từ Phương giành lại quyền kiểm soát cơ thể, đồng thời ánh mắt hắn nhìn về phía sứ giả nguyên giới. Tên này đã phong bế tất cả, đang chờ hồi phục. Từ Phương biết phải nghĩ cách khống chế hắn. Đã là kẻ thôn phệ linh hồn, hắn có năng lực thôn phệ linh hồn. Mục đích của hắn rất đơn giản, dùng linh hồn của mình khống chế linh hồn của hắn. Nguyên điểm biến đổi linh hồn của Từ Phương trực tiếp chui vào linh hồn sứ giả nguyên giới. Đồng thời, hắn còn khống chế cơ thể mình, cắm thanh kiếm phong ấn vào đầu hắn. Hắn vẫn cần sứ giả nguyên giới đưa hắn đến nguyên giới. Theo thời gian, mấy vị thánh nhân dần dần tỉnh lại. Theo sự tỉnh lại của họ, sứ giả nguyên giới cũng bắt đầu tỉnh lại theo bản năng. Bọn họ đã ngủ quá lâu, bản năng khống chế khiến họ phải dậy hoạt động. Cảnh tượng này trông rất rùng rợn, bởi vì cơ thể bọn họ cực kỳ mất cân đối, như rối gỗ, không ngừng kêu ken két. Cảnh tượng kỳ quái này khiến người ta sởn gai ốc. Mãi đến khi ý thức bọn họ khôi phục, bọn họ mới dần dần trở lại hình dáng ban đầu. Chuyện gì đã xảy ra? Tại sao ta cảm thấy suy yếu như vậy? Cơ thể ta làm sao vậy? Cảm giác như bị rút kiệt. Trời ạ, máu trong cơ thể ta vậy mà biến mất rồi. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Của ta còn tốt, nhưng tại sao ta chỉ còn lại bộ xương? Mấy vị thánh nhân đều kinh ngạc không thôi. Mặc dù bọn họ vẫn còn sống, nhưng lại cảm thấy vô cùng suy yếu. Lúc này, sứ giả nguyên giới lên tiếng, các ngươi rất may mắn, lần hỗn độn cuồng lưu này xem ra không quá mạnh. Chúng ta có lẽ là những người sống sót duy nhất trong hàng trăm lần hỗn độn cuồng lưu. Ta nghĩ ta có thể ghi danh vào sử sách của nguyên giới rồi. Đột nhiên hắn sững người, hắn phát hiện ra điểm tròn nhỏ trên linh hồn mình, ngay trên mi tâm linh hồn hắn. Đây là cái gì? Hắn kinh ngạc muốn chạm vào. Hắn sững người một lúc mới nhớ ra, đó là linh hồn. Đột nhiên hắn nhớ đến một truyền thuyết, trong hỗn độn cuồng lưu sẽ có cực hạn linh hồn. Nếu bị loại linh hồn này ký sinh, tương lai có thể sẽ trở thành vật chứa của nó, trở thành chất dinh dưỡng cho sự hồi sinh của nó. Hắn kinh hãi bắt đầu cắt đầu mình. Hắn không muốn bị người ta coi là chất dinh dưỡng.
Nhưng khi đầu hắn bị cắt xuống, hắn phát hiện điểm tròn đó xuất hiện trên bụng hắn. Chết tiệt, không phải chứ? Sứ giả nguyên giới chết lặng. Hắn vậy mà bị dính bẫy rồi. Tên này tuyệt đối là có ý thức, hắn có thể cảm ứng được giờ linh hồn, cho nên việc thay đổi bên ngoài căn bản không thể thay đổi sự ký sinh của nguyên điểm này. Thôi được, đã không thể thay đổi, vậy chỉ có thể chấp nhận. Sứ giả nguyên giới rất bất đắc dĩ. Nghe nói loại ký sinh này không phải lập tức sẽ bộc phát, có lẽ cần rất lâu nó mới phản phệ hắn. Nếu đã vậy, tạm thời không cần lo lắng. Đột nhiên bên cạnh vang lên tiếng kinh hô, không ổn, linh hồn từ Phương Thánh Tôn không còn dao động nữa. Sứ giả nguyên giới nhìn lại, là tên Hồng Quân kia. Mấy người nhìn nhau, trên mặt lộ ra vẻ tuyệt vọng. Bọn họ không phải kẻ ngốc, sống đã lâu như vậy, sao có thể không nhìn ra mục đích của sứ giả nguyên giới. Sứ giả nguyên giới chính là một kẻ tham lam, hèn hạ, vô sỉ. Những chuyện hắn hứa tuyệt đối sẽ không thực hiện được. Bọn họ đến nguyên giới, chỉ có một kết cục bi thảm. Cho nên bọn họ đều đặt hy vọng vào Từ Phương, chỉ có hắn mới có thủ đoạn đối phó với tên này. Bọn họ không cảm nhận được thực lực của sứ giả nguyên giới, nhưng Từ Phương có thể. Tên sứ giả nguyên giới này tuy mạnh, nhưng cũng không mạnh đến mức quá đáng. Đây cũng là lý do bọn họ dám dùng chiêu này. Nhưng bây giờ xem ra, Từ Phương vậy mà lại bất ngờ chết. Vậy tiếp theo bọn họ phải làm sao? Thật sự phải chờ chết sao? Ba người trao đổi ánh mắt, đột nhiên lộ ra vẻ tàn nhẫn. Không thể chờ đợi nữa, giết hắn. Hồng Quân mặt mày dữ tợn, trực tiếp lấy ra một thanh trường kiếm. Kiếm này tên là Thanh Bình kiếm, là pháp bảo của đồ đệ Thông Thiên giáo chủ. Ba vị thánh nhân khác cũng lộ ra vẻ tàn nhẫn, đồng loạt ra tay. Tục ngữ nói hay, thừa dịp hắn bệnh, lấy mạng hắn. Bọn họ tuy rất suy yếu, nhưng tương tự, sứ giả nguyên giới lúc này cũng đang ở trạng thái suy yếu nhất. Nếu ngay cả lúc này bọn họ cũng không đánh lại, e rằng sau này sẽ không còn cơ hội đối phó với hắn. Nắm bắt cơ hội này là con đường sống duy nhất của bọn họ. Bốn người coi như ăn ý đồng thời ra tay, đồng thời bày ra tứ tượng trảm ma trận. Đây là ứng dụng đơn giản nhất trong trận pháp, bốn người bọn họ cũng coi như có chút ăn ý. Ngay lúc này, Hồng Quân hét lên. Đúng lúc này, với tư cách là sứ giả nguyên giới, việc hắn đi lại trong hỗn độn có rất nhiều đặc quyền. Những thế giới lớn thường sẽ không gây sự với hắn, mà chỉ tiếp đón tử tế. Tất nhiên, trong trường hợp bình thường, hắn cũng không dám tùy tiện làm loạn, dù sao thì ở nhờ nhà người khác, phải biết cúi đầu. Còn những thế giới nhỏ, hắn thường sẽ xem xét tình hình mà quyết định. Nếu đối phương không có nhiều cường giả, hắn sẽ chọn cách trực tiếp chiếm lấy. Nếu đối phương khó đối phó, hắn sẽ chọn cách uy hiếp lợi dụng. Nhưng tình huống như hôm nay, hắn thật sự là lần đầu tiên gặp phải. Nhìn đám người chạy tán loạn, sứ giả Hartley có chút bất lực. Hắn chỉ có thể nhắm vào chiến hạm lớn nhất, nhanh chóng đuổi theo hướng đó. Tốn rất nhiều công sức, cuối cùng cũng đuổi kịp chiến hạm này. Tuy nhiên, khi hắn bước lên chiến hạm, hắn phát hiện tất cả mọi người trên chiến hạm đều đã quỳ rạp xuống đất, không ngừng cầu xin tha mạng. Cảnh tượng này khiến hắn rất nghi hoặc. Các ngươi đang làm gì vậy? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Hắn càng nghĩ càng thấy không đúng. Danh tiếng của hắn không nên khiến người ta kiêng dè đến vậy. Ánh mắt những người này nhìn hắn giống như đang nhìn một tên ác quỷ giết người. Mặc dù hắn có chút xấu xa, nhưng cũng không phải là kẻ khát máu. Sứ giả nguyên giới vĩ đại, chúng tôi nguyện dâng hiến tất cả, xin ngài tha mạng. Đại nhân tha mạng, chúng tôi đã sai, chúng tôi không nên cản đường ngài. Hartley thần vĩ đại, chúng tôi không có đầu độc thần, xin ngài đừng hiến tế chúng tôi cho ác ma. Hartley càng thêm hoang mang, hắn biết chuyện chắc chắn không đơn giản. Hắn trực tiếp túm lấy một con quái vật bạch tuộc, lục soát linh hồn nó. Hỏi những kẻ đã sợ đến ngây người này quá phiền phức, vẫn là trực tiếp lục soát ký ức của chúng đơn giản hơn. Nghe nói chưa? Trong hỗn độn giới xuất hiện một vị thần tên là Hartley, đang không ngừng tấn công các thế giới nhỏ, nghe nói là để hồi sinh thượng cổ ma thần. Trời ạ, hy vọng đừng chọc giận hắn, ngàn vạn lần đừng chạy đến thế giới của chúng ta. Nghe nói tên đó có 3 đầu 6 tay, khát máu thành tính, là một kẻ rất khó đối phó. Nghe nói hắn còn là sứ giả nguyên giới, không ai dám quản. Trong đầu tên này có rất nhiều chuyện liên quan đến sứ giả nguyên giới. Tên đó cũng tên là Hartley, giống hệt tên hắn, cũng là sứ giả nguyên giới, hình dáng cũng gần như giống hắn y đúc. Nhưng những việc hắn làm, hắn căn bản chưa từng làm. Tên này quá đáng đến cùng cực, không chỉ làm hết chuyện xấu, còn đổ hết mọi chuyện lên đầu hắn. Quan trọng nhất là, hắn lại không có cách nào phản bác. Ngay cả hình dáng của hắn, tên đó cũng học rất giống, có chút sống động như thật. Điều này khiến Hartley dở khóc dở cười. Những kẻ này vì muốn hãm hại hắn, đã học theo hắn giống như đúc, cũng coi như tốn công sức. Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Không thể nào trùng hợp như vậy chứ. Hartley mặt mày âm trầm. Nếu hắn đoán không nhầm, chắc chắn là có người mạo danh hắn. Nếu không, sao lại xuất hiện hai Hartley? Hắn rõ ràng chưa từng đến thế giới này, lại gây ra sóng gió lớn như vậy. Rõ ràng có người cố ý mạo danh hắn làm loạn. Rốt cuộc là ai, vậy mà dám bôi nhọ danh tiếng của ta? Mặc dù hắn không quá quan tâm đến danh tiếng của mình,
nhưng cảm giác bị người người nhà nhà khiếp sợ này rất khó chịu. Đây chẳng phải là phá hỏng chén cơm của hắn sao? Sau này nếu hắn đi đến đâu, bị người ta chỉ trỏ, thì còn mặt mũi nào nữa? Quan trọng nhất là, hắn vẫn phải kiếm sống. Dùng danh tiếng của hắn để bôi nhọ hắn, chẳng khác nào đập phá bảng hiệu của nguyên giới. Trở về nếu bị đội tuần tra phát hiện, hắn sẽ thảm. May mà hắn đã phát hiện ra chuyện này, phải nghĩ cách tìm ra kẻ đứng sau màn. Đừng để ta bắt được ngươi. Hartley tìm kiếm trong linh hồn tên này vị trí của thế giới đó. Vì bọn họ biết rõ những việc tên Hartley giả mạo kia đã làm, chắc hẳn phải biết vị trí của chúng, ít nhất cũng có thể tìm được một số manh mối. Hắn tiện tay cất chiến hạm trước mặt đi. Chiến hạm lớn có thể đi lại trong hỗn độn đều được coi là vật bảo vệ tốt, ít nhất nó có thể miễn nhiễm với sự ăn mòn của hỗn độn. Loại chiến hạm lớn này cũng không nhiều, việc có thể di chuyển trong hỗn độn đã chứng minh thực lực của thế giới này. Lại mất 10 năm, hắn mới cuối cùng đến được thế giới này. Hắn đến đây, nhìn xuống phía dưới với vẻ kiêu ngạo, ta là Hartley, sứ giả nguyên giới. Ta nghe nói có kẻ mạo danh ta, gây ra những vụ thảm sát ở các thế giới, trong đó có Hồng Hoang. Chuyện này thật không thể nhịn được nữa. Hôm nay ta đến đây để điều tra tình hình, xin chủ nhân thế giới này ra mặt, ta muốn hỏi một số thông tin. Lời hắn nói rất mạnh mẽ, là sứ giả nguyên giới, tự nhiên không thể làm mất mặt nguyên giới. Vừa dứt lời, đám thổ dân của thế giới này đã loạn THANHDOAN. Hơn nữa, nơi này được coi là một thế giới trung bình khá, có năng lực di chuyển trong hỗn độn. Trong thế giới như vậy, tuyệt đối có một thế lực thống nhất. Chỉ cần tìm được bọn họ, tin rằng nhất định có thể tìm được một số thông tin về việc sứ giả nguyên giới tàn sát. Hắn đứng bên ngoài thế giới chờ đợi một cách nhàm chán. Mà trong thế giới này, chủ nhân thế giới đã tập hợp tất cả cường giả. Làm sao bây giờ? Làm sao bây giờ? Sứ giả nguyên giới vậy mà đánh tới cửa rồi. Chúng ta xong đời rồi. Chủ nhân thế giới đã hoảng loạn. Danh tiếng của sứ giả nguyên giới thật sự quá mạnh mẽ. Chỉ một nơi đã gây ra thương vong hàng tỷ người, bị hiến tế cho ma thần. Quan trọng nhất là, bọn họ không có nơi nào để trốn. Nơi này có thế giới của họ, có nhà của họ, còn có người thân và bạn bè của họ. Nơi này mang theo cả cuộc đời của họ. Nếu mất đi nơi này, bọn họ sẽ mất tất cả. Quốc chủ, liều mạng với hắn. Tại sao bọn họ có thể tùy ý tàn sát? Cùng lắm thì đồng quy vu tận. Đúng vậy, nghe nói sứ giả nguyên giới Hartley làm toàn là chuyện diệt tuyệt, hủy diệt một thế giới, hiến tế cho ma thần của hắn, thật là sảng tâm bệnh cuồng. Không thể ngồi chờ chết, phải nghĩ cách xông ra ngoài. Lúc này, có người hơi rụt rè lên tiếng, chủ nhân vĩ đại, chúng ta không thể ngồi chờ chết, nhưng cũng không nên mù quáng đối đầu với hắn. Theo ta được biết, những thế giới bị tấn công đều không có bất kỳ sức phản kháng nào. Thực lực của sứ giả nguyên giới Hartley này tuyệt đối rất mạnh. Điều này chứng tỏ hắn căn bản không có ý định giao tiếp với chúng ta, hắn hoàn toàn có thể trực tiếp giết chết, không cho chúng ta bất kỳ cơ hội nào. Nhưng rõ ràng, đối phương dường như không có ý định tàn sát. Ta luôn cảm thấy, hắn không phải đến để tiêu diệt chúng ta. Chủ nhân thế giới nghe hắn nói vậy, trầm ngâm suy nghĩ. Hắn vốn là một cường giả, tuy yếu hơn Hartley, nhưng không có nghĩa là hắn không có năng lực phản kháng. Sự hoảng loạn của hắn chỉ là vì quê hương sắp bị phá hủy, đây không phải là điều hắn muốn. Phải biết rằng, có thể trở thành chủ nhân của một thế giới là việc khó khăn đến nhường nào. Nếu thế giới của hắn bị phá hủy, e rằng hắn, chủ nhân thế giới này, cũng sẽ bị thụt lùi. Công sức tu luyện hàng vạn năm đều tan thành mây khói, đối với hắn mà nói mới là đả kích chí mạng. Mà khi nghe được phân tích của thuộc hạ, hắn bình tĩnh lại, suy nghĩ kỹ, quả thật là như vậy. Nếu người ta thật sự muốn tiêu diệt ngươi, tại sao phải đợi ngươi lên tiếng? Đã đến rồi, e rằng thật sự chỉ có chút việc. Hắn suy đi tính lại, cuối cùng đưa ra quyết định, ta đi gặp hắn một lần. Hắn cẩn thận đi đến trước phi thuyền của Hartley, sứ giả nguyên giới Hartley vĩ đại, xin hỏi ngài đến đây có ý gì? Hắn rất cẩn thận, sợ hành động của mình đắc tội tên này. Ở đây ngươi có tư liệu nào về việc Hartley hiến tế, tàn sát sinh linh thế giới không? Sao chép cho ta một phần. Hartley vĩ đại đã bị mạo danh, tên đó mạo danh ta, dùng hình dáng của ta làm loạn trong hỗn độn. Đây là sự sỉ nhục đối với ta, càng là sự khiêu khích đối với ta. Ta nhất định phải tìm ra tên đó, nghiền nát linh hồn hắn, thiêu rụi thân xác hắn thành tro bụi. Càng nói càng tức giận, Hartley đấm mạnh ra sau, lập tức tạo thành một cơn bão hỗn độn ập về phía xa. Thấy cảnh này, chủ nhân thế giới này lập tức biến sắc, cúi người thấp hơn. Thực lực của Hartley vượt xa tưởng tượng của hắn. Ban đầu theo hắn ước tính, hắn ở trước mặt Hartley vẫn có sức đánh trả. Cho dù đánh không lại, chạy trốn cũng không thành vấn đề. Nhưng bây giờ xem ra, hắn đã quá cao chính mình. Trước mặt Hartley, hắn chỉ là rác rưởi. Sứ giả nguyên giới Hartley tiên sinh vĩ đại, ở đây chúng tôi có một số tư liệu về kẻ mạo danh ngài, nhưng xin ngài thông cảm, tư liệu ở đây không đầy đủ, đa số đều là nghe nói. Danh tiếng của kẻ mạo danh đó đều là do những du hiệp truyền bá. Ngài cũng biết, những kẻ đó chuyên buôn bán tin tức, thực lực không yếu. Nếu ngài thật sự muốn biết, có thể đi tìm bọn họ hỏi. Nói xong, hắn đưa ra một thiết bị đặc biệt,
Trên đó chiếu tất cả những sự kiện liên quan đến việc Hartley hiến tế. Hartley có chút ngạc nhiên. Trong tư liệu này, ghi chép về cuộc đời hắn rất chi tiết. Hartley, chủng tộc, Thái Thản tộc Nguyên Thủy, thân phận, sứ giả nguyên giới, là chủng tộc hiếm có trong nguyên giới. Sở thích, tài phú, pháp bảo, linh tài, vân vân. Tính cách tham lam, thích giao tiếp, mọi việc đều dựa vào thực lực nói chuyện, là điển hình của tâm lý xã hội cường giả vi tôn. Còn có rất nhiều đánh giá về Hartley, khiến Hartley bản thân cũng có chút tức giận. Tuy nhiên, hắn cũng biết, bây giờ chính là cơ hội để lấy lại danh tiếng, không thể bỏ lỡ. Hừ, toàn là lời nói nhảm nhí. Nhất định là tên giả mạo kia cố ý bôi nhọ danh tiếng của ta. Đợi ta bắt được hắn, nhất định phải băm hắn thành trăm mảnh. Tức chết ta rồi. Đợi ta bắt được tên đó, nhất định phải cho hắn đẹp mặt. Sứ giả nguyên giới nhìn những tư liệu này, càng xem sắc mặt càng khó coi. Không còn cách nào khác, những tư liệu này giới thiệu hắn quá chi tiết, ngay cả thói quen ăn uống hàng ngày của hắn cũng được giới thiệu rất rõ ràng. Quan trọng nhất là, những thứ này nói lại hoàn toàn giống với hắn. Điều này chắc là còn hiểu hắn hơn cả chính hắn. Rốt cuộc là ai đứng sau giật dây? Ngay cả Hartley bản thân cũng cảm thấy, đây tuyệt đối là thật.